Hmm. Today's matchup. T1. It's the battle for Group Omega's first seed coming up. It's T1 taking hello Đủ on Huy nha. Full Sense. Are T1 about to finish this group stage flawlessly without dropping a single map? Or can Full Sense actually pose a big challenge to this team? Or does T1 have this first seed good as locked already? Yeah, every single week now we've gone, wow, they've been flawless in Santiago. Wow, they've been flawless in Santiago. We're at the end of the group stage now. It's not got any less flawless. They're still looking fantastic. We know they're in the playoffs. Today they're playing for that #1 seed. They're playing to get themselves one win away from Masters London. And we know just how much damage they can do internationally. Everybody on this squad has lifted that Masters trophy. And my God, do they want to do it again? Definitely. I mean, this is a team that was built for that global stage and built to lift trophies as well. Hello But of Kai course, on nha. the other side, we have Full Sense, and this Thai squad, they have the best chance of securing that top spot finally and take the easiest road all the way to Vietnam. This is a team that has been primed and prepped for the international stage already, despite everything that they've gone through. Cruz wants back on that global stage as well. They are Faker so không bắn close. vào rần All đâu. they have to do is seal the deal. I think Full Sense is really the epitome of what makes Thai teams so exciting. The explosive potential to just blow out opponents, even in a league as stacked as Pacific, is something we've already seen in multiple stages. Unfortunately, they have the other end of the sword as well, where they could potentially Còn không đội just nón lá crumble cờ and Việt Nam mà eventually collapse sẽ in vẫn some còn of trong these tuần nghỉ games. lễ mà. We saw that Biết against vẫn còn nhưng mà cũng tùy thôi chứ. We saw that last week in their game against RRQ. If they can get a nice win over T1 here, it's going to go Chứ đâu phải là a long nhất thiết way là phải to đội. restoring some faith, and it will leave less room for error as we make it into the playoffs, that they can finally get themselves back on an international stage. I think a 2-0 win for Full Sense today would lock up that first seed in the group, and it would be astronomical. Bài với Free à. So I'd love to see that. I just don't see T1 not winning a map though, I gotta be honest. I mean, especially when we look at this veto as well. You know, Pearl is a map they've been so good at, and they never even have to pick it. So I big questions for me on Full Sense if they are going to pick this. What does the preparation look like? Because, you know, we've seen T1 play this map a bunch. There's a lot of VODs out there. So I really want to see smart game planning from Full Sense. I need to know why you've decided to pick such a strong map for T1. Yeah, we'll see when we get there, but Breeze is a big question mark for me as well. We've seen some not great games on Breeze from T1 over there in kickoff, and it has been a very hit or miss map for a lot of teams. I feel like with it coming into the pool, there's no team in Pacific that I look at Faker like toàn đánh lỏ lờ mà Valor thì chỉ khi nào rảnh chơi thôi chứ tham gia chứ đâu có tham gia cùng T1 Valor đâu. Mà nếu mà Faker mà tham gia cùng với T1 Valor là hay nhờ. Thì cũng ok á. Nhưng mà tiếc là Faker không tham gia đâu. Kiểu chơi Valor bắn vui vui chiêu thôi, thì lúc đang chán đấy. Question marks are above their heads on this map, but looking at Pearl, we look at our Asian comps right now. Ooh, okay. Well, we'll look at Full Sense first. I mean, they're playing exactly what they've been playing. It's been a successful comp for them, but I just want to point out, they've played against this T1 style or a very similar style already. Full Sense vẫn hai duelist, bên mình là một duelist là sẽ là hai indie à. Stay One hình như là vẫn là BO2 à. I mean, for T1, obviously big changes. Izu is no longer on that chamber, he's on the Teo. BO2. From Sky to Sova. Now, I think a big part of this is that kind of game planning and prep, because they need a way to break these cypher trips. I think that's definitely going to be part of this game plan, and you've also thrown off that prep, but you've done that at the sake of the huge individual skill of Izu. So, is he going to pop off on this more? Khoan, BO3 đúng hơn chứ. Quên, BO3 đúng hơn. 3 map lận mà, BO3. Quên, trời ơi. Over to your casters, Paper Thin and Achilles.
Alrighty, back into another day of VCT Pacific, and this one with some stakes. So, Hắn 2 round thì first win. seed in the group on the line between these two squads, both of them going to be vying for that top spot. Yeah, it's a lot on the line here, and every map is so important right now for both of these teams, right? Because if you just 2-0 here is full sense, you win the group. Congratulations, you've done it. But if you drop one, then your fate goes into DFM's hands. And you know, how confident are you feeling that they can take down RRQ? Probably not very. So this is a very crucial first pick here, and the fact that we once again go to Pearl against T1, who's been beating everybody on it. But it is a different T1 đang có chuỗi thắng đấy. 4-0 liên tục rồi đó. Taking that double scan initiator and bringing it to bear. So a big change up. The desk was talking about it. Do we still see that same impact from Izu now that he's off the chamber? It's time to make some noise. It's time to get into the action. So let's go ahead and hop into our first map between these two Goliath squads. Ok, để chỉnh mô đồ lên. One and full sense. Yeah, I'm pretty curious about this change. Obviously, it's pretty shocking. I mean, Izu's been relatively consistent. We know he can frag. You know, you can grab the op, put it in his hands. He's pretty reliable. Does this mean that we're going to see maybe a little bit more buzz opping? They feel like, you know, especially in their post plants here on this attacker side, they're going to have a ton of delay, a ton of stall. I mean, just look at this, like, everybody who isn't buzz. They have ability to delay the spike. Like, this is post-plant meta comp all over it, right? So is that something that they're going to be leaning into here? You know, you don't need buzz to absolutely go crazy, but then you got to get those entries regardless. So I'm kind of curious about how this will all shape out. Double stack here at R. Curveball going to be sent in from Tất Premium. cả để chơi trên đây. Buzz will be able to collect the opening kill. Rồi. Going to be a tiny scratch of damage suffered as well. Cái này ok nhỉ? Around 86, so still plenty of opportunity to put that sheriff to further use. Meanwhile, cluster up full sense will be noted by the turret. Stack's looking to re-clear this alongside Meteor, takes the high ground, but will just be a slow drift away from full sense. Yeah, felt like there was a little bit of an anti-Meteor play there set up for Primi, where he thought maybe you could catch Meteor lurking in mid by himself. Wasn't the case. There was a lot of T1 players there. They now try to set up a crunch here towards B, although just Izu on his own on the tail. Rồi, mình skin đi lớp. Ôi, mẹ em chết nhé. Ôi, còn biết. Mà chưa lộ sai của mình skin. Ui. Hay. 2-4. Rồi, nice. Cuối men. Rồi. Hay sát ơi. Yeah, this is just one of those rounds where you look Một at round đầu tiên cho T1. Such a savvy player, not just as an IGL, but in his own ability to find space on the map and open up the ability for T1 to do things. And this time, he gets Killua in transition. They're going to get the plant down. Yeah, Cruz gets one, but he's dealt with by Meteor. Then they've got the crossfires ready for Leviathan. Just great map movement, great map awareness. What else do you need to say? This is T1 in a nutshell. He's like a cat. You leave a cardboard box out, the cat's going to climb into it. If you leave space on the map, Munchkin's going to find it and explore it. Meteor, however, Ôi. caught early. Chưa gì bắt được Meteor rồi. This orb should know that Premi's going to be looking to fight tooth and nail to get those collected. First run it back online. In the meantime, they do have this open B site, but they're still taking their time, and this allows for a fast pivot from full sense. Yeah, this means you're going to need to be in positions where you're not going to get caught by those flashes. Ok, đạt được bom. Boss land. Boss thì ở lại trong side, ở hall. Obviously a big question. I mean, I wouldn't be surprised. Smoke down. Just looking for that pre-fire. And back away. Still does have the double salvos. Heaven nhé. Boss ơi. Ok, vậy là hết rồi. Hay, bắt được crew rồi. Oh no. Dump the util. Keep it going. Quick swing out. Stacks from back pillar. Finding one. Easy with another. Hay. And this Rồi, is chết bom. Yes, Chết bom.
But you can already see what T1 has to work with. Mà thấy có tin update mới Morgana từ 5 vàng xuống 4 vàng. Có thấy rồi. Cũng không hiểu sao nhờ Morgana thì không hiểu sao họ lại từ Morgana tụt xuống toàn 4 vàng ta. Không lẽ meta nhiều con 5 vàng quá hay sao nhờ? You're just trying to make T1 as weak as possible before they can get to a plant. A lot of this is just going to be plant denial. If you can do that, really good shot to make this a pretty even affair on this defender side for Full Sense. But Munchkin already Ui, Muskin ơi, ở đấy à? Hay, Thạch ơi. Cypher ở đây. Hai mid. More fun. We just we're get into to... our ranked lobby now. That's right, exactly. I don't know how to play Omen. Well, get a lot of clothes. Push coming through. Kalu. Ui, vãi cái nồi. Tu. Vãi cái nồi kia luôn. Át đủ. Make a difference here in that regard. Has the spike in hand. Just a guardian to try to play with for now. Yeah, this is exactly what I want to see from Full Sense here on this defender side. Look at where all the red X's of T1 are. They are deep. Còn muốn Izu, Izu 1v4 được không đây? Exactly how you need to play against this comp, especially with the comp you have with Primi there on that Phoenix. It really lends itself to just đặt bom lấy tiền thì được nè. Pressure on T1, so they can't use that util barrage against you. And so far, so good, but it's Izu, and he's been really damn good. Ok, lấy được tiền rồi. Haven. Lộ. Biết ở đâu rồi. Ui, Primi bắn kinh. Just the one player dead, so overall very clean. Yeah, it's just really good stuff from both teams so far. Being able to kind of work to their strengths with T1 taking the pistol, and then here with Full Sense taking their anti-bonus, and yeah, this is. Trời ơi, vãi cả boss. Quá rồi, boss lướt ngay trước mặt. Bị spam trúng mà. On top of now, you know, having crews in there for the game planning, but we are maybe going to square up some kind of fight. We'll see. Stun ready to go. Run it back is already available here for Primi. It's going to be the molly up and over the top from him as well as that sees. Meanwhile, ôi, đừng điên cung. Không dính ai hết. Trời ơi. Ulti không dính ai hết à, trời đất ơi. Ba rồi, ok, bắt được một. Bắt được Primi rồi. Hay. Một flower. Một squid. Chắc chắn là phải biết thông tin của hai người còn lại kia rồi. Ui, anh Thạch ơi, góc tốt mà. Don't have control over dugout, so that counter spam can come through the half wall. Revealing area. Just waiting for that recon. Trying to get some info. 30 seconds left. Bom chỉ đạt được à? Phải. Ok, đạt được. Đổi chỗ góc. Tại góc đấy. Ê, hay. Hay Izu. Trời ơi, hơn là chip bóng chơi đấy. Ôi, chưa nói xong mà. Rồi, 3v2. Làm ơn. Rồi. Nữa, còn nữa. Nghe bom.
Ui, boss ơi. Rồi, chơi ban rồi. Nào, từ từ. Ok. Này sư, Giáp ơi. He starts things off 7-1-1. Yeah, it's a brilliant call from Munchkin to kind of counteract what he's been seeing already from Full Sent. That's use that extra little bit of util you have with Teho to create some space, then use Stax's ult to create even more so you can at least take control of the front of the site. Yes, it takes a while to get the plant down, but you've effectively kind of stalled out Full Sent and put them into recovery mode instead of aggressive mode. And they have to try to figure it out on the fly, how to deal with T1. And a few oversteps here and there, lose players early, and that gives T1 the comfort eventually to get that plant through. Really nice piece of work here. Biết được một chút sai rồi. Một cipher. T1 giờ chơi chiến thuật chia người ra. Probably hoping right now that maybe they're pulling some attention to other parts of the map. And that they are. Big fight in mid. Yeah, large stack up. They have the weaponry behind this. 3 players with rifles in hand. Pretty weaker of them with that bulldog, but absolutely get value off that. Ôi, anh Thạch ơi. From the shop side, don't believe you would have spotted the gun barrel of Jit Boys. Just gonna slowly drift back. 50 giây nữa. Knowing that they've given up this space, it's a spot out on the cruise. Just has to peel away from the angle. Drone to be sent, that's going to keep some further interest on this A main side. Meanwhile, 4-player stack starts working its way through Art, and there is no opposition in place here. This could just be an open for that lockdown. Rồi, anh Thạch đã ulti luôn. But they have to protect this from that connector side. Chip Boy không phá được. So we'll back away. So space going to be offered up. Dive forward from Buzz over top of the molly. In position here in secret, not going to be caught by that. Ui, boss ơi. Sliding in. Finds a headshot, Buzz going to be shut down. Plant in play, Primi snap back. Finding nothing. Calm down. Well, Crew's going to be spotted at dugout. Meteor still with nanos available. Not going to be placing these. Is cheating forward, looking for this peak in towards Flowers, but instead turns back over to the side. Ui, anh Thạch ơi. Game đây xấu rồi. 1. Ôi. Còn 2 người. Rồi. Ui. Khó rồi. Full sense overall, quite clean. Managed to get 3 players surviving in a second round win on the board. Yeah, it felt like this was going to be another tough one for them, but Nice guy. As they're going for this retake, get a big early win against Buzz, who had that judge who could have done some serious damage, but Jit took a left-hand angle, from his perspective, and that caught Buzz off guard. He was expecting him to flood more towards sight. That got him that big opening kill. Cruz was fired up before the match today. Like when I saw him in the hall, he was jazzed. I was gonna say jacked. That too. Because he is that too. Yeah. Man's looking good. Biceps on that roster photo. Ooh. Cruz will take you to the gym. I need some motivation. Right? Gì coi. Bó thì sọc lên. Không kéo được 1. Ui. Bó được 2 ok nè. Heal that up if he so chooses, but all in all, not too bad for Meteor to walk away with that elimination. Yeah, man, you do have an ult here. So, do you want to invest that Armageddon? I mean, T1's done a great job cycling their ults, putting them to some level of decent use. That almost hit Leviathan. He's just shooting forward, though, dancing through these cages, and we'll be able to find putting that spike down on the floor for a brief little moment. Hot hands, considered from Primi. Ui. Calls out that Vandal, is still able to find another kill for a little bit more. Tucks back, goes for the reload. Meanwhile, Cruz arriving from on high, is able to find one. Ui, khó rồi. Find the third. Có được 2 súng, ok rồi. Full sense, tie it up 3-3. Really nicely played by Primi here, just never overstepping his bounds, using his util to buy a little bit extra space, doing a nice little quick shoulder peek to reveal the presence of the players that are in back alley. Oh, good opener for Meteor. Probably going to need him to be pretty sharp today for T1. So right now, full sense.
These retakes been pretty good. In this case, just they are having a blast. Just denying the plant entirely. So now you've got that Armageddon. Ôi vãi nồi. Sắp có bão rồi. Mới đang 3 giờ chiều mà nhìn ngoài trời nó tối thui. Âm u rồi đó. Trying to disguise the stack here, but Munchin's just going to spam the smoke, I do believe, and Primi will fall for a little bit more, as Cruz does eat a bullet through that. Ok, đầu game bắt được Primi là hay rồi. Một ho Cruz yếu. Có thông tin anh là đã biết rồi. Yeah, the fact that he keeps spamming away is concerning to me. Clear him out. Sao mà chạy được? Very well placed utility by Izu. Completely catches him as he's also blinded up by the Nebula. Có thông tin linh. Gorgeously executed here from T1 as given the operator, this is going to have to be the early call to save. Yeah, for sure. Sếp à. A fair amount of util for post plan as T1, so definitely going to be really tricky for full sense no matter what. Stacks another Hunter's Fury already. And you still had the salvos, a nano, shock dart. Would have been tricky to say the least. But yeah, just a good round here from Izu. Munchkin gets the spam. He combines with his own util to clear the space. Sếp rồi, sếp 3 súng luôn. Doing a good job in some of these rounds, using their ultimates to get the space that they need to try to get into those post plants. It's worked 2 out of 3 times, so that's where we are. So you can see the little back and forths here in the game plan. Đợi sư chút nha, sư xuống ăn cái này Both cái. have done a good job executing. Ăn dễ này chút. That's what I want to see. This is pretty high level stuff. Round to round, you're seeing big differences, big changes, but you can see the big picture here, right? Like you can see the canvas of the painting that these guys are working with. I'll have to assume it's going to be full sense, and it is. On the timeout, try and get things corrected a bit as we get ready to go into round number 9. The GOAT Primi. He's pretty good. He's pretty good. There's a reason pretty much he's like a perma pick for build diff most days. He kind of just frags out. How many more years until, because obviously, you know, everyone has their opinions, they're fine. Sure. But there's a lot of names being called the GOAT. Yeah. Across all the regions. Right. GOAT as a term would imply that there should only be one of them. Yeah, so that's how correct. many more years until we can make a Hall of Fame? Because that's where we can, you know, usher in plenty of, you know, numerous people. Yeah. Well, I mean, I think it's a shared accolade. I think probably next year would be great, right? We're starting a whole new kind of system. It'd be a good time to bring in some of the players who have already left our noble ranks of Valorant. All right, well, we'll have to lay a claim to it before anybody else does. So we will make the Platchat Hall of Fame, and it will be the de facto. You gotta be the first ones to go for it. You have to walk through mud to get into. That's how awards find their value. You have to be the first one to start giving them out. Crew's gonna be caught though. Hunter's Fury stacks able to find some revenge for his fallen teammate. His Buzz continues to have a little bit of a rough one, but Primi, what a curveball! Connects on to both, as does the spray. Speaking of goats, that guy right there, so dangerous at any given moment. Oh, Stacks is, well, dancing around it for a little bit longer, but eventually Primi will be able to get him into sights, and that leaves just Munchkin left here scratching his head. Granted, some damage dealt to these players on site. Primi will heal himself back up a bit with the hot hands. Can't use that yet. Munchin's going to be trying to pull a rabbit out of the hat, but you have Jit Boys getting closer and closer in that approach from the flank. It's going to be a 3-2-1 double face, and Kahlua to take the kill. So full sense, good timeout call. They tied at 4-4. Yeah, and this is just a little bit of an adjustment on their positioning. They want to go over to A and they want to contest right at the choke. Cruz here. Oh, Buzz. His slide ends right out in the open in the middle. That's a beautiful curveball. They're lined up for Primi as he gets those first two. And Munchkin at least trading one, but that's huge for full sense. You get another ult out of T1, but again, they're doing a great job cycling them. Now you have Munchkins, now you have Buzzes, so now you're stacked up with them as
full sense. So a big round potentially on who's going to come out ahead on this half. Could be determined right here. Oh. Buzz is going to opt to back away. The other thing to quickly mention is the economy for T1 pretty weak, whereas Full Sense probably has another buy that gets scraped together. But T1 on the other hand, this is a very crucial round. They can get 5, they can carry Ok, on. quay lại đây. Still have maybe some of those Trời mưa rồi. Ui, got him in cycle now. You've got the hôm nay trời mưa rồi, chết ơi. Gonna be able to convert. You're being given a little bit of space. Full Sense still anticipating that T1 is gonna hold over at Long B like they did previously. Trying to make some noise. 4 đều à, vãi, kèo này căng dữ. At least through art. But like literally zero response. Mưa rồi nhưng hòa rồi. Tôi thấy rồi ông ơi. Rotating another 2 players over towards the safe side of the map because Jitboy's just been scaling up towards club with that operator in hand, and he is spotting absolutely no one and have that fast flank. So they feel more than fine to just get this massive player stack going. Fuzz up in the overdrive, fast lane, try to cut things off over in secret. Meanwhile, run it back gonna be through and Premi finds a headshot. Buzz dead again. No, làm ơn đặt kịp đi, đặt kịp đi. Đặt kịp vào Hữu Huynh. Rồi, ok. Hay, anh Thanh ơi. Hai yếu. Rồi bắt đầu một lăng. Rồi một yếu nha, một yếu. Start ơi, hãy cẩn thận nha Sát. Rồi. Rồi. Yếu, rồi. Nice sir. Yes sir. Ui giời ơi. A great call from Cruz from the meta game. He's the one that's over near Flowers who gets to hear all this attempted fake info being sold. Ok, rồi. How far Jitboys have pushed up with the op that nice. Probably going A. Let's reinforce over. Ôi, mình skin bắn rất hay. Quả đấy bắt được plăng ok luôn. Là quả đấy cái hết 2 đều, 2v2 luôn. Crucial kills early. Prevent that flood retake from ever really fermenting behind the back of Primi's ult. That was massive for T1. Gets the economy a little bit more squared away. Still Ốp trượt rồi. Having a little bit of a struggle with that op. Do have a couple judges in play. One in the back alley, anticipating that Buzz would try to maybe slide through there after a clear of the trip. So a bit of a deeper kill trip than you would think. Potentially. Remy co lại, không thấy. Wants to back away, and we'll get the audio confirmation from the drone. Yeah, they're using this drone a lot to clear that space. They're so concerned about Primi being pushed up around that corner. Không biết à. Doesn't see anything. Ôi. Seeing what he could spot. Jitboys, however, getting on a more and more invested round. Ui. Vậy vẫn được. Ok, đỡ một. A very rough go of it in this map thus far. 1 for 1. The neons will be exchanged. Out of the equation for the moment with Premi. Quick pivot over to reinforce this B side of the map. Playing on a deeper angle. Meteor going to go looking, seeing if he can spot out the flank, but Ôi, coi chừng. Ok. Coi chừng chết trong hole. Oh no. Rồi. Ok, bắt được rồi. Ngon. Yes sir. 6-4. Nice. Got a little dicey in here, but this is a Ôi, Jitboy bắn quả đấy liền dữ. Neon recognized Neon, and he's ready for where that slide is going to end up. He's already aiming down there before Buzz is even through the door. And you're getting some big kills and a little bit of an overheat from Primi, so congratulations, Meteor, a Masters MVP, one of the best. 3k kill luôn. Thành tựu mới 3k kill cho Meteor. But yeah, real quick, Sushi Boy. They don't have to retire to make it on there. Well, that's the tradition, at least. Hey guys, we don't have to. Yeah, but that's, you know.
they put non-rock and roll musicians in the rock. I mean, that's true. That one is a little bit more of a farce, but Ui, Buzz ơi. first deaths shall continue until Buzz's morale improves. 2-9-3. It sucks for Buzz, man. He's been so good this stage. I mean, one of the best neons we've had globally, not just in Lộ thông tin rồi. but across the planet. And he is getting absolutely thwarted, but the rotations are really fast from full sense again. They've got a pretty good read on Munchkin's style. Giờ phải hồi chiếm được cái backside đó thì ok. You don't have any ults here. You're already a player down. Going to be able to cut through. Cái smoke để hơi hở nha. That's T1. They're taking their time. 30 seconds left. A rare sight there's Meteor using a nanoswarm to help clear out the side. Huh. Big reveal on the Jit boys. Kill will be coming in. Moving forward over towards Flowers. The stand a little bit off. Ok, đã được bom. Clearly suspicious of these angles of a Hay, anh Đạt ơi. on the repeat towards backside. Rồi, bắt đầu cuộc. Rồi, ok. As well as Kahlua. Ui, nice. 2002. As T1. La. It's going to be an 8-4 or 7-5. Ôi giời ơi, bắt được flank nghe hay luôn. Plans for T1. So good. The crossfire is so disciplined. Everyone knows what their job is, where they need to be when, and how to do it. Great recognition there by Stacks using that drone. Má this time. một Clear out the dugout, along with some of that utility. má một mạng cùng bắt đầu khiến cho cả team bên kia lên bảng hết luôn. And Meteor at the tip of the Má spear. 1-5 luôn, quá hời. Has been really good. He's been getting at least one most of the time. And again, Nhìn nó phối hợp, nó mượt, đúng luôn á. big step up. Tôi thấy rồi. And in that solo sentinel role, don't have that chamber this time around. He's been quite good today. Other than I agree with you at times, I thought he should have maybe used his utility. Ôi. Nào đừng vô đấy, đừng vô smoke đấy. Đông đó. Nó cong lên. Phải bắt được một. Hay. Ok, hay luôn. Chống được push lên rồi. What these kills, and now you've got an Armageddon online as well as a Hunter's Fury, so the 3 remaining players from Full Sense. Ôi, má spam This was kìa. a gross setup from Full Sense. They're waiting for that drone, and then they can rip the Nightfall. Anh thành team mid nè. 3B rồi, vô A luôn. Get a damn thing out of it. They don't even do any damage. Oh man. And now it's a full pivot where the only thing that will really alert them is going to be the Vô đặt luôn. Đừng chân chơi gì nữa. Nãy lộ đúng lúc chui hết vào cồn rồi khó cho Killua. Oh my god. Rồi. He's used both nanos. Ok. Dude, see, he uses both nanos and Buzz gets a kill. Không có flank. Một flower, một secret. Rồi. Watching machine learning in real time. Hay, Izu ơi. Hay. Ui, flawless. Flawless luôn. Nice. That's a tough round to watch. A great read again. I mean, Cruz is doing a pretty good job here of putting the right pieces in the right places, but it's a great relay bolt that stymies Primi. Phenomenal reaction from Buzz. Actually is what kind of comes up the works there. Ôi, Isu bắn hay. Làm 3 luôn. 3 players off the back of that Nightfall too. Killua has hit a couple great haunts that should have broken things open for Full Sense, but they're not able to really capitalize off that util, and it's just kind of the concerning thing here for Full Sense that once First half là start. to come a little loose on the tires that hold this tie bus together, it starts to come off rather quickly. Oh, Buzz, a rare appearance as the halftime MVP thus far. I mean, had that 7-1-1 start and hasn't really slowed down too much. More than making up for the lack of impact kills from Buzz. Granted, he's always been that type of player who's just like, I don't care if I frag or not, I'm just going to go diving in. You know, I'll draw the attention, you guys play off the back of me. So, while he's not been able to collect them himself, he is still absolutely being involved in this 4-round success that T1 find themselves with.
Yeah, he's so good. Just one of the smartest duels you'll find out there. Hands down, one of the hardest working guys out there too. Back to the pistol. Ôi, mưa lớn. It's just always in Yeah. there. Heading to the other Disguising somebody else. Every time oh, you thought that was Durka? No. Aspas? That was Buzz. It's non-stop traveling. Oh, curve ball around the corner, able to get the catch. Sacks will fall. Buzz able to find himself a second and third. Okay, he's coming alive from the center side. And he's already doubled up. And that leaves just Jit Boys with 45 health. And a Meteor to be the finisher. So both pistols on the map going the way of... Ôi đúng bây giờ còn sống luôn mà. Mưa to quá chưa hết vô mid. Tại mưa lớn lắm luôn á. Look like they're going to be really successful. You get the flash to connect. You've got players, but Buzz slippery gets the slide, then gets the 3K. Thì ông má thôi. They were able to kill him, and man, I don't know who that was, but they were fired up. Hard to say. Đỡ hơn chưa nhờ? Chỉnh xuống mức cao nhất rồi đó. Three Spectres for T1 on this. That's quite an interesting buy. Ôi. Đồ có tím mưa đập vô mái nhà. Nhưng mà đỡ hơn không? Hay là nó lớn quá? Ui, hút eco rồi. Oh no. Lúc lớn lúc không. Of course, if I'm aware, they are more than. Hay. Bắn 2 súng không sao. Yeah, again, pretty good damage from Full Sense on their eco, but a little bit too little, too late. Nice crossfire setup, good patience from Izu and Buzz, but he wanted the ace. Yeah, at least the 4K. That's a good screen grab, though. Yeah, that's true. That is true. That one would work well in your... The little animated emote things that we did. Yeah. You know, from like a season or two ago. I agree. It's like texture. Yeah. Hello, Tân Nguyễn nha. Yes, I love that. I'm right there with you. Now, Stacks has a little bit of help with Buzz. Buzz is a shotgun. Ui, xông ra chi thế? A good shutdown from Primi. Falling forward, Izu going to be playing out in front of this one, but he is spotted, blinded up, and taken down. So, a cheeky little attempt at a reposition, but ends up handing another freebie. Full Sense's hands. Meteor will also fall. Leviathan with a second in the round, and Munchkin. Love to see if he can put any more damage into this. It's being held, it's being watched. He's going to try to change directions a little bit. He's going to invest any more util here. Map này Fusen chọn rồi. Ôi, đại trai, là bonus. Able to find the kill, and that's been Full Sense once again having a very clean anti-bonus. 4 players staying alive once more. I'm just ready to watch. Yep. That's all I wanted to see. Is that second kill. A little bit challenging, but for Primi, it's a look easy. So, I mean, they're just having a great time no matter what. Confidence is high. Maybe this attack side for Full Sense has been going really well in scrims, so they feel like 4-8 was fine. Can still do a lot of damage. I heard the word comeback in there, so I don't think they're going to be discussing the EMEA duelist, so they are certainly feeling like they can still get themselves back into this game. It's not over till it's over. Buzz does have an overdrive here. In T1, it's stacked.
the B side. They were really thinking that Full Sense, you know, based on their tendencies, Full Sense does really like to try to Ôi, Stat ơi, coi chừng nha. of this map with this Phoenix comp. Stacks dancing around the box. Ok, không lộ. Do they feel like it's cleared enough? They're going to send another one. He's going to swing off the back. Hay. The Leviathan's going to be caught knife in hand. Great little play. Hay luôn, câu được con chó của phép tự nên Cypher tưởng là không có ai. He's gonna double down there and get Killua. And if he had, that would have been the Hunter's Fury online as well. Yeah. Meanwhile, three-player push working its way over towards Meteor, who is alone on this side of the map for now. Placement on those Nanos pops the first one as the Đúng rồi, Stat hôm nay phong độ ổn rồi á. Okay, cutting noise. Killua is calling, saying like, yeah, I've opened up space, I've gotten control of A main, but Stacks and Buzz are still there. Meanwhile, Cruz potentially about to be at risk as he goes peeking in. The timing. Cruz is spotted, but Munchkin turns back, still able to find the kill. Ui, vãi nào Munchkin sợ vãi trưởng. Hơn là gì lại kịp thời đấy. Now you have no flank control here as Full Sense. Hay. Commitment on the plant, but there's the reveal, there's the kill, and there goes the round. Stacks Hay luôn, lo lẹt. Gets himself another 3 Nice. Flawless for T1 as they move up 11-5. This just takes so long, and Full Sense tries to sell a fake, but by that time, you know, we saw it way back at the pistol round where they're just taking so much space, and brilliant play from Stacks there to avoid those prowlers, to get himself in a position to get a freebie and get out, and uses his own recon there. Unbelievable. And I mean, he also just sends it right in front of him on that wall, knows that if they're going for the plan default, he's going to be able to get the ping reveal, and the planter either has to interrupt to shoot the recon themselves, or they, you know, they don't have a teammate really in position to do it, so he gets the ping and gets the kill, and that's exactly what happens. So very smart from Stacks. Send that towards a further wall. He's having a tremendous map. Yeah, 17-7-5 at the moment. Ôi, Izu ơi, không được thì mình được. He's had a few really good ones this year. One of the best we've seen since Santiago. He has that Hunter's Fury like you were talking about. Munchkin one away from a divide, so Remy has to run it back. Need to get value out of that ult this round. This is such a fast push, though. Yeah, and they have no... Ôi, họ đi át. Leviathan will be able to catch one. I don't know if that he's seen Buzz. Cage's gonna go flying through, and yep, they had no idea whatsoever. So kill to be found and exchanged there, but Munchkin dead means so Cosmic Divide is Meteor. Ui, anh Thạch ơi. Quá là chớ. Bọn sao một yếu à. Hearing this, Jatoy's wary of it, but unable to do anything about it. Ends up dying. It's going to be the repivot, cut back through. Kilo yếu. Water. Izu, however, still silently sat within dugout. Come on, let's go. Can he avoid this run it back? Remy is almost certain to check his angle. No, we'll find out. Ok, biết được vị trí của Izu rồi. Damage off the back of this. So looking to try to spam him down. Sending out the stun has to be respected. That would have gotten the kill on Killua. Meanwhile, Salvo's now going to start getting layered in. The first one goes through, overdrive popped by Buzz. On the arrival here from Flowers time, started the window, Premi! He had the spike, he just dropped it over at dugout. Recon Câu đi. Rồi, ok. Nice. Hay Izu ơi. Câu thế này hay rồi. Ok, bắt được Crew rồi. Quá hay Izu. Insult injury. Yep, and your economy's not so good as Full Sense. It's another gun drop. They're just so smart, like, there's always an extra layer somewhere, and making good reads on the map. Buzz plays this beautifully, and Izu stalls. He tried to do something very similar with that drone, you notice, where he popped it right up over the wall and instantly snapped it, that we saw from Stacks. So they're just so well prepared with all of their util, with all their play. You know, we had big questions about this Tejo with Izu, and it has been phenomenal. They're able to take so much map control. Their protocols are incredible. And it just feels like everything that we were seeing from Full Sense from that defender side is kind of falling apart, and we're not witnessing it anymore. The reads were very clean for them. 3 giờ bán, 3 giờ 45 phỏng vấn. Over onto the attack. They're reading the map about as well as Sliggy reads his YouTube chat. So this is 7 in a row that they need. It doesn't seem very likely. No. This is, again, gonna have to be explosive. You used Primi's ult. Didn't get much. I mean, he's already got 3 charges again, but things are just all over
Just feels like a matter of time now, but T1 this time stacking up A. Chip Boys trying to sell a fake. That will pull rotations. T1 not buying it. Yeah, they are working their way over. Cosmic Divide as well, going to be invested, but this also does work towards the A side of the map. So Meteor's going to double back, and now it seems like they start to understand. So 3-player pivot. As Buzz says, well, there's no one approaching from long. Meteor now has the confirmation, and Cruz is the one catching the stray. Chip Boys with the overdrive popped. Trying to answer in from this flank, but tries to swap the weapons, and Izu there on the corner is able to find him in exchange. Player advantage now over to T1. Primi noting the flank. Intercept Buzz. Kill going to be found there, but Leviathan a hair off, and now the defuse starting to get stuck. Curveball going to be sent through. Munchkin snaps up to find him. And with the defuse stuck, T1 will continue to drive on Pearl. Change the comp, doesn't matter. Thắng ra 1. They take down full Thắng mắt đầu tiên luôn. Như nào? Does the comp change work? Ui, phối hợp hay vãi chưởng. They're just a team that thrives on utility and information, and that is something that this comp has in spades. You know, they saw, hey, DFM, they almost beat us with this comp. I bet we can do this. 3:45 vòng vẫn là có thật. Vãi nồi. Không hiểu sao ông không hiểu sao cái miệng của ông Linh vãi chưởng luôn á. Using that to get kills, to get space, cause a lot of problems. Great ult cycling too, especially on that attacker side. And I can already hear the pleas from the desk. Pilsky big time, whichever one of them it's going to be. One of them is going to say this pretty much verbatim, so I'll just go ahead and say it myself. To every other team in this region, in this side of the bracket, and whoever may be playing against them in playoffs, stop picking Pearl. Ban Pearl versus T1. Good God. Yeah. They are too good at it. You cannot let them continue to get this map. Exactly. The funny thing is they won't even pick it. Yes. If you leave it open, we've seen that before. They'll be like, they'll pick something else, like Bind or whatever, and then you just keep picking it over. I mean, this is kind of the group of Pearl. Like, everybody likes this map in this group, but these guys are way too good. They're just better than you. Sorry. Well, it's now going to be Bind, and granted, this one, who knows what we're really going to be able to expect. I do agree. I think that overall, we haven't seen too much promise on this map from any team, but T1 have continued to lean into it and feel like they have strength there. So let's see, because if it's going to look anything like this Pearl did, then, oh boy, we could be in for a fast one. But for now, let's send it back to the analyst desk. Well, do you want to repeat exactly what I think we just skip this segment and just go to the next one. Don't they know us so well? We were just talking and we were saying... We should never have let him on the analyst. 8/10 boss plan luôn mà. Saw the script. He's got, you know, way past all of you guys at this point. No, but Albite, stop picking it! Stop picking it into T1, guys! This is what happens. I feel like they're just demonstrably good on this map. It is crazy. They are, but the comp swap also very much threw them off. Like, they picked Pearl into a T1 that had been playing the chamber comp for quite a while. They swapped to double in it, and I don't think Full Sense knew what to do with themselves anymore. A lot of their prep went out the window. The change went quite smoothly for T1, which is a team that at times can be a little bit inflexible with their comps and who they put on what role. But I think T1, like, the biggest reason why Pearl is so good for them is because they might be one of the best teams in the league, or maybe one of the best teams in the world at individual Start MVP luôn. plays and understanding how to mid-round. And that is what Pearl is all about. You need a Killjoy to just be a guy with a gun to walk down or double doors, or a Sova to walk into A main, or your, you know, Astra to be on a good lurk timing or something like that. Pearl is a map with 4 lanes, and you need to be able to find which one the defense isn't holding. And that's exactly what KDG mentioned as well when he was on the desk over here. He's like, we have such skilled players on this team, and we have one superstar IGL in Munchkin that each player can actually operate on their own in that point. It's like 5 stars basically constantly revolving around each other, and that is what makes this team a super team and how they're able to perform so well on this. Speaking of very good performances, Stacks here. Thật ra nhìn cả trận là biết mà Full Sen bác không phối hợp mấy toàn chờ Remy có mạng mới chơi được. Phải chưởng. Dựa vào Remy thế.
also just the individual liberties he was able to take. Like, he was self-sufficiently on defense, creating so much presence around A main. Đấy, xem ra một mình Remy không gánh nổi luôn rồi á. Sticking around when it was a 1-4, and Pearl is a big map. Stax is over here. The rest of T1 are stacking B, and he's fighting full sense by himself, and he'd win, because he did win. It's so much aura in one guy when he's feeling confident. He is that guy. I mean, I suddenly flash back to Stax's entire career. You know, the vamos, the mouse kiss, and everything. 5 phút nữa. Yep, Rồi. that's that guy. That's Stax right there. I wish I was that mouse. Well, you know, T1, of course, they had so many things working for them. They had this new comp as well, and how they were taking fights too was incredibly impressive. Yeah, I think this is kind of what I wanted to point out. It's that Full Sense have played against this comp before when they played DFM. Yes, it was a different choice of duelists and this and that. But the thing is, you look at something like a Sova Teo comp and you think, oh, the post plants, they're going to be playing from A main. They're going to be kind of sitting back a little bit more. But that's where the wrinkle of the Neon versus what... Má T1 đập bom mà bắn trong side rất chi là đoàn kết dữ thần luôn. See the Teo missiles, the dart, everything goes in. Buzz dives into dugout. T1 are getting in their face and taking fights with them. They're not playing this post plant where they're sitting back and deploying the salvos and things like that. They are getting aggressive, and quite honestly, I don't think Full Sense was able to handle it. I think that's what a lot of teams miss when they play these post plant heavy comps. They think it's all about just playing the post plant, but no, you have to build in layers. You have to be able to fight on site to bait out that util as they start the retake. You have to be able to do a bit of everything, and T1 just dominated in I this don't style. think they ever needed to like double drone or anything like that. Okay, guys, let's get organized. Let's, you know, make sure all the pieces are in the perfect place. They never even needed to do that. They were just kind of running at full sense, using basic pieces of utility and free flowing. Both town a team big for against T1 and lost. And we saw that come into play also. Unfortunately, this team just sometimes gets way too ahead of themselves. And then, you know, you start getting... Tức là 14 lần. Yeah, there you go. This is the 4th time a team has picked Pearl versus T1. We had a really, really bad feeling about this. And as soon as we saw this, 4 lần pick cái map đó đổi với T1 và thua. But I think you have to credit T1 with this, because instead of playing that same comp, they came out with the swap, and that 4 lần luôn à, vãi. Why this game looks so smart, and it's not an easy thing to do, to prep a whole comp in this very little time, especially when they've been so successful in their last one. So if we bring up this round here, I want to talk about this one set execute that they did that was just so clean. I feel like they cooked Full Sense. They're targeting the areas where they'd seen Leviathan play on this B site already. Má quá crew tội nghiệp chưa kìa. Crew bị cái smoke của Astra của T1 chem. Astra của T1 che tầm nhìn rồi vơ trúng cái ulti của Izu luôn chứ. On site. They don't need to play a post plant. They're gonna hit the site super hard, and when you try to retake it, they're gonna shoot you in the face. Yep, just like this guy over here. Look at the difference that we have in the numbers here on that one map alone. I mean, he has these games, man. He has these games where he just takes over, and he reminds you why he deserves to be on this T1 super team. He takes Sova. Yeah, he's great on the Sova. I get it. He takes Sova. I know. I got it. No, I just didn't find it funny. I don't think you got it. Think on it one more time. It's really funny. Do I need to say it again? This desk, I swear. So, like, you know, you have these moments and then you have these moments. But going back to T1 here, this is exactly why this is that team that everybody is fearing, especially as we move into playoffs. They're going to get even more dangerous, because once they can smell that global is like within their grasp, oh, this team is going to be so scary. I feel like on stage, they don't even feel like, you know, they're pushing too much here. They're very, very comfortable where they are. Now, though, we're going to head into Bind, and this is a pick by T1. Even more comfortable, I guess? I mean, in theory, yes, they've shown it less than their Pearl, so I'm curious what it's going to look like, because we saw them run that chamber there before. You know, they've just swapped away from it there on Pearl, so do we see a swap from them as well on Bind? We'll see what they come up with. You have a look at the map stats here, Full Sense, I mean 50-50 for them. They played this Sky Waylay Neon. I want to see if they're going to continue prevailing with that double duelist Waylay in particular, or whether there'll be some kind of swap. Previous to that though, they have had their head around Bind pretty
sufficiently. I would say they were playing this Raze Yoro for a long time. Like Map bind. plays bind in and out a long time. So they know what they're doing on this map. It's just about whether they can put. Ôi, cái đề hắn map ban của bên T1 cao vãi chưởng. But T1, they're a team that we've seen on their defense. They love to be aggressive themselves on bind through multiple different metas and multiple different iterations. They're very comfortable, you know, getting up short, you know, doing some of these bathroom TP kind of plays, wraps through B-long and things like that. They do these dry walks in the mid round. So that's something the Full Sense will have to get their head around as well. Yeah, and I want to see that reset come in for Full Sense because they have to. We keep talking about how this team needs to be mentally prepared for these kind of matches, and it's not going to get easier as we head into playoffs, of course. Now, though, looking at the Asian comps for these teams. So When was the last time we saw Primi play Raze? I cannot honestly remember. I mean, a lot of iterations of Full Sense and previous teams. Other people would be picking up the Raze. I remember Governor double satcheling into Narnia on this particular map over and over again. So I want to see what Primi's Raze is going to be looking like because it's been a little bit of a while between drinks. T1 though, they're continuing with that chamber comp. They're not making too many changes here. I'm happy to see this. Izu is an absolute goat on the chamber, so I love it when he gets to pick it. Glad that they're not trying to reinvent the wheel there with this composition. They'll be feeling great about this map too. No, very happy that we're seeing Izu back on the chamber. But yes, it's been a hot minute since we've seen that race over on Primi. So we'll see how well he does over on the second map. Can Full Sense make their comeback, or does this go over to T1? Back over to your casters, Paper Thin and Achilleos. Well, this has to be the comeback here. Full Sense want to crack at that first seed right now. T1 open up this series with a statement games. Continue saying, yep, don't take on the Pearl. Now we go to bind. T1's pick. It feels like no one has really found their full footing, but T1, they certainly do look alive and well. Yeah, I mean, this has been a reliable map for T1. They haven't lost it this year. So even though it is often close, like 2K kill club, but they seem to have a decent enough read compared to everybody else that they can just keep going into this well. And, you know, teams just struggle against them in the long run. And, I mean, I think with, you know, what you saw there on Pearl in their own individual form and their decision-making and their game plans, they're overall pretty good. Even though Full Sense, yes, had some good macro reads, they're not able to convert that because T1's players are so individually skilled. And they're intentionally giving up tons of sight here on A. This looks like, well, maybe retake the whole way or just a dodge of the flash here from Meteor. He's trying to see if anyone goes peeking into this smoke. Plant's not going to be committed to reposition here as they say, okay, well, we've got full control of this site, so let's just go for default. Meanwhile, Primi, underhand toss the paint shell. To maintain control over this lamp's angle. Push forward, though, very quickly. T1 have gotten themselves scaled forward, but Buzz eating an immense amount of damage. Does offer some back in kind of Leviathan as this is, okay, not quite going to be the stick. They do back away from this, but they get the defuse held up to half before that smoke does fall. Meanwhile, Meteor back into showers, re-clears. Tuần này vẫn dùng bản cũ, chưa bỏ ban. One for one more healing going through, keeping Izu back up to full HP. Time starting to bleed away, the Molly going to fade. Mà hình như là bên mình cũng thay đổi đúng không? Chứ bên giải thì chưa đúng không? Ồ vãi cái chưởng. Mới nhìn qua kênh chat xong giờ nhìn lại cái đám chết hết. Trời ơi. Kind of an interesting decision from T1. Put both your smokes players over on A. Kind of really hoping they go the other side of the map, but if they do go A, you got to play for retake. Răng đổi rồi. Ok. Being really patient on the backside. Meanwhile, just great post plant setup for Full Sense. They only lose one player in the long run, and they can just. Ôi vãi chưa. Thua ra pistol luôn mà. Still, Rồi. tons of energy there in the Full Sense camp, despite getting smashed on Pearl. Yeah, you gotta rekindle it. Stacks is. Ui giời ơi, Start ơi. Second charge does end up dying. Push forward from Izu, looking for something with his headhunter, but he's not swinging fast enough to actually get the catch. So scale forward coming in. Crew's gonna double back. It's the angle, nothing to be seen. 3 players on this B side of the map. Meanwhile, Munchkin maybe can find the timing, and he will, as long as he doesn't whiff it colossally! Trời ơi, Munchkin.
Mấy em tí nữa bắt. Mấy đứa bắt được một mạng rồi. 21 máu kìa. Crediting their individual skill and performance. That one didn't go so good for Munchkin. I'm just glad I caveated it. Because Yeah. now it's not, I didn't lose him. That's true. If I said he's got it for free and then he dies, then I can be to blame. Should have gone for the knife. Nat style. Yeah, exactly. Spike not planted. I think I can get a knife kill here. Took him to the next map to be able to find it yesterday, but True. Either way, this is looking to be very clean once again. As whether it's the anti-eco or the anti-bonus, it would seem. Full sense. Doing all right. Clean movement from Primmy. Chết bom, chết bom. Up over the top of truck. Coi chừng. Rồi hay. Bắt được Remy à. To stave him off. Phải chết bom thôi. Charge towards that pit. He and Buzz will both go down. So it's going to be 4 players surviving. Leviathan going to have to rebuy some armor. Yeah, Meteor the only one with some kills so far here for T1, so need to get the rest of the crew involved. Ui, It's not able to get vãi cả. Well, good enough. Missed that first headshot. Yep. Vãi nồi Muskin. Má So good. má nhìn bớt reaction Muskin kìa, trời ơi. Perfect for GIFs. Wait. You say Jib? Yeah, you know this. We've had this I conversation. must have forgotten about Yeah, and this. I'm the old man. Oh, no. Hello, Hato nha. Trời ơi, má mình skin hở dài để so cái, rồi bớt nhìn cái, rồi xong nghe nói xong rồi nhìn đi chỗ khác. Trời ơi, phải nồi. Ủa hay. Wall gonna be falling. Primmy will go down as well. Little rendezvous out. Shots not Hay. hitting and Buzz. Rồi bắt được 2 rồi. Corner is able to find Jet Boys. Crew yếu. He's taking a beating but does have the heals from Kalu. Full 2 smoke rồi, nếu vậy là một hạ sĩ lẻ. So actually, yeah, right as rain. Ôi, tâm tốt. Swings the smoke. Ôi, anh Thạch ơi, tâm tốt mà. Ồ, góc này đẹp nè. Start góc này đẹp. And right now, Full Sense are none the wiser about this as a possibility. Rồi, còn nữa, Start ơi. One more. Real vừa đúng một quả thôi, còn bỏ Muli. The way Stax plays that. Doesn't overcommit, doesn't go for the big play. Just wants to keep playing contained. Knows that there's still an opportunity for Full Sense to make. Còn đúng 2 controller cuối. Nicely handled. Ui, mém được rồi. So flawless not to be found. Leviathan, see if he can find anything more. Swaps over for the Bulldog. Chắc chắn phải biết Leviathan ở main rồi. Hay. Nice. Hắn được round bonus. Yeah, no bonuses yet. It's nice to see both teams pretty well drilled and prepared, at least in the early parts of the halves. And again, this is all just playing into T1's hands from the start of this round. Full Sense is walking into a firing squad. Easy there, really clean with that first one tap. Just again, I've already seen T1 starting to push a lot of space on this defender side. They're looking for the gaps. They're looking for those quick rotates. So a lot of pressure going to be on Leviathan. Rồi. Slow that down potentially. Looks like this is just a cover for the orb though. Okay, let it off. Try to scale up off of that. Ôi. Cheat boy yếu. Hay, bắt được Levi rồi. Ui, hai Thạch rồi, đổ một ok. Muskin ơi, hãy cẩn thận nhé. Một hàng trong lam, chắc phải biết. Ui, Stack phản ứng chậm. Ok, đổi được thành công. Ôi, stun hút. Ồ, trúng hả? Ồ, mà không được. Remy yếu rồi nha. Rồi. Nào. Làm ơn. Hay, yes sir.
I saw nothing. Munchkin definitely one of the most well-mannered players we have. Never would troll, never. Ồ thế là Naco, qua iPad đi. Never, no disrespect. iPad hả? Ông biết tôi bắn iPad chơi lắm không, Naco ơi? Kiểu tôi không kiểm soát được cái độ giật của iPad lắm luôn á. Bắn tàn trượt. Thành ra không biết có nên chơi lại không nữa. Tôi xóa Valor qua iPad rồi. Rồi giờ iPad khác biệt á. Tôi cũng đang vẫy mà. Để có gì để suy nghĩ nhé Naco. Có gì thời gian rảnh thì tôi thử tải iPad lại một lần để chơi lại coi sao. Ôi, ok, ok đỡ được 1v1. Tháng sau thấy tôi lại Valorant. Tháng sau à? Ôi. Ok. Ok hay. Có được rồi. Nice. Vãi nồi Munchkin bị trắng rồi. Má xây chút. Đi hẳn xây chút mặt luôn. Try to get through there. You're starting to feel like you're getting the trades, you're getting kills. Maybe you can squeak out an eco round. Just trying to cut off half of the back half of the site here, but Meteor can just step in front of it, man. They're tracking Buzz. Yeah. It's waiting to fire. Nice. The aim. Hello Ford nha. Tập cho Neon nào Su. Neon à. Ôi, má mới nói Neon xong, má bus lên 7 luôn rồi. Everyone we look at ends up dying, so Stack's not likely to be long for this world. Swing coming in, there's the aim punch and the finisher. In a very pacey, messy round, Full Sense will tie it 3-3. That nice little change-up makes it so that Izu's op is completely nullified. He can't find any value out of that. They put so much pressure. Anh biết Ronut không? À, anh biết chứ. Sao em? That's why Buzz goes for that swing. He knows it. That if he doesn't get that kill there, they're just going to explode onto the site. They're going to have flanks for days, and Izu's just dead anyway, so might as well go for at least the trade on kèo này căng nhờ. 3 đều luôn rồi. Kim vàng tôi yêu. Ôi boss rồi, mém chết chết boss. Rồi. Boss rồi coi chừng nhé. Ôi, anh Thạch ơi. Làm ơn. Calm down, calm em. No. Vài cái chưởng. Ôi, Munchkin. Quá thì khó rồi. Ok, bắt được 1. Ê. Ôi. Vãi nồi, trời ơi. Munchkin ơi. Izu. Rồi, hay. Rồi bắt được 1. Dẹt ra, rồi. Còn nữa, có biết luôn. Nào, đừng chết. Rồi. Yes. Ui. Nice. I mean, I just love the individual decision making in the heat of the moment for T1. They don't overstay after getting a kill. Okay, you know that Meteor likes to play those spots. Từng chơi con game lo của Khiên nhưng không biết đi đâu. Quyết định chờ up tiếp rồi, mời chơi. Ok. Beautiful neon play from Buzz. Nice. Oh man.
But you know, Izu gets a kill, he falls back out of shower. Titi 5 lần 4 win. All these little things that they do so Có một luôn à. Ui. Whoa. Nếu mà ông vào Apex hên xui, từ sau nó update mùa mới. Ồ. Rồi tối nay chúng ta sẽ có 2 con thú vị cần quan tâm, một gấu bông và một người đen. Vãi nồi. Second, no problem. Be great here as full sense if you could maybe get an ult or two out of T1. Ôi. Lộ ơi. Hay. Ui. Vãi nồi, anh Thạch ơi phải về bên kia chứ. Chắc là nó cũng nhảy vô đường khác vô lam mà. Còn 4v2. Ui ui ui. Nào. Hãy bình tĩnh. Nào. Please. Làm ơn. Ui. Ồ hay, bắn kịp rồi. Cột kilo. No. There we go. That's what you want to see. 10 kills now for him on the map. This looked like it should be T1 all the way. Trời ơi, cái gì thế này? Tradition here in Pacific, we go back to back on egos. Trời ơi, anh Thạch ơi, anh Thạch phải về bên kia chứ. Con Ray thế nào nó cũng sợ chiếu lọ rồi. Nó vô được khác vô lam mà. Nó đi vòng luôn ấy. Trời ơi. Đạp về người đen vì ní đó mới chơi lần đầu. Hỏi mình đừng chơi vậy chứ. Rồi. Nào, đổi một. Ok, đổi một, ok rồi. Mở đầu 4 lo luôn mà. This is kind of a risky site to be pushing as full sense with that orbital strike in play. Yeah. Then again, there's the clear. There's the awareness. There's a paint shell. So Buzz going to be displaced, pushed back. Primmy bounding forward. Fishing for him in the smoke. He's just ôi. Ủa vẫn nào Buzz. Ủa vẫn nào Remy bắn căng dữ. Mém 9 nữa. Chạy. Buzz trying to play unpredictably. Turn playing anti-flash. Meanwhile, the drop down, Primmy, he goes right into that one. Team flash confirmed. He pays the iron price. Meanwhile, the rest of the team held at bay by the orbital. Câu đi. 12 seconds remaining. They have to make a go of this. Ui, no. One opening to slide in. Kill going to be found. Buzz unable to collect. Còn nó Izu 1v2. Now Izu to 2v1. The tour de force online. Vamos. Ngay dưới chân. Dưới chân nha, Izu. Not to be seen here. But Izu, how are you meant to try to clear this one out? Oh, well, he gets given an opportunity for a brief little moment as Kahlua does die, but Cruz with 3 will get full sense into the lead. Yeah, this, again, sometimes full sense just finds ways to climb back out of rounds. It looks like they don't have a lot of business winning. Phải cái trường. Munchkin plays this so nicely. Primmy just, left to die, but nice quick scope there from Leviathan. The follow-up from Cruz. Able to prevent Buzz from doing any further damage, and a great anti-opposition. Đây trời. Rồi, time out. Izu could do in that moment. Now you got to take a time out to maybe talk about some things going on the map here. I'd like to see a little bit more proactivity. Now that most of the, other than Chat để show nha, đi show thì đổi thumbnail. Kind of stall ults are out of your hands. That is beautiful. Wow. I saw it at the beginning of the map stacks.
Đổi thumbnail thôi. He will reach the 2000 marker himself. Oh. Which every other player on the team has already achieved. Yeah. T1's kind of Rồi. I mean, obviously Meteor just hit 3K in the first map, so there's a bit of a deficit from top to bottom, but Stacks has been ramping it up this year. What a slacker. So 11 more to go. With at least 8 more rounds being played at full sense we're going to streak this to the end. Rồi, ok. Let's try to get that snowball going, or continue it, I should say. Meanwhile, T1 going to be looking to work some thrifty magic. I've done it before. Plenty of drugs. Let's just trying to do a little fact finding there. We'll find out that there was at least a player. Ôi ôi. Wow. Rồi ok, tới đây kịp rồi. Seekers though. Just clear some space. They don't. It doesn't tell you a ton here. Biến một người trong lam rồi. Got a player at the back in Meteor. Assuming he's the one who cleared it. They are quick to rotate. Look at this call. I mean, this is kind of classic Munchkin, but he's going to go pivot back. Oh no no no, đừng rotate gì chứ. So it ends up being a slight misread as now here comes the exec. Don't make it too far away. Yeah. Slide into Okay. the back site. Oh, hi. Cruz gone as well as Izu finds one with a headhunter, but Brimmy arriving and massacring finds himself a fourth and is on for an ace. Line is out. Meteor, the re-wrap through lamps, finds the headshot. Ôi ôi, nào, anh Thạch ơi, Remy yếu rồi, làm ơn, đừng mít. Scale in, and Meteor gives him the chance. A Predator ace achieved. Thrifty denied. Whoa. I mean, if it isn't for Cái gì thế này? that's another Trời ơi! Bro! Hitting some nasty sheriff shots early. God, my God. Trời ơi! Outrageous. That's all you can say. Trời ơi, quả đấy anh Thạch dạt ra quá sai mà. Trời ơi, anh dạt ra là cái gì? Trời ơi, anh Thạch ơi. Anh chơi vậy làm chết em rồi. And you're really only going to get into buzzes most likely. As T1 for the next 2 rounds. Quả đấy remake ke sẵn mà. Ok mới được, rồi. Ủa spam kìa. It is a 3-2. Munchkin down 27 health. The swing out. Ui. Finding the perfect moment to strike from Hookah. Nào. Rồi hai xà kích hoạt luôn. Meteor's angle of approach. And this does let the question, is he going to counter pit to try to get his way back into this? Rồi hay. Able to find the first. Hai người trong hai xà, hai trong góc luôn. Ui. Nào anh Thạch ơi, Trời ơi. Còn 8 không nhờ. Nào, đừng nghe tiếng động, hay ghi không biết. À, Ninja Defuse. Oh. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Rồi, không được rồi. Vậy, nồi. Má anh Thạch ơi, em tưởng anh làm Ninja Defuse là em wow là anh lắm vậy ấy. Trời ơi. Má hơn cái timing đập bom là anh không gỡ rồi. Trời ơi. Mấy variation này gửi lên Tiên Quân có khi được Tiên Quân để ý. Thôi ông ơi. Mà dù tôi van Tiên Quân nhưng mà tôi sợ tôi không giao tiếp được tôi không biết tiếng Hàn. Left scratching my head at the end of that one. T1's been so sharp today mentally. That was odd. Ôi vãi nồi. Cha xà chỉ kích hoạt rồi. So does Jip Boys with a Phantom.
See if those neons end up squaring off at all. Đâu, Google dịch hả? Phải. Cleared by, I believe, Munchkin there. Google dịch. Ok, He hasn't done this in a while. mà không biết nói sao ta. Watch for. Ủa hay, bớt được 2 mạng rồi, ngon. Caught sleeping. Meanwhile, Jitboy's dead as well. Ôi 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 ôi, Izu, làm ơn. Hay. Very rough go of it. Rồi, Spider ơi. Ball on T1. Well slated to go ahead and make this a 5-7. Spider rồi. Làm ơn chú ý Hoka. Rồi. Rồi phải biết rồi. Should have spotted each other out. 30 Light seconds confirms left. the presence. Spike still dropped in the corner. Một Hoka một lon So rồi. can't stay dialed in on that, and if you drop out of window, you've got Nào, a nào, trademark as nào, well, ok. ready to greet you. Molly. Ui, Send Kahlua. hay. Flush out that player, but Buzz finds a kill Rồi, flash himself. luôn. Flash Rồi, in, nice. and that's gonna be Kahlua dead. So, yep, 7-5. Vô vơi nghe Full reaction trực sense tiếp ngon hơn. lead at the half. Vài cái Yeah, I mean, chữ. full sense at the very least. Their players Ok, cũng được, vô voi nè. individually coming up with some big rounds that keep them ahead in the scoreline. T1 just right Sao? back to normal. Starting to take space, kind of what I wanted to see a little bit more of on this defender's side. And it's Pacific, so you would think, you know, maybe it's attacker side of map. We'll see. That's a relief, is what Buzz says, and yes. It was a rough half there. I mean, it looked like T1 was maybe just gonna kind of cruise their way through it, but could not do so. Remy Surprise, had surprise. other thoughts. Remy MVP à? Remy, massive performance so far. 17 and 10. With an ace in the mix. Bắn 17 mạng như thế mà không MVP khó. For full sense so far here on this map, but counterpart's been having a really rough go of it. I mean, honestly, for full Thì sense, bảo là mà full Remy chứ full sen đéo gì. Shit boys. Yeah. It does go to show how much the rest of the team. À, Remy nó bắn cả full sen lên chứ mẹ I full can't sen có remember. nào bắn You ở đâu. put Jit on your, Yep. Actually, I did remember. I just wanted to. Yep. Oh no, I am so unbelievably, unequivocally screwed Yeah. in my build diff Là already. Yeah, you're bọn pretty bummed. bọn But at full this sen point- nó bắn được bao nhiêu? 1-2 thằng bắn được. Who gives a shit? Yeah, fair enough. Còn như là That's thằng fair. Remy làm nó ăn không. I Tôi thấy sao ta? embrace the whatever. Ki- Remy bắn cũng không nổi luôn. I mean, Remy bắn được, còn người hai thì bắn giỏi hơn thì tôi nghĩ Killua. so it's fine. Thì hai cô cậu đi chung với nhau đầu giờ I think là if, chắc you know, không if bắn they ngang come nhau được. Victoria win, Thì I think that they Kilo, should do everything and donate to Lev- charity. That's Levi thì bắn ok. Who can't afford a laptop, Levi đuối tay. you know, a college student, right. something Đuối like tay. that. So I'll put that out there to those. Rồi ok, Đuối tay. làm ơn em chị đàng hoàng đi. You haven't, Ôi 4 đây luôn mà, thôi thôi. she's doing Nào, nào, nào. win money from Chạy luôn. Nào, rotate đi mấy anh ơi, 4A đấy. Nào, ôi hay, bắt đầu 1 rồi, ok. Rồi, rồi. Hay Isu làm 2, rồi. Take apart two of the headhunter. Thì thế đánh mạnh lên men, đánh mạnh lên. Says his heel To too. lên. Rồi, Remy lên bảng. Get Izu top. Rồi, rồi biết Kilo đâu rồi. They really want to clear this. Nào. Nào. Làm ơn, đừng chết cùng một lúc, đừng chết từng người. Solid kill here on the chamber, but there are no Nào. on the site. Nào Miskin ơi. Hay. Will not. Munchkin favored, just flush against the- Ngoài. Try to reclear him, but Như Munchkin cùng với finds chúa trên đòn. this. Will end up falling. Him down to 75. Levi còn 75, nào. Làm ơn đừng thua. Rồi, Not looking good. biết đâu rồi đó. Chỗ làm. Ngon. Stacks will find it. That's Yes sir, trời ơi. one of the pistols. Ra đó hơi tốn nước bọt. Báo trước là ra đó hơi tốn nước bọt. One round lead in 7-6. Just couldn't win the ball again. You got pieces in place. Vãi nồi. Fast from Munchkin. Izu. Ôi, First, but he got two out of Nổi that, by the way. He tiếng got bắn one mình cầu flash nguyện when he là killed chúa. the second. với Izu làm 2 ngon luôn. Nasty. Ăn được không? Ngồi nghe mấy ông reaction và tự học bài. Rồi, hay là phá. Only 7 kills on this map, but was phenomenal on Pearl. Bữa với Gets in there and đường bắn game cầu nguyện lại that's chúa. what he needs to do. Ôi. Rồi smoke che luôn. Buzz hoping. Yep. Ngon. Rewarded. Phải nào viên đạn cứu dừng lại, chờ chúng đầu Xbox luôn hả? Chơi game cầu nguyện. Vai đều có I luôn mean, hả? look, again, at this Nghe point, Gia Lộc nghe tiếng mà chưa đi khu.
I just want to see how deep this chasm Ê, cái ca, actually goes. ê, cái ca có thêm một bộ luôn, bộ kinh dị của anime có luôn á. Kìa Essence chân thật. Kanga Noga 3 hả? Hay Izu. I want a close game. I want to see this go to Breeze. Này, gửi sao này. Rồi ba người về. That's gonna keep happening. It's just, it's not gonna occur. No, it's not. Well, we'll see. We'll see. I'm still having some faith here at Full Sense. They've kept their spirits up. Vãi nội hay ông nội kia vẫn còn cam smoke từ A mà chờ đất ơi. Vớt tài vớt. Mẹ mày ta bắn nhau lung beng trong này còn đứng nó cam đéo hiểu. Cam tự sợ đứng để sợ móc từ A đấy. Là có khi được. Nhưng mà Kim One không ai móc. Người ta cũng lộn được 20 năm rồi. Thì đấy đừng có ai móc đâu. Nào Remy, nào, ok. Ở hàng kia tính chích bom rồi, chích bom. Hàng kia tính chích bom rồi. Ôi, chích boy. Như chích boy 112. 112 trời ơi, chích boy. Hiết mà. Chích boy 112 Ông quyết chóc boy. Chọc boy, chứ không phải chích boy. Đó. Chóc boy. Bắn thế chóc đúng. Từ Mỹ chích bom thôi. Nó bảo mà đó là Remy sen với full sen đéo gì. Tính ra phải full sen là phải bắn đều cơ, nhưng mà mỗi Remy đều cái bùi đó là Remy sen. Cái team full sen xưa giờ bắn cả đéo đều rồi. Hai người bắn được nhất hiện Remy với Kilo thôi à. Kilo dễ bị nứt lắm. Thằng Remy thì mày la cũng bị nứt nốt rồi. Ôi boss ơi. Cho thằng Thi vào bắn thì được. Tôi biết đây là 7 đều nhưng mà boss ơi hãy từ từ bình tĩnh nha. Để Thi ngồi dự bị hơi phí. Ôi. Nào bên skin coi chừng trên cao. Vãi nó Izu. Cao. Trên cao. Trên đào. Rồi một là. What? Phía cài năng đó. Biến tấn vẫn vô đầu. Phải chứ. Ok dê 22-12. Yes sir. Yeah lời mạnh, let's go. Thằng lớn. Coi chừng hai bên start ơi, coi chừng hai bên. Ok. Lấy được Phantom rồi, Muskin với start 2v3. Đấy. Đó mày đéo phone được bố mày đâu còn lộn. Bom thì Muskin đang giữ. Vậy là chưa cặt được ấy, chưa đạt được. Đang đuổi này, đang về. Ơi Kilo đang về cùng với bên A rồi. Ngon. Không được đâu, ngon lắm. Không ngon lắm. Chắc chắn bộ đôi này phải làm được. Một khẩu Phantom, một khẩu Guardian không đấy. Không Phantom mà có cái điện gặp thằng Stack hên xui nó bắn bựa lắm. Mẹ lúc vô lúc chết. Giờ chỉ còn Mong và khẩu Guardian thôi. Giờ không mong mình kim top 3 đầu mày nghe. Ok đặt kịp rồi. Stack bắn 50-50 lắm. Stack nó như chơi đánh gacha vậy. Con gấu thì có cái nhưng mà gacha quá. Stack như đánh gacha lúc được lúc không. Ôi. Nào. Rồi. Về anh về. Stack về nhanh về. Rồi hiu kịp rồi. Về cứu bạn. Mấy máu thì bắn cái chối. Ôi hay. Rồi biết cứu đâu rồi đó. Nào. Đừng lấy công. Còn flash từ từ. Spam rồi. Để win. Vòng 2 rồi. Đùa. Có kìa không? Vẫn kịp mà. Câu chấm được 2. Cái quần đùa gì vậy Start? Cầm chim vô cho tụi bạn xem mà chim to lắm này. Ok, dao đẹp nha Start ơi, tôi biết là dao đẹp rồi. Ok, vì đây là account của Riot mà. Nó là khoe chim. Nó là khoe chim. Nó là con chim mà phải. Con chim đẹp. Ở đâu? Đó là hiu mà. Đó là hiu mà. Đây là C. Đây là C mà. Cầm hoa. Cái này cầm hiu. Này. Cái chim, ok, biết là chim, biết là yêu chim chóc rồi nên tôi không cần phải chim đâu. Trời ơi. Biết là yêu động vật, biết là yêu động vật. Mà tao chim này.
Biết là yêu động vật rồi nhưng mà Quyết cầm chia cho khay thì bạn quyết chim này bắn đi. Ủa hay. lộ này. Ngon Lộ đi. đi boy lộ. 214. 24 rồi. Yeah, 214. Đéo gì. 24 thiệt luôn mà. Nào. Rồi, bắt đầu Remy. Rồi ngon. Cầm cái tổ của đồng đội bắn thế này chứ đòn. Rồi ok 8 đều. Trước khi crew bắn 2-3 phát thì chịu. Crew bắn 3 đầu chịu. Nào Start ơi, một trong container. Đua. Nhưng mà còn một người còn Levi nữa, Levi Anton đang ở trên Hoka nữa. Ôi Hoka rồi. Ui. Oh no. Levi khả năng lấy văn đồ, một làm đồ hay là phantom. Ở trên garden có một khẩu. Nào mình skin ơi, làm ơn. Làm ơn đừng thua round này. Làm ơn. Bảo mà mấy fan thua nhau đúng 2 giáp ở đây, thua nhau đúng 2 mảnh giáp. Làm ơn. Rồi gỡ nữa nó gỡ nữa rồi. Con quẹ gì vậy? 97. Không bảo quyết nghe like dễ sình cái hay hơn là nghe trên YouTube á. Đúng rồi. Ba này đáng ra là có lợi rồi, giết được cheat boy rồi mà. Giết được thằng boss phát cũng có tác dụng đéo rồi. Nó lại cũng bắt được Remy rồi. Nhưng mà mẹ còn thằng Levi nữa. Còn đúng là còn thằng Levi nữa mẹ. Trời ơi, má 13 máu kìa. 13 máu kìa. Cày lắm. Mẹ thằng Levi bắn quả đấy chịu. Ủa hay. Vãi rồi. Nhưng 10 máu. Bắt thằng top rack nhưng mà máu. Ôi vãi rồi. Achalit rồi. Mấy đội mà đỏ tôi thích lắm. Cụ thể là mấy anh ngồi xe lăn. Mấy này tam thấy Trời ơi. Đâu mấy anh ngồi xe lăn Achalit mà. Nào kilo trong sai. Kilo ao, kilo. Ủa rồi. Spam. Bây giờ ông Spamizu kìa. Bây giờ ông mở điện thoại ra cho mấy ông kia. Có kiểu đấy không đến với lạ. Không đi mới lạ cái. Ai. Rồi kilo phải lùi. Nhưng mà góc kìa, góc sai kìa, chết. Levi. Hay đéo check hay. Rồi hay sao? Chim làm lộn vậy. Rồi hay sao kích hoạt luôn. Nào. Ôi. Offline. Không có lộ. Bỏ mẹ rồi. Map 3 tới nơi rồi bro. Trời ơi trời. Đây còn là chấp một con neon 314. Bên kia bắn một pháo rồi chơi lồn được cũng đéo chơi lại là sao ba? Thế chẳng khác gì cái hôn trận T1 với Paper không? Nó là thế mà. Chấp thì nó như thế mà, nhưng mà đấy là chấp Ini, đây là chấp Dulit. Đây là chấp cái thằng NG. Dulit thì cái thằng mà bố lá dứt sai rồi làm thế để xong. Trời ơi. Phản xạ sớm mà. Sen phan David phan xạ sớm đuổi khách. Remy Sen. Bên kia chứ nào. Remy giống quả ách bắt bên kia mày bắt 4 lên bóng tối. Mấy con lên 4 con. Remy 4 lên bóng tối à. Sao có con lính rách cần chất lượng đi đó bên bố bắn không có một con lính chất lượng trước đó. Đúng rồi. Là kilo à? Đúng rồi. Lộ ai rồi như lộ Monkey bắn rồi. Chứ lộ Izu ở trong bát. Monkey bắn thì Monkey lộ rồi, lộ Monkey. Chờ Monkey về này, chờ Monkey về thì bắn ok đấy nhưng mà mỗi khỏi ra sao mới cướp mà. Ôi hai luôn mà. Ba cháu luôn. Nào. Ba cháu.
Izu có ốp này. Izu đang có Lộ anh Thạch rồi. Ba cháu. Nhưng mà biết trong đấy là 3 đứa rồi. Một đứa về. Vini về này. Ba cháu. Cho Thạch ăn câu luôn. Bây giờ phải giết được Levi thì mới vào được side A. Anh Thạch. Tam Minh kìa. Ôi. Anh Thạch bò. Bước qua đời nhau luôn rồi, bước qua đời nhau rồi. Qua đời nhau. Ok, giết được một. Ê, bó. Rồi. Ôi hay, Isu. Rồi bóng kịp rồi. Xin đôi à? Rồi. Ok. Nhưng mà Levi ơi. Anh Thạch ơi, ngay trước mặt kìa. Ui. Anh Thạch ơi. Phantom Tour Classic. Ôi, no way. Phantom Tour Classic. No way, fucking no way. Please. Ôi trời ơi, quay nữa. No. 71. Phantom Tour Classic rồi. Ngon, let's go. Đó, tiễn tôi yếu. Tiễn tôi yêu. Cái gì vậy? Anh Thạch ơi. Đang 4v3 nhá. 4v3 cái thua. Đấm vào mắt fan. 4v2, đây là 4v2 luôn. Đấm fan. Đấm fan liệt giường. Trời ơi. Làm tôi say goodbye. 4v2. Tạm biệt T1 welcome BDX. Mẹ ơi, anh Thạch ơi. Cái gì vậy? Thua một cục classic. Sử dụng tha bao luôn. Cái thứ. Phu dùng hết rồi. Phu xe dùng hết rồi. Phu xe dùng hết rồi. Thua một khẩu classic full sen màu cam vàng. Màu phấn ngăn toạc. It is looking like it's just going to be another one of those days where it's like, hey, let's just win trade on each other's map picks. Let's just swap them around. Well, it's a couple of different things. I mean, Hình như ai đó vừa ao phải thằng Bảo đúng không? Đúng rồi. Starting to shine when T1 players not. Nào thì khỏe, đỡ nghe cái tiếng nó nghe chói tai rồi. Cái tech ball này. Vừa time out vừa tech ball luôn. Ngoại nọ mấy anh ơi, mấy anh chơi vậy làm em chết mất. Gọi tiễn quăng game rồi. Chơi T1 rồi. Rồi. À dạ. I looked it up once years ago, but well, something else that you might not know is do you know what GIF stands for? No. Hai người Super Live màu hồng. Yeah, do you know what the Super Live BDX không có. Pusa quên. I know what he calls it. Just because you name something doesn't mean you can be correct about it. No, it does. No, it doesn't. Yes, it does. No, it doesn't. Why not? You should like if your parents gave you a stupid name. Yeah. Vấn đề rồi. I don't think we should call it the moon. That's dumb. Má giờ họ cách biệt 4 round, trời ơi. Từ cái thế thắng vậy thế thua mà rất nhanh và gọn. Yeah, but somebody named it. Nhìn được 3 Super Live và 1 Viper. Để soi thế. Hai Super Live màu hồng và một Super Live màu trắng, một con Viper màu trắng. Why? Because sometimes G can be pronounced like a J. Hello Soda nha. Yeah, but you don't call it a gypped horse in the mouth. But it should carry the base sound of the word that it's abbreviated for. No, but the owner said no. Okay, well, his choice. The owner. His idea. He gets to decide. That's not safe for air. Anyway. He's, you know. I didn't do that. He did. The peanut butter was there before. Yeah, but that's a J. Should be able to call it Lên trong đẹp trai. The English language is bizarre, my friend. Oh, it's stupid as well. Yes. Whenever I meet somebody who's, non-English first language and they speak it about, probably more fluently than me, I'm just like, I don't know how you wrap your head around this thing. No. I'm barely able to understand. No, I mean, this is nonsense. Yes, it's like 8 different languages smashed together. What's that? From many, many years ago, and the pronunciations are all over the place.
3 cây đỏ. Thấy đó. Should be. Yeah, I'm being told we're going to resume soon. Okay. So we should be able to get back into this one. We can quit the BS and. Rồi ok, tép bao xong rồi. At the moment though, full sense. Very strong performance in the second half. Soi được là một con Artisan Zero, một con Tai 99. Má mày ship boy 3-15 mà team bên kia vẫn kéo được lên 11-7 á. What the fuck? Bibi đã Twimby với lấy làm con Levi làm phạt quả đấy, chả thế. Bị 9 kg luôn, bị xấu. Bên này mày anh thật bắn lúc vô lúc chớ chết đòn. Trời ơi. Như trong Pha này tiên con đang chia người. Rồi, lộ rồi. Người. Lỗ lon rồi đó. Má crew bắn luôn con chó rồi. Có thông tin trong sai rồi. Mình biết là có một người trong sai bắn rồi. Ôi. Cái quần què gì vậy bánh scan? Nó hở cái chip boy hở cái người, má về bắn không bắn được, trời ơi. Mà bắn chớ, đã chớ thì cũng biết đợi. Không, ý là chip boy hở cái người trước luôn á. Có ông Wankin đấy còn chả thèm bắn luôn cơ. Chả thèm bắn không mà. Chả thèm bắn luôn. Cứ lùi. Trời đất trời. Hay quá, mấy anh làm thế là tốt rồi. Em muốn xem map 3 lắm. Đấy nội tại sinh tồn ngang leo bạc luôn. Tôi muốn xem map 3 lắm quyết đây. Map 3 hình như là Breeze. Nội tại sinh tồn ngang nhau bạc luôn. Không có nói lên mà. Mẹ pick map cho nhau chơi à? Ôi. Một Heaven, City Đông. 4 City, 1 Heaven. Nào. Rồi, đẩy được này, đẩy đi lấy thời gian để Lên Heaven rồi. Ui Izu kìa. Nằm ơn Izu, lăng lẹ đi. Trước khi đâm. Khổ bị móc này thì khó. Hết rồi. Trời ơi. Lộ chân, rồi lộ Izu luôn thôi. Xếp ốp 12-7. 10-7. 12-7 và đó là 13-7. Và đó là dạng mới. Mày nồi. Jackson này pick phải lồn mấy gà biết gì. Gửi lên mấy cô bắn tự quanh này. T1 there kind of trying to play delay, throwing Buzz up to try to stall out Full Sense even more, but they're fearless right now. They are absolutely feeling themselves. Má cứ thế này là mất luôn cái chuỗi thắng rồi. Nếu mà cứ bắn như thế thì mất đúng rồi. Rồi, lộ luôn. Ôi, ba hàng để móc lên. Ôi ông skin ơi, coi chừng. Ba móc đấy. Anh em ta bước qua đời nhau. Anh em là nhìn nhau nào rồi, what the fuck. Mày á. Ôi trượt. Ui chết mẹ rồi. Ui chết mẹ rồi. Sai kiểu đấy chịu. Rồi hết rồi anh em ơi. 13-7. Đi nha. Đấy tôi bảo 12-7, 13-7 rồi nói gì. Cái gì vậy trời ơi. Ba chơi rồi mọi người ơi. Nhìn cái pha skin đi kiểu đấy chắc chắn là 13-7 rồi. Nhấp hơn được. Đi nhỏ ngờ như hàng tay mơ chết đòn. Trời ơi là trời. Một lần đó. Một lần không nói, lần nào cũng 2-3 lần rồi. Nhìn quả đi kiểu đấy tôi xác định rồi.
Thôi xuống tắm ăn cơm đi, trời ơi. Má tôi cần phải ăn nhiều để dành sức cho map 3 nữa. Đi ăn đi, đi quay lại. Khỏe lên nè. Ừ. Cái chèo đây. Khỏe lên em ơi, khỏe lên. Hát to lên. Rồi ok, kênh chat đợi Su nha. Mọi người có thể coi tiếp giải cũng được đó. Su đi xuống tắm rồi ăn cơm rồi quay lại liền nha. Given over to full sense, timeouts be damned. T1 could not find their footing whatsoever. No, I'm a bit speechless because so many of these rounds I'm like, oh, T1's won. In the back of my head, I'm thinking they're too good, they won't give these up, and then they did time and time and time again. So now all of a sudden, you got to be thinking going into Breeze like, oh boy, what's going on? Whose mental is actually stronger? I mean, at one point, Jitboys had gone beyond Pi. He didn't even have the 3 kills and he had 14 deaths, but they still managed to make this work, and he had some very good rally packs in those final rounds. But Breeze is going to settle this series. Let's go ahead and send it back over to the analyst desk. That is right. We are heading into Breeze, map number 3, because Full Send managed to take bind from T1. Man, it was a bit awkward there for T1 towards the second half. But Full Send, I have to praise them because we were talking about the mental boom on the side of Full Sense, but they managed to bring it back and they were feeling good on that stage. I mean, they're mortal. They've lost the map. Yeah. They went 9-0 and finally Full Sense takes a map off of them, even with a really rough individual performance for Jitboys. Like, that dude, for most of that game, was a sky flash that you don't pop. Like, he was just sliding past people, trying to cause enough of a distraction for somebody else to mop up. Usually that was Primi, sometimes that was Kahlua, but credit to Full Sense, that second half, they kept the mental rock solid. But I'm looking at the bottom there, 2 clutches. Those clutches were massive for Full Sense to be able to get this game across the line in the second half. Yeah, absolutely. Look at these performances. Of course, we have Primi on that race. We'll get to that in just a bit because it was, it's been a while since we've seen him on that agent, of course. But on the side of T1, a bit quieter from some of the players that we expected to really pop off. Yeah, I mean, this is why, Achilles just mentioned it. That's why this veto felt so strange. I'd feel much happier about this veto if T1 had picked Pearl and Full Sense had picked Bind, but it went the other way round and the map, you know, went the way we expected it. Not to mention Breeze is the decider, which neither of these teams play. So it's only going to get weirder from here, but Full Sense did a great job of that mental recovery on their opponent's map pick, and I think that is the biggest storyline of this map. Of we've been saying, when they get behind, they tend to crumble, and they did the exact opposite here. They bounced back, they came back, and I think that will, you know, that's going to mean so much to them moving towards that map 3. Yeah, did you see how Cruz was standing up when they won that map? He was there. His smile was so big. We heard him from all the way up here. He was saying, guys, what up? Fantastic retake. And, you know, it just feels good to be able to see them in such high spirits, especially after map 1. So that big question has been answered. Yes, they can actually have that mental fortitude to come back, especially when they had so many rounds that were so close. They had so many clutches as well. And it's just a testament to these players to be able to perform at this level. Yeah, I mean, this is the individual skill of Full Sense. You see, when they, you know, when they need them the most, they appear. Cruz, of course, with this first one, just an incredible clutch from him, plays it so well, plays the man, sticks the bomb just in time, and then this one from Leviathan. Yeah, I mean, honestly, Leviathan is the one who kind of put them in a pickle in this round, but he bailed them out as well, comes off the defuse just in time to be able to win a clutch. I mean, this is Stacks and Munchkin losing clutches, guys. This is very good stuff from Full Sense, and Primi also did a pretty good job bailing them out of that round where he aced. They looked like they were going to get thriftied. I wanted to take a look at Kahlua in particular because he is just good on this Sky every single time he puts up numbers. And coming into this meta, a lot of people with Theorycraft in the Sky coming back in with the flash recharging, and some players playing it like a pseudo duelist, and Kahlua is the perfect example of that. This dude just runs around and frags on this agent, and unfortunately when he's on fade duty and he has to throw out the prowlers and things like that, he can't have the same level of fragging impact as a Sky just sending in a bird and running in with Jitboys creating some space. It's just a chaotic play style, and that's where Kahlua is really thriving at the moment. And when he's on his game, he's the best in this league. And that's where also Full Sense thrives. I mean, Cruz mentioned it as well, that the boys actually play the best
when it's chaotic, when it's unpredictable, when things are happening in milliseconds, that's actually where they thrive, and where they're so instinctual about what they do. Yeah, well, I think it's because as well, with that Sky, you can make a lot happen yourself. The Fate's a lot about setting other people. Yeah, but what about the Rays, though? Because Primi has not played this officially on the Pacific stage. We did see it at Champions before and in other off-season tournaments, but Primi on the Rays. Hello there, and look at the numbers. I mean, Full Sense were a team that played a lot of Waylay before this. Primi was playing a lot of Waylay. We were asking the question, are you going to stick to that, or are you going to mix something else into the mix? And Primi is a player where other players on his team would play the Rays. And if we look at some of these clips here as well, I just wanted to point out, especially with Masters London as well, and Big Time will know a lot about this, I wanted to talk about the ops for a second, because Full Sense, Full Sense, they use the op a lot less than T1 do. T1 is the highest op usage in this league, and they've got the best op win rate in this league at the moment, I believe. And for Full Sense, they've barely been using it. You saw Jip Boys use it a little bit on the map, one without really much success. Primi is not really an op guy. He much prefers to rifle. But on that attacking side, they were using the op quite a lot against the team that loves to op. Knowing that Izu was on the other side of it, they were looking for picks and looking to slow the game down. And I thought it actually went pretty well for them on attack. Yeah, I was shocked by how well it worked. It's crazy to go, guys, Izu's there opping on the chamber. Oh yeah, let's go challenge him. Let's buy an op ourselves and go challenge him. That's crazy confidence in your game. It wasn't only that though, like they were taking the ops to bathroom side, and when you think about the ops, in this case T1, you know, how they like to play. Meteor likes to walk up bathroom solo on the Viper. You're looking to try to punish him. The individuals on T1 do like to kind of look for some space or some kind of peaks in the mid-round, and they are punishable because they don't play like these flash-heavy comps a lot of the time, or they're not playing kind of these trappy comps. A lot of the time it is a guy with a gun. It's a Viper on the other side of things. It's a Brimstone on the other side of things, and these are agents that you can catch and pick without much recourse. Now, moving over to Breeze, we have map number 3. I would say the momentum is highly in favor of Full Sense at this point. I think so. You know, you aren't really used to, I think, seeing Full Sense really get this kind of momentum this late into a series. You have the players standing up as well, albeit a little awkwardly, but it's a very welcome change in the pace of Full Sense. Going over to Breeze, though, this is a bit of a question mark, as you both were saying earlier in the pre-show, how a lot of teams don't exactly know what to bring into this map. Neither of these teams know either. 2 picks, 3 bans for T1. They haven't played it since Yoru meta. The same thing for Full Sense, but you were saying they've been banning this in a lot of the series so far, not showing the willingness to pick it. Both teams are banning this. I mean, in the decider game for the first seed, to put yourself in the pole position to be 1 game away from Masters, I mean, for Full Sense, obviously, this will have to be a 2-1, so it'll come down to the other series. But in theory, you leave Breeze in as the 3rd, a complete unknown, given that we haven't seen these 2 teams play outside of the Yoru meta. That's just insanity to me. It's weird. This kind of feels like to me where both the teams decided to float it. They played chicken with it and just nobody cancels out. But that's the thing, right? Haven was the 3rd map that could have been in there. It was left. It was between Breeze and Haven to decide this map pool, and it was taken towards Breeze. So this is kind of the opposite that you're used to for T1, where it's like, okay, you're usually thinking they're just going to go with the map that you expect that's already been played, and they're going to beat you on it. But instead, the veto was taken in completely the other direction here. Yeah, well, maybe, you know, some cards wanted to be revealed. Maybe, you know, the other team wanted to pull out, hey, let me see your hand on this map, right? Before playoffs. So now we get to see what these teams have prepared on this map. And I think it's going to be really interesting given how, you know, we saw the players perform earlier, because you have T1, of course they're going to be able to come back, right? Yeah. Question mark, right? And Full Sense, of course, they're looking good now. They're riding on a high right now. Yeah, I mean, I think once again for me, a big question is, what is Izu playing? Is he going to be on that chamber? You know, we've seen them use that on so many maps now. They did check away from it on Pearl. So I'm very curious if that's the direction that they want to take this, or, you know, do they even go double duelist? I don't know. I'm not sure what we're going to be getting from T1. We've seen Buzz on the Jet on this map be pretty feast or famine as well, and I'm loving his Neon. I'd love to see him just continue to play that. So complete unknowns coming into the agent select. T1 starting out on defense, up playing Harbor, KO. We've seen a little bit of this double Enid comp so far. It's actually somewhat popular
in the meta right now. Munchkin on the Harbor. You got Stacks KO. I guess it kind of makes sense, but Izu over there on the Sova, so he's going to be a little bit more supportive, and it's going to be Buzz on the solo duel yet again. He's bored. He doesn't even care. He's like, yeah, easy game for me on the Jet. Yeah, he's played Jet 1,000 times easily. If you count all of his scrims as well, he's going to be very comfortable on this agent on this map for him. But I think relatively similar styles, both playing that Harbor and the Viper there. So we'll have to see how this interacts. I think Stacks has a lot to do on the KO. Yeah, let's see. Let's wake Primi up a bit and send it over to Breeze as we head into our final map of this series. T1 taking on Full Sense over to Paperthin and Achilles. Well, it has been back and forth, ups and downs for both sides. Now we go to a map 3 to settle it all. That first seed out of the group on the line, as we will see what can be accomplished here, or rather no. Didn't Full Sense need to speak clean? There was some kind of caveat. Maybe I'm wrong. Say it again. For first seed? Yes, they can still if they win this and DFM wins. There we go. Okay. So still, I think. Plenty to play for. It's been confusing, to say the least. I think that's what the graphic said earlier. We should be way more prepared than we are. Oh, dearie me. Either way, I'm hoping for a bit more actual back and forth here between the squads within the rounds rather than the kind of one-sided affairs that we got in the first 2 maps here. Yeah, I mean, we'll see. Again, the Desco's talking about it. This has been a map that both teams have been not super happy to play much, but now they're thinking, all right, let's maybe get some reps in. Get ready. T1 want to secure their spot as that top dog. 3-1 in the pistol so far, and that is a big reveal. 0 spotting out 4 players. And already all of T1 get clustered on this A side of the map. As long as Izu can win the flank battle, I think you're feeling pretty comfortable here, but Full Sense constantly able to fight their way out of bad situations. So just waiting to see. Not much util left here. Just the recon and Buzz's util until things change up. They do have a relay bolt though for Full Sense. Can maybe clear. Okay, well, it's going to be Kahlua clearing them out. Buzz and Stacks both going to be struck down. Munchkin trying to play forward, cannot find it. Jitboy's just sliding in. Comes away with that kill, and suddenly Meteor and Izu working his way forward from the door side. Spot on the 1, quick clear from Cruz though. Peeks out, finds it, and now Izu has to do it all from 45, and he cannot. Leviathan with a finisher, and Full Sense with a second pistol in the series. Yeah, they just fight their way through, and it's a collab with the Sheriff. Beautiful. They're so ready for that angle. So T1 tries to go for something that might catch their opponent off guard, and whoa, does not. That was sick from Cruz. So didn't even need the flank angle from Izu, even though he kept it contained. T1 still couldn't win the fight at the choke. That's kind of how a lot of these rounds are going, where good macro reads don't convert because your opponent just finds ways to out-frag you. Spot on the 2 and an immediate drop back from the 2 players on B. Well, walkout in the mid, watched by Kahlua. Not going to be spotted. Riding Meteor's Viper wall. Oh, they haven't even picked up the spike. I mean, they're... Boys is right there and obviously can usher it very quickly. Express delivery service courtesy of the Neon. Here. They did throw a smoke, but that drone isn't going to see a darn thing. No, it's not. Question is, does Full Sense read that as absence or players hiding? Either way, Primi is going to be able to find a kill. So Meteor down, cheats forward. And he's trying to bait the rest of this, but doesn't see anything. Continues to ride these walls, and yet will end up falling. Buzz to collect it, can grab that Marshall, but the plant is now in all the way across the opposite side of the map. So T1, a long transit route for them to try to get back into this. Full Sense, they want to take the fight right to him. Boy says, well, I've got a Guardian. I want to get on a deep line. He does. Immediately comes up with a collab of his own as Munchkin and Buzz will fall. And Izu and Stacks, well, they're stuck around the corner.
they're also no closer to dying this spike, so they're going to have to make something happen. Swing out, Chit Boys finds himself a third. Now 4-0. Can he get the fifth? Zoo will just be hearing these footsteps, can slip the net a bit, and either try to backstab or just go down to the spike, and it seems like it's going to be the latter. Okay, pretty well handled. Very clean anti-eco for the most part. Primy dies, but that's a-okay. Losing that Marshall, not a big deal at all in the long run, but just like, again, some of the preparation that we're seeing from Full Sense in terms of anticipating there being some kind of push out on the map somewhere. They're able to navigate things well enough off the back of the drone info. Over on the B. Didn't fall for any of the smoke misdirection from Munchkin. Just taking that harbor. Everybody seems to be loving the harbor on this map. Gives you so much ability for those retakes and stopping pushes at the chokes. A little bit of extra oomph alongside that Viper. Really concussed. Munchkin now having to backpedal. As Izu going to be caught by the relay bolt. Meanwhile, Stacks in the mid. Spotting out one. Tailwind forward, though, and he's able to sit Primy down. Meteor forward towards that elbow position. Comes away with the kill. Chit Boys finds himself a second. Is okay. I don't know where this was all bind, but he is starting off this map absolutely gorgeously. Plant now in play. Kalua joining in from that cannon side. Where does it cut the noise? I think Izu might have been a footstep, and Kalua is looking for a monstrous timing here through tunnel. Chit Boys looking for a little bit more. Izu will be able to sit him down, but spot number one, Munchkin eliminated. Fight not planted for him. A Buzz is down to nothing. The shock dart does very narrowly manage to get dodged. So anti-bonus goes T1's way, but it ends up being a bit more costly as 3 players die and Buzz has to rebuy his armor. Yeah, I thought for a second there it was going to be another crazy clutch and finally somebody was going to get their bonus, but not to be. Stacks wins a big fight. He's down to 30 HP here. Woo! This is also pretty sick from Chit. Oh, ADS is right on the Meteor's head. Meteor a little slow to react there. Ah, the reveal. Sets up Izu. Kind of doing a lot of different jobs today. Teho, Sova, Chamber. See Primy with an outlaw. Knows that a couple of players going to be on half armor. Everybody but Meteor and Buzz for T1. Bad news is if he does challenge Meteor, won't get the one body tap shot. Killua considers the mid push. Chit Boys as well, still thinking about it, but T1 I got Spike. very patient, just tucking Buzz in. And have to reconfirm that A is clear here. So the drone just sees Leviathan. Now back to this side of the map where the stack is, and it looks like this is where the hit is going to go. Again, you could just cycle those smokes so nicely. Make it really difficult for Full Sense. You're riding the wall. Fast lane going to be sent. Snakebite out, but already kept a couple players out in front of that one. But Stack scales forward and once again looking to try to hold down this door. All in the previous now main. Guns him down and Cruz. Gonna rewrap into the window, and Stacks will find himself a third. That's a flawless round of response from T1 to tie it up at 2-2. He's really feeling it today. Stacks up to 5 kills here. Waiting for the scoreboard to update. I know, right? I was gonna say, he's got 5. He should be at the top of that thing. Yeah, he's doing pretty good. Really sharp right now. Nice little transfer. Gets the third, too. Ball command now online. Overdrop on the other side. Would be taken away, but let's see if it comes into play in this round, given, of course, plenty of weaponry still here for Full Sense, but economy's going to be broken down behind this. Don't even have Primy in a position to utilize the Bladestorm at the moment, so it wouldn't be the greatest eco, but it's going to be Chit Boys again coming away with the kill as Munchkin punished. They're considering pinching into the B site, but instead turned over towards A. But what a peel back there from Cruz. Keeping Chit Boys protected as he just slides in, finds Stacks, Meteor dead. And Full Sense
will regain the lead. Oh, flawless of their own. Oh, this is a nice glow up from Jit. It's doing a lot of different good things, not just sharp with the shooting, but also with the movement mechanics. Just keeping T1 completely off. Whoa, what a flick, too. Right through the body of his teammate, his crew's killing Buzz. Stacks, just not much he can do. Great coordinated teamwork. They took so much space up mid so quickly. Getting that first kill, and then T1 is left scrambling to try to re-clear for info or kills. Knife out, doesn't see anybody. Buzz has that operator now. Not teed up for anything just yet. We'll have a smoke there as well. Can keep scaling. You see this sometimes with T1 on this map with Buzz, that he likes to go for some lurks or for some pretty aggressive plays, but full sense has him dead. That would have been one hell of a flick, but it's Primmy dialed in on the angle and fully prepared for that operator. Risky play, punished. Buzz might be back to struggle streak, but same could be said for Munchkin. 0-4 start for him. Flash out through the wall, very nicely timed by Stacks. Leviathan just giving no real time to try to turn away from that one, but Crew's now greeting them. Reckoning goes through. Counter wall trying to be set up. Roll command pulsing across. Stacks tagged down to 46. Recon's cleared, but Primmy is as well. Facing the backside, Cruz taken down. Munchkin gets himself his first kill, but Jitboy still here. Still can be a thorn on the side of the Hunter's Fury. Is going to be coming through as well. Deep position, not going to be caught by the 0 point, but now the stick can come through. He's swinging forward, he's able to find the first. The spam coming out. Looking to try to interrupt this, but he cannot. The Cove keeping them protected. As T1 basically sneak away with the round win, they keep it neck and neck. Yeah, it's pretty crazy how every time you feel like one team has an advantage, the other one just comes roaring right back. But that null command's so nice there, because you're going to have so much util to clear that back pillar. And there's no response available from Full Sense other than the gun barrels. And that Cove, so key to have in that moment. And I was about to say, the operator cannot be collected because of that 2v2 standoff at the end of the round. They can't push forward in the main to actually grab this, and now it's in the hands of Leviathan. Staring in the mid doors for the moment. See if anyone gives him the peek and the opportunity. But Full Sense, they do take that nice little consolation prize after losing the previous round. Yeah, my eyes kind of on the Hunter's Fury here. Izu, let's find the op. Let's confirm that they have it. Ooh, that was close for Buzz. Not revealed now. Trying to reposition as... Where did that really go? I don't know. Sent into the stratosphere. Split back, and Primmy left on a bit of an island. Have to wait for the next wall to get cycled forward. Choctar trying to clear out the close corner. Flash going to be turned away from, and Primmy has him lined out. Buzz and Munchkin both taken down. They lobbed in Izu's Hunter's Fury. Rồi ok, Xu lại đây. Hello Phong nha. Hello anh Xu làm bình luận viên. Không, đâu là bình luận viên đâu. Nay coi giải thôi mà. Coi của T1. Ủa, như mọi người đi hết rồi à? Ôi ôi. Nào, nằm ơn. Hay. Ui. 4-3 rồi. Absolute chaos. All I could think in the middle of these rounds is so much of this is just going to come down Xu vừa mới đi ăn cơm xong á. Who finds that one moment to change the game. Finding that kill. Huge. This one even huger. Jeez. Then Leviathan misses with the op shot. Izu knows. Nice. Got an opportunity. Whose timeout is it? Tao bên nào đây? This could be anyone, but it's going to be Full Sense. Full Sense. Just absolutely bizarre. Yeah. Makes slightly more sense that it's going to be from the FS camp, but still could have been either way, just given how reckless the teams have been in these rounds. Tạnh mưa rồi. It just feels
so scrappy right now. You know, so much of it has come down to these standoffs. Just both teams kind of eyeing each other up with. Ủa mà mọi người thấy Mitsu ổn không vậy? Just comes down to who can find those big Mitsu ok không? You thought, oh, Primi gets a double, he gets a triple. Certainly, full sense it's going to do this, but you got Izu, you got heavy hitters on both teams that can, in the snap of fingers, completely change the dynamic of a round. So I'm just along for the ride now. Let's just have some fun. Ổn, còn T1 thì không. Look at that. Đây 4-3 nè. You're clawing your way out of the chasm. He is dragging me back from hell. So we can. What was it? Constantine? Was he the one? Hai smoke. Map này buộc phải chơi hai smoke mà. Hai bên y chang nhau. Okay, then I'm not completely crazy. Well, not completely. Hai ini, hai smoke, một duelist ở phải. Full sense is like. Let's go back to what Chít we bò vào did. tay án. 4-3 nhưng mất tới hai súng, trở lên không vui. Ôi. Trận này chip bò vào tay à? Phải. From T1 off the back of a timeout. Munchkin does love those. Stacks tuck into the corner. It's a mid push. Munchkin gonna disrespect his opponent. Ôi. Miskin. 4 thằng luôn trời ơi. Bắt được một nè. Ui, start ơi. Rồi 2k kill luôn. Một sao thùng. Barrel spotted. Buzz calling this. It's the relay bolt gonna be sent in. It's gonna be Meteor taking the kill for as his own. Should know widely where Primi is at. Buzz got a shorty. He's just trying to drag it. Hay. But no, Buzz slides in. Nice. Fight and will be able to win it out. T1 with the defuse. Gonna be gaining the lead up by 2. Yet again. Rồi ok, với anh Thạch với Hồ bột quân ty rồi. This is great. I mean, you've got the sight. Stacks doesn't get much. Got a big advantage. Oh my God, Meteor! How in the world did you find that kill? That was Cruz. Anh Thạch làm 3 luôn. Spotted. I think he was apologizing to Munchkin there for what happened in mid, maybe, or I'm not sure. Congrats, Stacks. Yep. Big achievement. Everybody on T1 now with that 2,000 kill badge. Ui, lộn Munchkin. Yeah, Munchkin. Thôi Munchkin lấy được. Shows full sense, well aware of the nonsense that Munchkin is trying to get away with. At least doing a good job handling that. That is not an easy task. They're going to group up. They're going to try to deathball their way through. If Stack sends it right now, this could completely upset the attack. And, well, Leviathan's going to be caught. Jit Boys, Sprint Forward can't go for the slides in, but Primi has already made his entrance. Gets himself 2 kills. Izu looking to try to re-clear this one, but it's going to be Buzz just sprinting in, shorty in hand. Able to collect that one, slide across now the overdrive play. Cruz is dead. Góc cuối, chiều lo yếu. 51. Rồi, nice. 6-3. T1. Certainly looking like they have found their footing and they're starting to run away with this happen, with this map, much like we were seeing from them on Pearl. Yeah, and there's that shorty I wanted to see from Buzz. Allows them to end Primi's reign of terror in this round. Golly, he's so fast. I got in just before that 0 point. I mean, had that. That almost went badly for Buzz. Yeah. Had the 0 point. Managed to intercept the jet as well. This could have been. Đúng hiệp 36 luôn mà. Primi able to do well to come away with 2 kills, but they're now on the back foot. Jit Boys, he's got a Marshall. Buzz has got an op, but they're both gonna win. Except the ways for now as Munchkin tries to slow things up. Just clears out the drone. Re-wraps back through halls. Well, created some space. Izu, he's chipping down on Leviathan.
Levi yếu. Ô hay. Right when he thought the pressure was finally off. Oh, and that hits. Oh, they clear it. Yeah, just the one player that clears it. Now it's going to be a jump through this one way. Ui, mém cheat boy yếu. As Primi updrafting blind and short-sighted, now a fragment layered in as well. Hay, sát rồi. Killer cuối luôn. Down with the weapon, Jit Boys falls. And that leaves Kahlua to his own devices. Beautiful timing from Munchkin in particular to get there. Get the util in place, but Izu just so annoying. Creates such a mess of things for Full Sense before they can even get that execute going. He's 12-4 and 2. He's Vãi nọ mình skin 17 à. good on everything. Hitboy 16, Premium 19, trời ơi. He's just an unbelievably talented player. He's one of the best. So you go for timing out of this. Obviously, the door. 7-3. He'll just wait. See if anyone goes pushing this angle instead. And looks likely to retain his weapon. Will do so, but that is a lead at the half now secured by T1, who can look to bubble this up. Yeah, now they're really starting to get a good read. They're able to successfully create some pressure. Back of big plays like this, he really lit up Jit Boys there too. And again, that Storm Surge hit exactly when it needed to. Primi just panicking, trying to get up in the air, hoping that he doesn't get thwarted. But the initiators for T1 having an absolute field day right now. A lot of good flashes, a lot of good util. The knives getting great information and great value for stacks. Always change sides of the maps. Doesn't find anything here though, so see what Munchkin can do. Không biết sao có chợ đêm chưa? Ồ, cái này tôi chưa biết nha. Ủa khi nào thế? Khi nào có chợ đêm vậy? Thôi mở rồi. Ui. From the Full Sense IGL, buzz on the floor, but they still have to contend with Izu. Goes to the pyramid and locks on for that kill. Look for the second from Horizon. Will manage. Vãi nồi. Double up his own score. 2-3. Now can be brought around. The pit is going to be in play. Hai xà kích hoạt. 9-5. Ồ. Tức là còn 7 ngày, 1 tuần luôn. Rồi lộ anh Thạch rồi. It's going to be a long rewrap as Jit Boys going to look to just go ahead and pinch in from the door side. Given the time, given the surround, this should be a one-sided affair. Then again, it is Meteor. He's got to re-clear into main. Nothing's going to be spotted here. Jit Boys gets closer. The snake bites can be exchanged. Time can be bought. And Meteor will try to disrespect this, but he will fall. So Full Sense breaking what was a 5-round win streak for T1. Give themselves a 4th-round win. Yeah, it's just that quick pivot into mid doors. Cruz able to deny the operator. This is the key kill in the round. If he doesn't find that, T1 probably wins this. Jit Boys, woohoo, lucky. Stacks doesn't find him. Down to 32, but okay, let's see if Full Sense can make this a 7-5 half. Primi's got the op. He's got a Blade Storm. Kề rau cối đổi phe nè. Even remotely going to be in cycle. Kilo one away from a Hunter's Fury, so things to consider here for Full Sense to get this closer. Stacks scaling through mid, has Munchkin with him, Buzz in tow. Meteor just chilling for now. Ooh. Damage exchanged. And it is, but Leviathan, okay. Phải. Anh Thạch ơi. Really rough go of it after a very solid previous map. Hay, đổi màn thành công. Ui rồi. No way. He's so good with the movement. Immediately peels back, yeah. Spot out here from Munchkin now. As he's awaiting this push, and he cannot take Primi out of the sky. Slices and dices. 7 năm luôn mà, trời ơi. Neck to neck. Just how good is
the defender side of Full Sense. How good is the attacker side for T1? Big comeback here late, but they get there. Remy, just forget it, man. Look at that. He knows that he doesn't want to challenge right there. Has the ability to escape. Just has Munchkin in trouble. As 0 point gets out a bit sooner. Yeah. And yeah, Stacks could potentially deny that away, but critical timing found by Premi. Very well done. So, ends up being quite close to the half, despite how things were looking. These last 2 rounds collected, salvage things fully for Full Sense. For sure, and Izu, a lot of those rounds in the middle. Izu in B. For T1 that they were winning, on the back of some pretty impressive play from him. As usual. Kinda, no matter what, he's fragging. No matter what's going on with T1. We'll have to see. That's got to be the... That is hellish. I mean, it says Munchkin above. It does. His portrait of Dorian Gray. The name escapes me of a famous Japanese horror manga artist, but it reminded me a bit of one of those. Certainly had the vibe. Yeah. Well, now. Back into the half. 3-2. 1 pistol lead for T1. Full Sense. Collect another here, tie that up, then they are going to be looking good to tie up this map and maybe even gain the lead for themselves. If you commit to this push for T1, got a pretty wide open A site because it's just elbow being pushed by Full Sense. Yeah, so it feels like you kind of have to come away with a kill on the Meteor to really find the value from him, but he's already going to be drifted away. Recon sent out. He's just going to sprint, join in with the rest of the team, so there will be a massive flank coming in at their heels, but Spike is going to be in play for T1. Spike planted. Ôi ôi. Stacks. Contact, some damage out. Một city 3 mid. Shock Dart still have a recon here. Wall going up, recon sent. Cleared out, no ping. Ủa anh Hạch ơi. Meteor struck down as Cruz finds a kill. Relay bolt forces them all here into the corner, but it's going to be a crunch that T1 they have to profit from. Now into a 2v2, but the time of working against Full Sense. Cố tam đi. Buzz and Stacks playing together, spot out the dink there on a Kahlua, puts him to 52, and that should be the round over. The time is just not going to be there. Slide in. Covering fire, needs to stick it. The clear not going to be coming in, and he's just not got it. Ui ơi. 0-3. Vãi nồi. 3 giây. T1 will scrape by. Vãi nồi 0.03 giây luôn mà. Trời ơi. Oh my gosh. Ui, tí gì thua. Oh, sure, Cruz. This is unfortunate for Premi. He dashes right into a T1 player, and it kind of stalls him. And it sort of prevents Full Sense from really getting into there. I mean, great efforts. Yes. From Kahlua to keep him protected. As well, Stacks is just racking them up. Man. 20th clutch. He's collecting. Đơn thứ 20 số lượng clock à. He's had a lot There's someone out there be like, he's got 20 clutches today? Man, that's crazy. What a day he's having. Yeah. If someone had more than 5 clutches in a day, that would be pretty nuts. Well, he's dead. Premi's found 2 in the Classic. Stacks and Munchkin have both fallen. Izu, though, okay. Looks to course Ôi, hai Izu, hai. back into the right timeline, and he shall. Rồi mất 3 súng luôn mà. A lot more costly than you might have anticipated. T1 make it 9-5. À, qua một nhịp vào khác chuẩn bị nổ. Let's see this again. Yep, that one, sure. Sure, no, I need to see this. He just pops out a door. He pushes the door, and the tail straight back. Thank God for Izu if you're a T1. Mất skin 21 nhưng bị 2 acid không có gì. Số lượng hỗ trợ cao à. Hỗ trợ thì được á. I think he's the ultimate creator. He seems to hold all the power.
Won't walk down. Second shot from Premi will be able to connect, and Jit Boys continues to fill that space as well. So stacks now will fall. Buzz not quite able to steady the aim there. Only finds a tiny bit of damage in the long run, and that leaves now Munchkin and Izu to their own devices. Well, going to be watched here, but are they going to be able to get out in time? Yeah, indeed. Just barely scoop the spike up and leave, but that means Premi can tell them. Grabbed it. Don't know where they're going. They're not making any moves on the map off of that info, though. They're just holding B. Maybe Munchkin can at least get the plant down here. He's just stomping across here. No care in the world. Somehow, some way. He's not wrong. 2 sheriffs in a dream. The unthinkable here for T1. I mean, this would be such a back-breaking round for Full Sense, but a 2v5 with this weaponry should be all but impossible, as Munchkin on camera. Look at me. Just walking out into it, but Izu able to find 2 kills. Leviathan and Kahlua both taken down. Munchkin finds Cruz, and surely not. Hunter's Fury drawn in. Izu trying to play this one out. Solo has to cancel it. Still has the double shock darts. The first one going to be going in. Premi tagged up, but not going to be killed off. No. Will be stuck, and my God. It might not be the round of victory. It could be a moral one to make it so close. Ui, mém được rồi. I just was like, yeah, certainly not. Dare I forget that Izu is one of those players with a sheriff. Oh my God, that second. Just disgusting. I mean, he gets Premi to 17 off those 2 shock darts as well. I think the first one just a bit offset, unable to find that full burst of damage. Yeah. But whew, that was crazy close. As yeah. Well, if we get word what's going on, obviously we will relay that over to you guys. Hopefully it's going to be a fairly quick fix. Looks like it's something perhaps on the Full Sense side. Hopefully it doesn't take too long here. I don't know, man. Izu's just kind of hitting another plane of reality. I mean, as good as Premi has been for Full Sense, Izu's maybe better. Looking incredible. Oh, I mean, he's... No matter what you put him on. I mean, I wouldn't be too shocked if this is a tech boss because Full Sense is like, hey, can you just check out that PC? Yeah, yeah. Please, that one over check him, PC. Yeah, there's something just a little fishy about it. Those sheriff Yes, shots Bauer. aren't normally. Oh, that's a good T1. Trời ơi, làm ba đi. You know? Birdo? Penguin. Penguin? Is it a penguin? I think so. I don't know. I have no idea. No idea. Just do a little research for me so I can the Google real quick. in the future make fun of their mascot. Yeah. How much would it take? Ati. Its name is Ati. Ati? Yes. And what kind of animal is it? I mean, it's a bird, I think. I assume. Well, I don't know. All that's coming up right now is the AI description, and it is quote, a super adorable creature designed to bring fresh energy to the team. And then in the appearance description, it says a small white hatched creature. What? So white hatched? White and hatched creature. So it hatched from so it could be a serpent. Yeah, there's that. Hầu như toàn bị về lỗi bàn phím không nhỉ? Bàn phím à? It is adorable. As it turns out, I don't look into mascots too much for these teams. How much to pay you to fight the mascot? Like somebody in a giant mascot suit. Yeah, it doesn't matter. What am I fighting them with? Your bare hands. Oh.
Like just throw down, like UFC style, like totally legit. They're down to fight you too. It's not like you're just assaulting them. Oh, just like, I don't know, $5. It sounds like it would be fun. Are you kidding me? All right, I got $5. Let's go. Where's the mascot? I think, yeah, they need to just bring the mascot in. Or that. Whoa, okay, yeah. Whoa. See, that's what I'm going to do. Let's not do that. No. I'm going to do that with my fists. No, that's not. Oh, well, you okay. Poor guy. Poor Adi. You ever watch those videos of like mascots playing American football against like kids? Oh, They're just absolutely destroying. Yeah. Nice. I mean, they're plushy. You just run them over. Yeah. Just shove them out of the way. It's the one that there's like a baseball team. I think that has a guy who's like basically an Olympic level sprinter, and they get people out of the audience to like race him around the field. Oh. And he gives them like a 40-second head start, and then he just absolutely dunks on him. Yeah. In Milwaukee, they race like hot dogs and sausages. Like they put people in them and they have them run. What do you mean they put them in? Like in like a hot dog costume. Yeah. Okay. Not in like an actual bun. I was gonna say, like, is it like a hot dog shaped like car? Like a little, No. Yeah. Like a mascot suit. Okay. Well, we are finally back into the game, so apologies for that. As T1 widely going to be finding themselves onto a relatively empty A site. Leviathan having to back away. Go. They just sped up here. Munchkin is like, they're leaving the front of A open. They're leaving Leviathan on his own. I think we can outpost plan him. You're going to use the snake bite to delay. That locks off 4 people for now. This wall won't get any value here for full sense. There's nobody back there. Làm ơn hãy kết thúc nhanh đi. Getting that rebound, but Meteor's going for a reposition all the same. Use that fast lane. Tried to slow things down. They're pushing past this one. Izu going to be backpedaling for the moment. They're going to have to push forward into this cove. Izu. Hai Izu. Rồi, làm được 2. Rồi. Muskin làm 2 luôn. Level yếu. Rồi, 16. Ui. Nice. Yeah, I mean, this is kind of the T1 we saw in Pearl, where they get into a post plant and they're just basically unbreakable. Their decision making is so good. Izu sits down the top 2 performers on this map for full sense. Primi and Jip Boys. And then from there, just a cleanup, and you can't let them get into those post plants. That's where they are so disciplined. 21-9 now for Izu. Munchkin's got the reckoning. Bladestorm popped immediately for Primi on this eco. Jip Boys, just the Bucky playing forward. Knives in hand for Primi. Could try to updraft over the wall. That's what I was thinking. He's going to have some deadly accuracy, though, as he's going to be able to hear these footsteps. So, multiple players caught, rotating through cannons towards this B side of the map. So 3 players in position to try to counteract this. Not taking their chances. They're just going to be sending out that reckoning as well. But he revealed 1-on-1. Primi finding a timing. Clean up a kill on a Munchkin. Very swift from him. Push out of the smoke, though, and Izu continues to be the final boss. Leviathan dead. Kalua with this sheriff. Trying to see if he can give an opportunity, and he is, but Hai flank. that much faster and has him out. 1. Stacks down forward. Hay. 1-6 rồi. Sắp win rồi. 11-6, T1. 2 more to go to close this out and lock up that first seed. Well, despite their best efforts, full sense, just not able to cling to life long enough before Izu decided he's had enough. Great cover fire. I mean, the crossfires, the protocols now cleaned up for T1 since Bind, where they kind of crumbled apart. Woo! Nice final one there. Timeout. Yeah, gonna need a little bit of time for a timeout. Timeout. Tầm bắn từ Fusen. Được timeout cuối cùng. Because I think, again, a little bit of proactivity here from full sense. Just playing for full retake isn't going to cut it. Going to have to start taking some risks, pushing the map a little bit. But
T1's done a good job of starting to become a little bit more difficult to read, moving across the map pretty quickly. And they haven't been able to match, and they've gone a little bit of quiet on the backside. You know, Primmy's still doing his job. He's still getting a lot of kills. Jitboy's not bad either. Widely iced him. I mean, think about how hot of a start to this map he had. Yes, he was at like 10 kills at the same time that Izu was, so. It has been a slowdown, and Leviathan, unfortunately, just not having as much success anchoring as he had on Bind. See that Leviathan from the previous map, and that Leviathan from the series earlier today. Poison orb emitting. Is Meteor just going to be strafing over here solo? Primmy tucked in behind the box. I don't think they're going to have much of a read on this. So if Meteor continues to scale, especially if he drops out of window, which he will, that noise is going to be made, and Primmy can now get ready for this punish. Nowhere who runs. At the meantime, here comes the push. Oh my god, he's going to knife him. Fantastic. Finds the catch. Vãi cả. Dạ, anh Thạch bị dao à, trời ơi. Ông anh Thạch bị chim rồi. Rồi xong luôn, khó rồi. Còn lại start 1v4. Lộ. Ôi trời. Cannot escape from the relay bolt. Jit boys will be able to find 3. Full sense, still yet some fight in them. They managed to convert off the back of the timeout. All right. Yeah, but this is kind of what they need to do. Be a little bit more proactive on the map. Challenge some of these contact fights. Get a knife kill. You know, the important things in Valorant. Got to be hunting for those. Sometimes the mental damage. That's exactly it. It has exponential growth. It does. Yeah, there's not even a consideration as, okay, it's what we didn't get to see is how Izu had died. Heard the Hunter's Fury going off as that knife kill came through. It's a nice little crunch play, and there's just no protection for him. Left him on an island, so very nicely done here from Full Sense, and a little bit sloppy in the setup here for T1 as well. But still able to afford some buys. This as well as the next. But a Hunter's Fury, a pit, and an overdrive in the hands of Full Sense now. You can see that T1's response is to group up a little bit. Khoan để xem coi T1 win là Check it out, and yeah, Buzz goes sliding in. Jitboy's able to peel back second as Stacks will hit the floor, but now with Izu continuing to excel, allows him to try to go for the res. He's picked up just around the lưu cái hình corner. này lại thôi. Find a further punish. Very well played here by T1, suspecting that that push was going to be coming through the double doors. Avoid giving up more kills, and now they pump the brakes, trying to get some curiosity, mistakes out of Full Sense. You're still stumbling. 3v2, làm ơn đừng thua. Một mốc. Còn nữa, còn nữa. Trời ơi, còn khỏe luôn mà. Reconsidered a wrap, but Izu and Stack's gonna play it safe, covering both Link and main. Can wait for the tap on the spike to make a play. Still have the fragment, still have 2 shock darts, so tons of delay built in. Shock darts now no longer in the equation. There's the fragment. Cruz getting the spot. Actually eats some damage as well. I believe one of those bullets catching onto him puts him to 31. Pushing out, they miss each other. Cruz is able to find it, but he cannot get the defuse. Ui, mà hơn là win đấy. 12-7, một round đó thôi. Just slimmest of margins in a couple of these rounds could be a world of difference in how this map turns out, to be honest. You know, you think back to the pistol or where it was .03. No, that is just great. Recon right through that tiny little window at elbow. Beautiful util from Izu. The drone into that recon was so great to clear that space and give them that extra man advantage. Well, 5
rounds needed here for full sense. Primi with the operator. Still those ults to speak of. Never got to see the investment there from Leviathan. Yeah. Cruz takes that. And the ping from T1 suspects that the op might be back pyramid. A lot of ults here too. Pit available for Leviathan, but he's playing pretty far back on B. And he's basically ensuring that this would have to be a retake. Oh, they get past just in time. Well, did he spot anything? It's hard to say. I couldn't quite tell. They're rotating. I think they did. Yeah, I think they might have seen a pixel out of position there. Chít boy sụp à? He's gonna have to sprint this corner if he wants to find value with the Bucky, but we'll just go ahead back away. Ôi ôi, một ngoài kìa, một ngoài kìa. Scale forward. Peek in. Nice little how do you do is Buzz. Ooh, sprinting out. Eventually he's able to plant his feet, finding that kill. Relay bolt. They try to save them off at the same time. Buzz going to be taken down off screen. Shit boys are collected with the overdrive, and Kahlua finds stacks on the entry. The pit immediately there in response. Lob forward, cleared out much. Lệ bị yếu. Lùi về kiểu không đây. Playing off of Izu's intel, opening up this A side of the map. Operator still nearby. It is 10 seconds remaining. 10 seconds. If Primi cuts him off in the pass, that should just be GG on this round, and it will be. Can he find the third? Ui, khó rồi. Cool, calm, and collected as Primi is full sense. Má free kêu cho Remy luôn mà. This looked like it was going to get weird again. But there's a couple extra players in mid here for full sense. And you win the front battle against Stacks. Not able to clear his way through the site. Yeah. And steady as she goes for Primi. Let's see. 4 in a row to force OT. It's going to be an eco mostly. Làm ơn, đừng kéo tới OT, làm ơn. OT mình phải trưởng. Kahlua still sitting on a Hunter's Fury. Off of their ults for a bit. Who knows, maybe Munchkin gets his. Maybe Meteor gets his. Alva around the drop to lose the series, so full sense. Get buckled in for this one. T1 always deadly when it comes down to these thrifty attempts. For now, Spike is planted. The pit is going to be Ok, Hansa kích hoạt luôn. They can get some information on his location just like that. And yep, they can drop it ASAP. Hunter's Fury didn't even have to do the job. Tại sao không may bắn cái scan vậy? Beautiful. Beautiful timing there. Bro, Hansa đẹp phải trưởng, không bắn cái scan luôn, chịu. Going over the top, looking for the spot. Tax scooping up that Phantom, is able to find one as Chip Boys will fall. It's Izu and Munchkin once again with these sheriffs, and it's Izu once again finding two. This time will not Tay nồi ơi. Decent attempt there, but the defuse is in and full. Tay nồi không bắn cái con trong Hansa đấy thì chịu. Made it closer than you would think once again, but kind of by the time Izu sprang into action, sort of already done. Oh, right at their feet too. Oh my god. And no one flipping that dart. It's hard to time it any better. Hard to place it any better than he did right there. Still right, and that's going to be the first time out of the map for T1. Well, you got a little bit of time here. Got some options to think about. Time đầu tiên cho T1. Trời ơi. Hasn't really been necessarily the operator that's given them problems or anything like that. It's just now the timings for full sense have been really, really good. And they're taking a few more risks on the map that are catching T1 out. So kind of curious if maybe you play a little bit more cautious, a little more slow off the rip here. It's T1, but I'm always nervous about Primi and that op just pushing you, taking space, finding those angles, getting those opening kills. So maybe some fast hits are in order. Maybe just one of those set executes that you've been drilling. Just see if you can end this now. Critically though, 3 ultimates nearly online for T1. Single charge away for the Hunter's Fury as well as the Reckoning, and then just 2 off for Stacks to have another null command. So they
can't get him in this round. If they can't find this one, T1 is still building up towards a stack deck. Primi though, gonna be spotted out. So now they know where the operator is. Recon had not been cleared, so spot out onto a couple of players and Chit Boys. Ooh, gonna be limping away. Chit Boy còn 72. Tag down to Spam 72. Chit Boy nè. Still alive. And it comes down to Meteor here. So the Bulldog tucks in around the corner. He's got Primi right on the other side. A bunch of noise being made. Is this drone gonna check? It did not. It absolutely did not. Hay. And now Meteor. Có hai luôn. Ngon. What a punish, what a timing. Hay, anh Thạch ơi, làm ba rồi. As Meteor once Ui, bắt được Remy còn bóng ra ngoài luôn, trời ơi. Rồi còn tapping được kêu lo luôn. Ngon. devastating kills and Kahlua can Nào, hãy kết thúc thôi. Let's end this. Cruz is tucking back, avoiding the recon. Ian Leviathan with everything to do. A 2v5 and Cruz 21 health. Một yếu. Potentially on for an ace. Rồi không có A luôn. Denied. We'll be able to find the kill. Anti-flash turn and Buzz. Đây nữa. to bring this to an Hay. Rồi, xong. 13-9 à, trời ơi trời. And they take the first spot in their group. So a bye awaits them. One win and they will Suất find đầu tiên themselves luôn. in London now. That's all it's gonna take. T1 runs the group flawlessly. Only dropped one map, and that was that bind today to full sense. Yeah, maybe have to reconsider going for that map in the future, but I think every team, especially if they're going to be going to London, every team internationally, globally, is going to have to consider banning the Pearl, as that continues to be a thorn in their side. So, some nice signs of life here, like the rebound that we got after losing on their map pick for full sense, be able to take down T1 on that bind map. Primi continues to look amazing. He had that ace in the mix as well, and we saw a really nice rebound from Chit Boys going into Breeze, but still just need to see that solid jumping Nice. in these series. They need to have those stronger starts. And now the concerning thing for full sense is where you end up in the seeding. 5 giờ 46 à. They win, RRQ is second. So if RRQ wins against DFM, they are second in the group. If they lose to DFM, then full sense is second. Well, I think. It is, we think. Pretty sure. Yeah, perhaps up in the air, but the one thing that we do know for sure is that T1 are at the top. Vẫn giữ chuỗi luôn. 5-0. Getting qualified to another international, and you know that Chuỗi bất bại rồi. to get back on that stage and to make up for the massive shortcomings that we witnessed over at Masters Santiago. But congratulations to T1 on the victory. We're going to get ready to send it down to the stage where we're going to have Bella standing by for a winner's interview. As it looks like she's collected Meteor, who had a massive set of plays to go ahead and close out that map. Well, T1 takes the win and gets the #1 seed against Full Sense. 이렇게 해서 T1이 승리를 하게 되면서 이렇게 메테오 선수 인터뷰 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. 감사합니다. Well, first seed secured and you take your perfect 5-0 record into the playoffs. And knowing that this match had so many advantages for you and your... Ok, xong. Rồi rồi mình còn thời gian tầm cái gì đây nữa vậy? Tầm 8 giờ là collab nên là chắc chơi NT chút vậy. Như nào? Full sẽ là cái gì? Vẫn giữ chuỗi thắng nhé.
Thế thì làm mấy cái đua xe trước giờ. Ồ, online race nè. Kiếm mấy này trước. Đường đua tiếp theo. Thứ hai à? Mấy cái đua xe anh farm online race là nhanh nhất. Top 1 20 năng lượng một lần. Ồ. Mà đánh farmer mấy này cái cần thêm tiền nữa. Ủa? Đi bay đâu vậy? Phải chữa. Nên tính suy nghĩ có cần để dành tiền rồi đi mua con xe mắc nhất không ta? Xe mắc nhất để đua online hoặc là để đua mấy con NPC nhiệm vụ ấy. Hay cần mua xe giá rẻ thôi rồi modify nhờ. Ủa? Nguy hiểm nào nữa vậy trời? Ủa, còn nguy hiểm nào nữa trời? Là còn kêu cứu bốp à? Nguy hiểm còn lại Lan đó. Vãi chưa? Má ơi,
Sao ta? Má anh đi giúp đánh con quái dùng kia mà còn nó anh là nguy hiểm nữa, chịu. Ai nồi. Ủa mà Soda ơi, em có nghĩ là anh cần đi mua con xe nhiều tiền hơn để chạy nhanh hơn không? Kiểu chạy đua xe online race hoặc là sao ta? Chạy nhanh hơn mấy con boss đồ NPC đấy. Hay là chỉ modify con xe rẻ thôi nhờ. Adhesive là deep được á anh, nhưng mà hơi dễ mất lái à. Ủa, phải rồi sao mình đây? Cái này trong Bởi là sao mình đi ngược đường thế này? Vãi. Má nó vãi cái chứ. Bởi là em nghĩ anh nên mua trước một cái xe máy. Tại xe máy summon ở đâu cũng được, còn ô tô phải trên đường mới summon được. Có xe máy sẵn đây nè. Nhưng mà giờ không biết nên nâng cấp chỗ nào nhờ. Động cơ anh. Động cơ cái này đúng không? Transmission này. Cái động cơ đây không nhờ? Thường
Engine à? Anh thấy dòng nào tăng cây thì nâng hả? Mà hôm nay nó cho mình xem đâu. À, dưới đây à? $20.000. Đủ ta, không đủ. Thôi đùa tiếp.
角度ね。 大量大量。風向きよし。ちょうどいい角度ね。 私に何か用？ Hai đụng hơi nhiều đấy. Nghe giọng hồ hết hồn má ơi. Hello cô Tin nha. Chào mừng cô đến với stream của show nha. What? Một biết show lớn lắm hả? Ôi trời mưa khó lái hơn nè.
Đúng rồi anh, trong bio có ghi mưa và tí làm giảm tốc, giảm độ kiểm soát. Mình phải mua cái mấy lốp xe á. Tuần nữa cái vô xem like thì cái ông nói phát thì bất ngờ và là xin lỗi, sorry. Ồ tuyết rồi. Lúc nãy trời mưa thì mình vẫn còn giữ lái được, không biết tuyết thế nào ta. Không sao, mút là được. Phải cái chữ. Ôi. Novus M1000. Phải mua xe à vãi. Cái gì vậy? Ủa khoan. Phải mua xe à? Xem coi. Novus M1000. Cái này đúng không? 350. Game chơi lấy kinh nghiệm mốt thực hành. Trời đất ơi, 350 ạ. Là về loss. Cái này giống như của mô tô đúng không? Trời ơi, tại sao lại có? Vãi chưa? Ông nhận ra mình quá nghèo để vô đây. Trời đất ơi, Panty One rất thích điều này. Trời ơi, tại sao lại có cái này ở đây vậy trời? Bro, má phải mua cái chip này để hoàn thành nhiệm vụ đấy chứ, mà 350 lận. Ủa cái này mua bằng cách gì? À trong đây giờ vãi. Một cái pack là 6 của 8 rồi, trời ơi.
từ hai cái nhiệm vụ này là phải có M1000 này. Gì đây? Nên giờ mua xe M1000 không ta? Nên mua xe M1000 không nhờ? Con đấy tầm 350 lận ấy. Để xem coi. Ồ vãi nồi. Cái xe lần đó phải chạy ngang F1. Mình check trong shop coi. $350. Này mình có 436. Anh thích 3 triệu là có skin thì đúng rồi. Mà anh đang suy nghĩ có nên mua con xe, cái con xe mà 350 đó không? Cái M1000 đấy, tại trong cái nhiệm vụ race nó buộc phải có xe đấy. Đây nè, cái nhiệm vụ này nè. Đây nè, Win a race with the Novus M1000 là cái con xe 350 ấy. Không có nên không? Xe 350k đó. Anh cứ mua đi, có 350k City Energy số mấy. Ủa mà nó tính bằng tiền này mà. Thế thì mua. Level 20 à? Một City Energy đổ ra được 1k for nữa. Chắc mấy cái này chắc cái nhiệm vụ này bỏ qua thôi. Về cái nhiệm vụ mà 1000 này phải bỏ qua thôi à.
Mà không cần thiết đâu anh, cái nhiệm vụ đó lấy đá kia chính chứ mấy cái mình cần là pawn mà.
chôn xe không summon được, cái summon được tiện hơn, với lại xe chôn cũng không đem nuôi được nốt. Rồi xe lăn. Vai nồi tày phải chưa? Cách xa kẻ địch tầm 100 mét hả? Ồ, đây kia chị nhanh đấy. Nhìn cái đuôi xong không nhìn game được nữa. Đổ qua sang góc nhìn thứ nhất. Kiểu nếu mà chạy xe lên thì không sao, còn nếu mà lùi xuống thì kiểu nó cứ sao sao ấy. Cái góc nhìn thứ nhất á.
Ui, trơn dữ. À, thấy rồi nha. Vãi nồi, tuyết đúng trơn luôn ấy.
Má xe tên đó chuyện nhanh dữ. ST79 à.
Nếu anh cần tiền thì em chỉ đó anh đánh NPC xong chôn là được. Vãi cái nồi. Vãi nồi thì đánh NPC à, trời ơi là trời. Cái dốc này là thua đấy trời. Canh sau bị chi nã hả? Đùa. Này thầy lố quá trời.
Hello Pokemon nha. Cái này sơ. Ồ, chắc nên mua cả hai bánh này đi. Đang hiện tại Snowy chắc nên lấy bánh này 58.000. Cái này mua xe. $73.000.
Ở đây mà đúng không ta? Hay do chưa tới giờ nhờ. Vãi nổi cái đừng. Đi nấy khai chưa ở gò vấp. Em ghé nhất cái setup pack dài để cùng phím cộng chuột. À cái pack chuột mà cỡ hình chữ nhật cờ. Pack size XL.
ちょうどいい角度ね。ここで勝敗を決めよう。今回の試合、こんにちは。取れるかな。Mấy vài cái chữ à. Cái tên này cái tên này thế.
Vậy anh nếu vậy cần cái xe gì, xe tầm cỡ bao nhiêu thì mới được em? Nghe cái tên này. Phải lấy cái xe có ít nhất 150 max speed á. 150 hả? Nghe cái tên ra này kẹp quá. À, cuối cùng
NT có chơi điện thoại mà nhỉ? Đúng rồi, chơi được mobile với cả PC luôn mà. Một 55 xem coi. Một 150 mát là con xe này nhưng mà tầm 650, có phải tầm 600 rồi, vậy chắc không đủ rồi. Em có khi đổi vùng nước Anh kiếm game RT bên store của Việt Nam em tìm không ra. Tại game này không có nhà phân phối bên Việt Nam mà. Nó cũng giống như Vua. Ồ vãi nồi, là cái mini game này à? 하니야ちゃんにする？ハニヤちゃんにしようよ。準備ならできてるよ。コーヒーでもデザートでもこのステイリーのエースアルバイターにドーンとお任せあれ。任せて。前にキュードカフェで手伝ってたことあるし、すぐ慣れると思うな。Đúng. Như nhầm nút hồi anh mở có với mọi người đi content cướp ngân hàng á anh. Khoảng 300k for một lần cướp thành công. Yên tâm là cái này không nhận truy nã. Ồ. Gì nhầm nút? Cái gì mà nhầm nút thế em? Letter series. Nhầm nút. Bấm cái nút
Coffee Origin nhằm nút tự quản thay vì chế độ xếp tự động. Vãi. Sao cảm giác như kiểu sao ta? Anh đặt restock lên 24 giờ đi chứ restock top nó hết nguyên liệu nhanh lắm. Để từ 24 giờ đó. Nhưng mà hình như đi cướp ngân hàng thì phải lên tầm cái tycoon level phải lên 10 lần ấy. Phải lên 10 mới chơi được. Ồ. Khó nhờ. Ủa mày biết? Ủa mày biết cách kiểu chỉ sang cái này như cha lời mà đúng không? Anh di chuyển nhẹ chút, nước nó có nó tự nhiên sủa gì nhanh vậy? Khó nhỉ. Cái gì trời, mấy công thức gì á, như kiểu nó không có trong hay sao ấy. Vậy mấy công thức
Sao nhờ? Ủa cái này đập à? Cái ly này trời ơi, thôi làm lại đi. Ly đen là chọn ly thủy tinh, cà phê xong kem. Ủa? Ok. Gì đây? Risk Revert Target with a perfect combo à? Anh nhớ stock lại cà phê. Cà phê hả? Cái đó hoàn hảo, không mất một khách nào. Nếu vậy giờ anh phải chọn cái món mắc nhất vào trong thực đơn hả? Để kiểu lấy được tích được cái này nhiều hơn đúng không? Đúng rồi anh. Nếu vậy phải bỏ. Nếu vậy phải lấy hai món này mắc nhất nè. 24 không có thì delivery. Ok. Cái này ổn rồi nhờ. Ổn đúng không? Is it okay? Đù. Bảo hay lắm em. Ok, có được cái ly này là tốt lắm rồi. Hay lắm em ơi, nice.
Tại kiểu gì ngày mai anh cũng có món đắt hơn để bán nên cứ yên tâm. Ok. 窓際の席はラブコメの約束の席。隅っこの席は推理物で探偵が犯人を追い詰めてそうで Không し mất ょ。 cách nào à. Ok, để thử này lần nữa coi. Lần này phải bắt thêm nghiệp. Ê, phải nói anh khách này lần nữa vậy? Uống 3 lần cái cốc này đó. Ok, nice. Bọn này nghiện cà phê. Và nói cái tên NPC hàng khách mà đem mà áo khoác thể thao màu xanh lá trắng đấy, và đầu quay lại 3 lần luôn, uống 3 cái cốc đấy 3 lần. Trời ơi, vãi cái nồi. Tự hỏi ôi trời ơi, anh này sao mà quay lại dữ gì trời, uống dữ vậy. Vãi cái nồi. Hmm, 7:30. Tầm 8 giờ bắt đầu. Thu người miền Tây mỗi cái nơi ở. Xem coi. Cái hai của Big Chan. Ui giời ơi, thịt đơn còn nhiều hơn nữa. Nhớ là này nướng bánh nè. Xem coi. Cái bánh này là đầu tiên những cái này. Bánh này xong mạch định là nó sẽ cắt sẵn lên đây. Rồi chọn được mà đóng vào đây. Kẹp trứng, nếu mà có cái trứng thì sẽ đây. Rồi ok. Nhớ lấy cà phê sẵn đi. Bánh thấp. Bỏ vô trong lò. Để chắc lên đây nhờ. Đúng luôn. Này là kiểu bánh táo hả? Ok. Dăm bông thì bên đây. Bỏ nồi mọi người toàn order cái bánh sườn bò kẹp trứng gì chơi.
Rồi giờ cuối cùng mới có người order khác nè. Ồ. Ok hết rồi. Bánh mì kẹp trứng ngon mà anh. Không, ý là anh biết bánh mì kẹp trứng ngon mà đa phần là kiểu bộ bánh mì á, bộ bánh mì mà Việt Nam mình hay ăn á, hay là kiểu cái bánh kiểu bánh sừng bò. Kiểu đa phần người ta bánh mì kẹp bánh mì ốp la ấy, kiểu ổ bánh mì Việt Nam mình đó. Su chơi NT hệ gì? Ồ, hello Chi. Ủa hệ gì là sao thấy không? Là mấy con nhân vật hả? À mà cái này là sao ta? Su chưa từng ăn thử một cái kiểu một cái bánh mà kiểu ở bên Pháp, Ghost Run thì phải. Chưa từng ăn một cái bánh đấy kèm với trứng lần nào luôn. Hay nó y chang như kiểu bánh mì ốp la à? Đúng không nhờ? Hệ cày combat hay hệ đua xe hay là hệ farm tiền nuôi vợ? Chắc ý là bản là chơi theo kiểu gacha waifu hay story á. Cũng có thể mà chắc là hệ farm tiền quá, thì phải tích lũy nhiều tiền hơn, giống như hồi mà còn chơi Play Together ấy. Mà công nhận cái này cũng hay thiệt, có mini game, game này tuổi thơ luôn mà. Y chang. Cướp NPC đi anh. Vãi nồi, thôi đừng, mình không nên làm vậy em ơi, mình không nên làm vậy. Artus Way. Ồ, Way tới à? Cái gì?
Ui. Nhiều dữ hơn. Còn thể thuần cướp xe đi tò nữa mà Su không dám vậy rồi. Anh đang đánh boss ALT tab sang chat rồi ALT tab ghi né phải cái chữ. Còn tầm 146k. Y chang cool coffee and hot coffee ở trial of ice and fire. Ồ, cà phê nóng và cà phê lạnh nè. Nên đi gacha không nhờ? Cũng đủ mùi ron nữa. Ok. 51 ron rồi nhé. Xem coi. Làm ơn hãy ra đi. Ui, không ra rồi. Không bao nhiêu PT rồi. 61 rồi đấy. 61 trên 90 rồi đó. Cái cơ chế này, cái cơ chế PT nó cũng bị chang bên 3Z. 61 trên 90 đấy trời. Phải cái chưởng game. Nào lên 70 thì nó sẽ drop nhiều. 70 à? Not sure. À, anh có thể chậm đấy lắm. X10 cũng có xa đâu, PT có bảo luôn mà. Cái này hình như tầm thứ 2 đầu tuần là nó sẽ tầm thứ 2 đầu tuần nó sẽ reset lại hả? Ôi má ơi. Lại má. Cái gì mà nhiều dữ gì trời.
Ôi má ơi. Má nó cứ tâm minh sao sao ấy. Má tại kiểu có tốc độ game kiểu nó không có kiểu đồng đều cho lắm ấy. Anh chỉ cần đánh đến khi đạt chi tiêu thôi. Thôi hơn nữa cũng không được gì đâu. エージェント Z 世代の主題歌に変えたら推し友と出会えるかも。 Xích xích phô mai ngon vừa là anh ơi. Thôi out game thôi, chuẩn bị rồi. Thêm bát mì cộng trứng trần lạch đã tuyệt đối. À mì với trứng trần là trứng chiên hả? Yosu. Hello. Khẽ nghe Yosu đó là cái con game ba set thì tôi quyết định tôi sẽ nghỉ tại vì nó quá lắm. Đương nhiên 3Z nó sẽ nặng. 3Z đương nhiên sẽ nặng rồi. Yes. Máy tôi chạy không nổi, còn trong mặc dù nó vẫn có thể chơi được, hơi lắc xíu. Nhưng cái vấn đề là con 3Z nó khiến cho con Honkai tôi nó lắc theo luôn. Hàng A quyết định nghỉ 3 set cho Honkai.
Honkai gì? Honkai bắp ba hay là Star Rail? Star Rail mà im bắt bà nó chả tới cái gì để mà chơi nữa đâu, im bắt bà làm phát lắm mà. Ok. Genshin với Genshin Impact là nó nặng lắm rồi đó. Đầu Genshin bây giờ là chuẩn bị 150 GB. 150 GB à? Vãi. Đúng. Tại vì chuẩn bị cho cái vùng đất cuối cùng. À, vùng đất kiểu băng tuyết á. À, 12/8 lận. đây cái code đây mọi người vào nhé. Và tự nhiên trong đây phòng mà tôi thấy hai đứa mặc dù có mình tôi quá. Vãi nồi hồi chiều coi T1 bắn trời đúng mệt phải trưởng. Nghe ông cũng hét trước tiền. Tôi ti con mà. Tôi hỏi nè, là có ông nào ở trong đây tên là Neko Yamamiho? Là ông Natori. Trắng à? Tại sao lại trắng? Coi tắt thở ác. Trời trước. Coi là chỉnh màu kiểu gì ấy nha. Tôi chả biết chỉnh màu, chỉ rồi. Tại đi trên máy tính chỉnh màu thì dẻo, trên điện thoại thì chỉnh Facebook. Hay rồi. Để xem, tôi là một người thích mocha nên tôi sẽ chọn mocha. Được thôi, tôi chọn màu đỏ. Ok, chúng ta còn 10 phút nữa mà vẫn chưa thấy Star với Akuma kìa. Anh chưa chiếu lên anh ơi, từ từ đang nhập tài khoản. Thân cô hồn lại. Nghe vậy? CKI rồi FMDQ. Quên chị thử từ Có phòng chưa? ok. Đây. Neko kệ kích hùng cô hồn, trong này có ai tên hùng cô hồn không đúng không? Kích nha. Ok, great. Tiếp theo là livestream. Về Ngọc ở Steam nó bán nhiều nhỉ? Không, free mà em. Yes. Kể về tôi hỏi mọi người là mọi người có muốn mở cho nó rộng rộng ra để cái mấy viewer vô chơi chung không? Chắc là không nên đâu, tại bị đá stream ấy. Ok. Hiện tại chỉ mới có 3 móng thôi, chúng ta còn 2 móng nữa. Nhưng mà 5 người thì sao đủ không? 5 người nổi không? 6 hả? Dạ, chỉnh tối đa lên thêm một cách. Rồi, chờ chọn ở đây. Rồi ở đây chúng ta sẽ có Korea và chúng ta có Natori và Lucifer lại đây. Ok, kích Lucifer kích. Trong này có ai tên Lucifer không?
Ông chỉnh cái phòng thành private đấy. Tôi đang chỉnh công khai, tại vì có vài ông tôi chưa có add làm friend nên là Có cái mã mời là vô được cái là kiểu chỉ cần code là vô được đúng không, chứ không cần phải là bạn mới chỉ vô được đúng không? Đúng rồi, code là vô được. Ok. Rồi số lượng nhiệm vụ này đi bạn bè. Gần 7 giờ rồi. Còn 7 phút. 8 giờ mà làm X-Star mới giảm. Để xem nào, chúng ta còn thiếu ông gấu hồng đâu ơi. Có khi gấu hồng đang ngủ quên. Gấu hồng ngủ quên mà nữa chúng ta có lý do để bắt làm không? Giống như Kuma Be á. Kuma Be. Cái bộ đó nè. Trời, hồi trước tôi có coi. Cu vải. Cu tê không nghe. Cu tê mà. Giờ có season 2 rồi mà chưa coi. Ông Su, ông có hay coi ma pháp thiếu nữ không đấy? Ma pháp thiếu nữ điển hình là bộ nào? Kiểu nó là một cái hệ loại hả? Mà ông hỏi câu đó là biết chắc chắn là ông ít coi bộ đó, hệ loại đó cực kỳ rồi đó. Tôi chả biết lý do sao nhưng mà Natori và tôi đang liên tục chơi vòng vạch cái thuyền. Sao chưa thấy em Sùng nhỉ? Từ từ mới tạo tài khoản. Thiệt luôn. Tôi nhớ là mình từng thấy ông Su ông chơi game này mà. Nhớ nhưng mà quên mất tài khoản kia rồi. Wow, tuyệt vời. Tại lâu rồi có chơi đâu, toàn chơi lúc mà collab thôi à. Tuyệt vời. Vậy là chúng ta đã có lý do để chọn ổng trong suốt cái stream này. Đúng tài khoản này vãi. Vậy là chúng ta đã có lý do để chọn ông Su trong cái stream này. Đúng tài khoản tao luôn rồi. Vãi, cái nồi thì tao đang nhìn một khác kìa. Trời ơi. Ma pháp thiếu nữ mấy bộ hả? Thì cũng có từng coi mấy bộ trước đây á, mấy cũng lâu rồi. Không nhớ bộ Win mọi không? Mọi người Korea với Natori bóng ép đi. Ok, đồng hành à. 1, 2, 3. Đang chỉnh stream. Yes. Kể ông Su nghe là tôi cũng lâu lâu có coi mấy bộ ma pháp thiếu nữ thì mấy cái bộ mà nhân vật nó cute học mèo quá tôi lại thấy nó rất là chê nha. Kiểu nó chê vô cùng luôn. Nhưng mà bữa tôi có đọc được cái bộ ma pháp thiếu nữ ở thế giới fantasy. Wow. Ông nghe cái tựa đề ông nghĩ nó sẽ có thể loại gì? Ma pháp thiếu nữ rồi còn vừa là fantasy à? Yes. Cái gì nó Phan? Mấy ông nếu nói chuyện bằng Discord thì mấy ông nên tắt cái mic của game nhé. Nó sẽ bị ban.
Ok, vậy thì ông Su, ông nghĩ nó sẽ có thể loại gì? Không biết nữa. Ok, kể ông nghe là nó sẽ không có thể loại ma pháp phí nữ và cũng không có thể loại fantasy, mà nó có thể loại dark fantasy. Ngoại cả Dark Fantasy. Yes. Lần đầu tiên nghe đấy. Dark fantasy nó cũng được tính là fantasy, nhưng mà nó hay gì cho ông thấy một cái thế giới đầy phép màu của thời Trung Cổ, thì nó lại là sử dụng những cái chiều sâu đen tối của thời Trung Cổ nhiều hơn. Ồ. Thường ông sẽ thấy một vài bộ mặc dù có cảnh máu me be bét nhưng mà nó vẫn được tính là fantasy, và ngược lại thì ông sẽ coi cái mức độ khai thác chiều sâu đen tối của thế giới đó như nào. Và cái bộ tôi đọc thì mới vừa vô nó đã cho ông thấy cảnh một bé gái bị một con rồng khạc một phát chết luôn. Vãi trưởng. Và nếu chỉ khạc không thì nó rất bình thường, đằng này nó khạc còn đúng một hai bàn tay. Ui dồi ôi, nghe ghê vậy. Nút vô game là bấm mic trong game lên nha Sora ơi. Vô game là bấm mic trong game lên. Rồi và tấm Discord. Dạ chuẩn rồi đấy. Kiểu bên cái gu đất thì nó sẽ biết ngắt mic ở lúc nào, tránh trường hợp ông nào chết rồi vẫn bật mic lên nói chuyện được. Thì đấy. Từ tắt cái mic Discord thử trong cái Google Docs phát. Ok. Alo, nghe thấy không? Nghe tiếng nó rõ. Rất khổ. Gấu hồng đâu rồi? Chuẩn bị này nước bị luộc nào? Chuẩn bị luộc tức thôi, chuẩn bị đem con vịt màu đen nó vô làm gà ép. Ở đâu? Thì tìm bắt. 1 phút nữa rồi ta chuẩn bị cái món gấu nướng, gấu hồng nướng. Ôi ra tôi nhìn thấy cái cảnh này, tôi thấy ông gấu bị té sống luôn á. Còn nữa ông chưa vô té sống không luôn. Có gấu ăn rồi. Giọng tôi nghe rõ mà đúng không? Dạ, giọng khá là rõ. Đang nghe. To lên hả? Kìa. Ok chưa? Ok rồi. Nếu mà thấy là ma pháp thí nữ thì còn nhiều lắm, mà tôi có mấy bộ trước đây là không biết cái tiên nữ Win không? Win gì tôi cũng chạy kiểu ngày xưa đúng là cũng có coi chung. WINS á. Dạ, tôi biết mà. Mà ông tin nổi là tôi thật sự hồi nhỏ là tôi ngồi chung với bà chị và cày hết tất cả phần của Win. Tôi cũng thế nè ông ơi, tôi ngồi coi chung với em gái tôi á. Còn tôi coi chung bà chị. Bà chị Win đến mức phải mua một đống hình dán về mà dán đứt cái tường luôn. Đứng yên đi ông ơi. Ok. Hãy chấp nhận người tác động. Sao tôi cảm thấy một cái sự phân cấp trò ở đây á, sao giống ông màu trắng không đây làm gì. Ok, đã qua hơn 1 phút và chúng ta có thể té sóng cùng nào. Hãy đem này nước sôi ở đây, ta cùng nhau nhúng con gấu hồng vào, ta cùng nhau nhúng con gấu hồng vào nè. Yeah, tôi đã đoán trước được, bởi vì tôi và Long vô là những con người thích nói chuyện nhiều hơn là giết chóc, cho nên là chúng ta hãy chiêu linh hết mức có thể. Về trường hợp tôi là Bịch thì chắc là tôi sẽ xin Mong trước khi mà nói chuyện. Hello. Là gì vậy? Ok, tôi sẽ gửi lời chào đến đám viewer Vtuber. Dạo sớm thế.
Mới bật luôn. Yes, ông nào muốn gửi lời chào đến các viên của em nào? Không phải bạn, không phải bạn anh mà là giống như quản lý nha. Gọi là quản lý. Tôi không được tính là quản lý đâu mà, tôi chỉ là hạt viên thôi. Còn quản lý thì nó là nô lệ rồi. Sao có thể nói vậy được? Tại vì cái ông quản lý chúng ta sợ muốn được như vậy đó. Đem nước lên, đem nước, chuẩn bị đem gia vị thêm nữa. Lúc cũng không ngờ mới bật luôn, gần như là bật 1 giây. Bây giờ sao tôi biết không? 3 giây à? Tôi nghe cái tiếng ông chào người ta là quản lý có khác. nhân tướng hợp nhất. Mặc dù đúng là vậy. Kiểu dạng quản lý ấy. Cho nên là nó bạn thì cũng đúng là bạn, có thể. Tôi kể ông nghe là lịch sử đen tối của quản lý chúng ta. Kiểu ngày xưa mọi người vẫn kêu ổng là quản lý nhưng mà ổng cứ muốn được kêu là nô lệ. Quay một 7 người mọi người tính chơi một vệt hả? Đúng rồi, chơi một vệt thôi á. Kêu ổng là nô lệ đi. Hoặc là ấy là ổng ổng đang coi stream của tôi rồi nên là nãy giờ ông nói gì là nghe hết rồi. Tôi biết tôi mới nói. Tôi biết nên tôi mới nói đây. Đấy, có gì hai người nhắn tin giải quyết riêng đi nha. Nói chung là tôi đó giờ là nói xấu tiếp và tất cả mọi người đều biết chắc là không nghe. Kể cả gì tôi hay lấy ảnh đường mọi người để chọc mọi người. Cái gì đây? i5 12.600k men Z790. Nếu là có ông Binh bia vô nữa thì là tầm 4 người à? Ủa là 5 người chứ, 5 người. Mà thường thì ít nhất là cũng... Này thì việc mà tại ngỗng đi chung là phải chịu. Đấy là chịu. Nói chung là chiêu quản lý đùa thôi. Đấy là em không cần phải gắt đâu đó. Quản lý anh hay đùa ấy mà. Quản lý chúng ta rất là định diện. Quản lý chúng ta có thể ấn nút một phát và một số hành vi sẽ được thay đổi. Nhưng mà trong đó sẽ không có tôi. Anh làm quản lý Vtuber có gì vui không ạ? Ôi rồi. Nếu bạn hỏi là cái gì vui gặp Vtuber thì bạn phải hỏi tôi là người đã kiếm Vtuber. Nhưng đứng một cái này phải để ông Thắng trả lời rồi. Cái này là đố ông gì thấy tôi bây giờ. Đây. Cái trò này đó cho Among Us xài suốt. Đúng rồi. Đây. Quản lý. Anh quản lý à? Quản lý thì không biết. Cái là em chịu, chắc là cũng vui đi. Nếu mà hỏi có gì vui không thì chắc phải hỏi Phóc này. Cho nên là không có gì đâu. Chắc là vui ấy. Ủa đâu rồi? Ông Phóc rồi. Ủa đâu rồi? Vãi nồi. Ôi rồi. Quay mấy Discord thử coi. Đúng là Alo, hốt đâu rồi? Alo, kể mọi người nghe đó là phòng lâu quá nó tự out rồi nên là vào cấp mới nha. Hay thay đợi khi nào đủ người thì tạo phòng thôi.
Đợi khi nào đủ người rồi thì tạo phòng đi. Ok. Bây giờ chúng ta bắt đầu trò chuyện nào. Rồi ông Korea ổng tắt hết tất cả âm thanh rồi, nên là chả biết ổng sẽ nghĩ cái gì. Yes. Để xem nè. Chắc là ổng đang tự hỏi là tại sao phát phòng này. Natorim mới miệng linh và nói chuyện nào. Hãy kể những câu chuyện vui vui để khuấy động một không khí nào. Sao ổng còn trong phòng được nha. Học Discord lên. Bật âm Discord lên. Học. Bao. Trời ơi, ổng vẫn chưa chịu bật âm Discord lên. Ai nhắn Korea đi. Học. Tôi lên tôi lên stream ổng mà tôi nhắn ổng rồi. Là luôn, gọi đi. Trời ơi, ông không Để. Giờ có 4 người chơi gì giờ? Nói chuyện đi. Hai người kia vô trẻ qua chúng ta nấu luộc. Nói chuyện chiêu thôi. Học. Ngọc. Ok, mọi người nghe đó là meo. bất kỳ ai quen tôi lâu là họ sẽ bắt đầu đồ ăn người khác. Đồ ăn người tôi vô phòng. Đồ ăn người khác hả? Như ông có thể thấy đó là ông quản lý của tôi giờ đang đồ ăn viewer của Korea. Vậy rồi. Giờ mà dù ông xưa ông quen tôi lâu rồi nhưng mà ông vẫn chưa biết hay nha, chả hiểu sao. Thế là đừng lo, em cứ núp sau anh là được. Đừng lo, kiểu gì sao Korea cũng đòi ăn viewer thôi. Tôi đâu có làm như vậy. Korea hiền lắm. Những người từng nói câu đó bây giờ là những người đòi ăn viewer cũng như bạn bè nhiều nhất. Hiền lắm, Korea hiền lắm. Nghe là ngày xưa tôi gặp đồng nghiệp trong nhóm là người quen của tôi cũng lâu rồi. Xong lúc đầu hướng nội lắm, chọc ăn dài một khoảng thời gian, xong tầm tháng sau bắt đầu ăn viewer rồi bạn bè rồi đồng nghiệp ăn hết. Cái đó ai ấy, không phải tôi. Chắc chắn không phải tôi. Nhưng mà trong nhóm chúng ta tôi sẽ không làm vậy. Tôi yêu thương viewer của mình lắm. Có gì nhưng mà không là người ăn rồi. Hả? Ai ăn thôi. Luôn. Đấy là ai ăn. Ông có không biết sao. là tất cả những người ở đây ngoài trừ ông Suga đều đòi ăn không? Tôi có đòi ăn đâu. Có. Đứa nào đòi đem Korea nhốt dưới hầm, nhốt trong phòng, nhốt trong giường. Nhốt dưới hầm chứ không có ăn nha. Nhốt không có ăn nha. Bye. Thật không? Nhốt và ăn là hai khái niệm khác nhau nha. Thì nếu tôi nói ông ăn theo kiểu khác thì sợ. Kiểu nào cơ? Đem nhốt đem nuôi chứ có đem ăn đi đâu. Thằng Hầm ông này có bao nhiêu rồi? Nghe hoang dạ quá. Đúng rồi, nghe hoang dạ phải chữ luôn á. Cái gu mấy hoang dã hơn. Nghe cái gu mục đích của tôi nó không vô được này. Có bị cái gì không đây? Đơn giản là thất phòng rồi. Đấy là thoát phòng, nhưng mà cái phòng mới, cái mã mới này không vô được này. Cái mã mới là thoát luôn rồi ông ạ. Vậy cuối cùng là sao? Đợi cuối cùng là chưa có tạo phòng á. Chưa tạo phòng. Đợi đến khi nào đủ người rồi tạo phòng luôn. Chứ mà
Cái phòng để lâu quá nó đậm bị kích luôn á. Ok mọi người, hôm nay chúng ta Còn cái trường hợp đang giả là trong trường hợp ông Kuma ông ngủ quá về tối luôn đi. hôm nay Có lẽ là tầm 8:30 chúng ta phải chơi collab đi. Kuma đang chơi. Hôm nay chúng ta sẽ free talk nha. Mọi người, hôm nay chúng ta sẽ là một buổi free talk. Còn còn Google Đích thì collab này giả quá. collab hôm nay tất cả là cú lừa đấy. Cú lừa. Tất cả collab nghĩa là cú lừa đấy. Mà chả biết đâu. Để trong cái stream free talk nó thú vị hơn thì hãy kể những kỷ niệm đen tối của nhau nào. chịu, ai lại làm vậy? Mới cái free talk đầu tiên. Free talk đầu tiên mà nghe chết rồi. Kuro cũng là kiểu một dạng Vtuber ấy. Nếu mà em không biết. Tôi kể mà ông nghe cái buổi free talk đầu tiên của tôi là tôi ngồi tôi đòi ăn thịt đùi người khác. What? What the hell? What the hell, bro? What the hell, bro? Đúng rồi, là cái buổi free talk đó mọi thứ đang rất bình thường. Thế là tự nhiên có đứa hỏi ông còn lại là hãy chứng minh mình là con gái. Thế là cái người còn lại quyết định gửi một cái ảnh đùi. Và từ đó cái stream free talk ấy bắt đầu hoang dã một cách hết mức không thể nói được. Một bức ảnh mà làm hoang dã. Tôi kể mà ông nghe là từ khoảng thời gian đó là tôi hay gì đổi sang sưu tập Gundam, tôi đổi sang sưu tập cái khác. Sưu tập gì vậy? Sưu tập ảnh đùi à? Đó là cái thứ mà tôi nãy giờ đã nói với mấy ông. Hãy sử dụng bộ não của mình và suy luận cái thứ mà tôi đang sưu tập là gì đi. Ảnh đùi thôi, đâu còn gì nữa. Dạ, cho tôi cái ảnh đùi kìa. Ông sẽ không có đâu. Ông nên quên cái chuyện này đi. Kể mọi người nghe một cái bí mật khá là thú vị, đó là trong cái nhóm này thì chỉ có trong nhóm tôi thì có đúng một thằng duy nhất là nữ, còn lại là fanboy. Tôi là con mèo. Còn Korea thì ổng luôn chói mình không phải fanboy, và ổng cũng luôn chói mình không phải đùi ngốc, nhưng mà ổng luôn nói là mình rất là ngon. Vậy tôi hỏi mọi người ổng sẽ như nào? Đúng rồi, đây là quản lý, em có thể gọi ảnh là Thắng, anh Thắng cũng được, hoặc là anh quản lý San, quản lý gì cũng được. Cho nên là nói chung là chung một team của anh ấy. Sau này chắc có nên là một bài giới thiệu không ta? Không biết. Dạ cứ làm đi, tôi sẽ ông. Nếu ông cần một cái cốt truyện đen tối, sặc mùi máu me và những câu chuyện trầm cảm thì hãy liên hệ tôi. Thôi. thôi. Nói trung bình tôi kể một đứa em viewer của tôi về sự khác biệt giữa mấy hai bộ zombie của Hàn và Mỹ ấy. Hai bộ zombie của Hàn và Mỹ. Ông biết cái bộ The Walking Dead không? Biết, cốt truyện rất hay, cực kỳ thú vị, đầy tập người, nhân văn. Nãy tôi hỏi cái đứa viewer của tôi, nãy tôi bảo là kiểu nếu mà zombie ở Mỹ, The Walking Dead bộ đầu tiên đi là kiểu nó kiểu là Full HD, Full HD không che, nó là lấy style nha. Full HD không che cộng tại kiểu nó kiểu là nó soi mói được cái cảnh mổ xỉ sơi tái gì luôn á, ăn đầu ăn tay ăn cái gì luôn, sơi tái kiểu nhìn đầy đủ luôn á, không che một thứ gì luôn, không che gì hết luôn. Còn tôi nói cái bộ zombie ở Hàn, chỉ là cái bộ zombie ở Hàn đang hot, cái bộ gì ta, Our Earth Dead á, là kiểu mấy con zombie kiểu mình chỉ thấy cảnh góc quay là mấy con zombie đi cắn người ở cổ, thôi như kiểu ma cà rồng ấy, thành ra nó không kinh dị bằng so với The Walking Dead. Kể mà ông nghe là cũng có một cái sự khác biệt rất là kỳ quặc giữa bên Mỹ và bên Nhật. Là về cái phần phim hành động bạo lực thì bên Mỹ đúng nghĩa là Full HD không che.
Còn bên Nhật thì tôi chả hiểu sao mà mấy cảnh tắm bạo lực thì nó lại che khá là nhiều. Kiểu có che mấy phần mà có che mấy phần á. Hay là do tiêu chuẩn cộng đồng hay sao, hay là do luật nhà nước? Mấy ông nhỏ Phát ơi. Phải nói cái gì vậy cứu đấy? Hả? Vụ gì? Ông nói gì vậy? Tôi có nói gì đâu. Vậy ông nói tôi cái gì vậy? Đâu có. Chiếu, tôi có nói gì ông đâu. Liệu tôi có nghe nhầm không nhờ? Ông nghe nhầm đó. Tôi đang nói với video tôi mà. Ok. Ok, Ista hãy tắt cái vụ tắt mic và thả sức bùng lụa đi. Tôi đang coi lại cái vụ rồi sao cả bán im lặng hết rồi. Nãy Nista có một bức nên bảo ảnh đợi gì kìa. Không phải mọi người cứ nói đi, nhà tôi đang hơi ồn xíu nên là từ từ. Ok anh. Ok, wow, cái người cuối cùng chưa chịu vô là Kuma, và ổng ngủ quá nhiều rồi. Mà hình như mọi người thấy lần cuối là Kuma đang chơi Roblox đúng không? Ok, có lẽ chúng ta nên chuẩn bị hàng để đi thiến con gấu nào đó rồi. Đi găng ổng coi. Để xem nào. Có ông nào kết bạn lóc với ông Kuma không đấy? Hình như tôi có này, để tôi mở collab rồi. Không có, không thấy. Ok, với ổng mà ngồi chơi collab chắc là tôi nên xắt cây sắp ganh và tôi nhắm vô phần giữa của ổng ấy. Chuẩn bị nồi nước chưa? Chuẩn bị đem luộc nè. Mấy ông chọn gấu nướng hay gấu hấp hay gấu hầm? Gấu nướng đi. Mấy ông chọn kiểu nào thì tôi cũng sẽ chỉ mấy ông cách nấu tận tình nhất và thơm ngon và đơn giản nhất. Chọn đi. Nướng. Ok, nướng đúng không? Thì đơn giản mà mấy ông đầu tiên mấy ông bật sạch hết lông của ổng đi. Xong sau đó mấy ông lấy hết nội tạng ra. Xong sau đó mấy ông chặt từng khúc ra. Nhớ là cái phần thân thì chặt một chỗ, còn mấy phần tay chân thì chặt chỗ khác. Cái phần thân thì thôi mấy phần kia. Tôi muốn nướng nguyên con được không? Không, tại vì con gấu nó hôi khủng khiếp ra. Thịt gấu nó hôi như điên. Hôi hơn cả thịt. Tôi đang thắc mắc về mấy bộ zombie anime bên Nhật á. Kiểu nó vừa đầy đủ yếu tố, vừa đủ kiểu học sinh, nữ sinh và còn vừa hơi 18 cộng. Rồi còn hay có bộ zombie mà kiểu những người sống sót lại là trường trung học cấp 2, cấp 3 nhưng mà dạng lâu ly luôn á. Vậy tôi sẽ recommend cho ông xem một bộ là School Life, một bộ đó là anime học đường rất là hay. Đó là bộ tôi nói luôn á. Đó là bộ tôi nói luôn á. Rồi ông biết rồi. Đó là bộ tôi nói đến luôn ấy trời. Vãi nồi. Nhưng mà bộ đấy cũng buồn vì ít ở cảnh cuộc người zombie đã hy sinh. Tôi đọc hết chuyện rồi ông à. Thì bộ cái đó khá là hay. Nghe đâu là bộ đó còn chuẩn bị được reward nữa kìa. Reward hả? Vãi. Yes. Thay vì ra phần 2. Ủa mà tác giả của bộ đấy như còn sống đúng không? Hay lên bản rồi? Đâu, tác giả còn sống. Còn sống à? Chuyện thì nó end khá là lâu, nhưng mà nghe nói là anime chuẩn bị làm lại để cho nó hơi giống manga. Làm lại hả? Ủa khoan, School Life có anime mà. Làm lại bản anime đấy. Tại vì cái bản anime thì nó lại rất là khác so với bản manga. Kiểu manga là nó 100% đúng không? Còn anime thì nó có 35%. Là kiểu họ reward lại làm cho giống như cái nội dung trong manga á hả? Đúng vậy. Vậy tính khi nào không? Có lịch không? Không có lịch đâu mà chỉ nghe thông báo là vậy thôi. Thông báo là vậy à? Thì nó sẽ giống con Gapmata, con game Gapmata chẳng hạn. Nhưng mà tôi coi hết full tập của School Life mà tôi thấy
tôi thấy chắc chắn là sẽ ra phần 2 bởi vì kiểu chưa kết thúc đó, họ tới chỗ một ngôi trường khác ấy. Yes. Thường là review. Giống như có bộ Jojo đó, bộ Jojo là phần 3, chiếu phần 3 chiếu phần 1 sao. Tác giả thấy tùm lum quá hay là kêu hello Doãn Thị nha. Ok, sao mấy ông kia tắt mic rồi? Ơi khoan. Thắng kìa. Trong này chúng ta có một imposter. Tác giả hay ý tưởng rồi. À đúng rồi, nói đến tác giả lên bàn thờ mới nhớ tác giả của bộ High School Dead cũng lên bảng rồi đó. Cái High School Dead đúng kiểu chuẩn là zombie sinh tồn ấy, mà mỗi tội là sao ta, ổng tác giả của bộ đấy lên bảng luôn rồi. Đáng lý ra là bộ đấy sẽ có phần 2 luôn á. Yes. Bộ đó khá là được. Cái School Life cũng thế, ở phần After Credit chúng ta thấy có một cảnh có một học sinh nào đấy tới chỗ đi đâu đó công viên mà thấy một bong bóng bay bóng một lá thư ở dưới đất, là từ bên ngôi trường của 4 học sinh từng ở đó luôn á. Ở phần After Credit á, là chắc là sẽ có phần 2 rồi. Mặc dù cái phần thì nó là theo dạng kiểu quảng cáo trong manga. Phớt ơi, tôi không nghe ông nói gì. Mít ông cứ sao á. Lên bàn thờ hít mùi nhang. Ok, nghe rồi. Ok, sao mấy ông kia tắt im lặng quá vậy? Chúng ta còn 6 phút nữa trước khi chúng ta chuẩn bị chạm ông Kuma và chơi Golok. Tôi đang đi ngò lạ đá ông Korea. Ông đang cố gắng tạo ra bầu không khí riêng tư của mình với viewer. Chắc chắn là tắt mic để tương tác viewer mà. Tất nhiên gọi mấy ông nãy giờ nói chuyện gì nó không tốt lắm cho viewer người xem nghe. Ok, sorry. Ok, sorry. Nè. Chuyện về mấy bộ anime thôi mà. Dạ, chuyện mấy bộ anime thôi, ông cũng xem mà. Ấy, không nên. Không nên à? Nhưng mà thấy giờ cái vụ collab này sao rồi? Dạ, nói chung là chúng ta sẽ còn 5 phút nữa trước khi chuẩn bị chặt ông Kuma và chưa được. Mọi người đồng ý không? Mà nói trước rồi, tôi không có ạc trong blog đi chơi. Shit. Ông cho tôi cái nồi nước sôi. Ông Kuma có quên gì không nhờ? Tôi đang đi chắc và tôi vẫn chưa thấy ông Kuma ông ngồi lên chỗ nào vậy. Chuẩn bị cho tôi nồi nước sôi đi nè, tôi trảm ổng luôn nè. Em cũng coi xong cô Lai, vừa ớn vừa buồn. Thì đúng rồi, buồn nhất là cái cảnh cô giáo Megumi đã hy sinh đó. Yes. Kể mọi người nghe là ông Kuma ông ngủ từ hồi 5 giờ mấy gì phải, đến bây giờ ông chưa thức. Nãy Kuma nhắn là Kuma đang chơi rồi, chơi gì cơ? Sao tôi cảm thấy cái tay của mình nó hình lực nè. Xì mà tôi cảm giác là cái tay nghề đầu bếp nó trở lại ta. Sao tự nhiên giờ tôi muốn nghĩ ra 749 món làm từ gốc nha.
Còn Nè, sau này cái kinh nghiệm đầu bếp, sau này cái tay nghề nó trở lại ta. Phải test thử mới biết. Còn bộ School đây xin phép em không để ý. Trời ơi, cái bộ đấy cực kỳ đắt lắm em ơi. Dạ, một bộ School nó là một cái bộ slide of life học tượng mà những School đây ông ơi, School đây. bên đây. Sao tôi nhớ là School đó? School là zombie mà. Còn cái School đây mà kiểu nó hơi yandere luôn á, đắt lắm. Đó, tôi lại nói đúng bộ mà tôi đang tính nói. Đã phá hỏng cái cái vụ lừa gạt tôi. Vãi nội, ai biết đâu, viewer của tôi chat lên nhưng mà đang tính lừa gà. vãi nội. Cái bộ School Life thì nó mở đầu rất là đơn giản mà về sau nó đặc biệt nên là đang muốn rủ ông nào đó tận hưởng. Trời ơi. Kế hoạch lừa gà hết tác dụng rồi. Rồi chuẩn bị nào đó thôi nha mọi người. Phá hỏng cái vụ lừa gà tôi tuyệt vời. Ai biết đâu mà chuẩn bị có món gấu ăn. Mà tính ra cái School đây tôi từng coi rồi nhưng mà không phải coi trên web mà coi trên YouTube, hay cái đề xuất lên tôi coi thử. Ai ngờ đâu, tôi không biết nói gì luôn á. Ông nào có hay coi Kamen Rider không nhỉ? Kamen Rider tôi không coi, tôi tại hết coi Super Sentai. Tôi thì có khá là coi Kamen Rider, còn Super Sentai thì chắc là đúng bộ King Ogre tôi sẽ coi. Mà cái bộ mấy bộ mà từ thời Gokaiger chứ đi chắc tôi không coi. Tôi thì coi bộ thứ hai là Deca Ranger. Tôi cũng có coi. Bộ đó movie kỷ niệm Decaret cầm thanh kiếm và múa rất mượt. 10 năm sau hả? Yes. Ông nên coi bản 20 năm sau ấy. Su ông cũng nên thử coi Kamen Rider đi. Có mấy bộ thời hay say hay lắm. Còn mấy bộ sau này tôi cảm thấy nó dị quá. Còn ông muốn có một cái cảm giác mà người lớn hơn và không trẻ con hơn, hãy coi Kamen Rider Amazon. Amazon nữa. Đúng vậy. Amazon mà có chữ S làm sao nha, chứ không phải là Amazon không. Amazon không là cái phần 1900 mấy á. Bộ phim vô cùng trong sáng nơi mà chúng ta có một cái sự tranh luận về nhân quyền của chủng tộc được tạo ra từ phòng thí nghiệm và con người. Vãi nội. Phân biệt chủng tộc trong phòng thí nghiệm mà. Không, nó không phân biệt chủng tộc. Không, kiểu gì? Nó không phân biệt chủng tộc. Mà nó kiểu gì trong phòng thí nghiệm đó? Nó là mẫu vật thí nghiệm. Mẫu vật thí nghiệm à? Yes. Xong sau đó cái đám mẫu vật đó bị một thằng nào đó cùng điên thả 4.000 đứa ra. Vãi nội. Với mỗi đứa có khả năng xử từ vài chục con người trở lên. Và hẹn để bắt hết cả đám tụi nó trước khi tụi nó sang bằng cái nước Nhật là 2 năm. Tại đơn giản mỗi con sẽ có một cái vòng tay đeo thuốc vô và nó có thời hạn là 2 năm trước khi hết thuốc. Còn phim trong sáng lắm, phim là giữa một thằng đại gia, con nhà đại gia và một ông đầu đường xó chợ. Phim vô cùng ý nghĩa khi mà nó dạy cho ông về những bài học của tình bạn, sự chia ly. Còn nếu ông muốn coi phân biệt đối xử về người với mấy chủng tộc khác thì hãy coi Kamen Rider Blackson. Với cái quả visual của nhân vật chính còn kinh dị hơn cả mấy quá. Ok, xong người im lại hết. Thầy đang tương tác với viewer đấy chứ đâu. Ok. Tôi thì đang chuẩn bị, tôi đang suy nghĩ món xem nên làm món gấu nó thế nào cho nó ngon nhất đi.
Nói chung là chúng ta đang gặp một cái trường hợp rất là có vấn đề với ông Kuma béo này. Điều mà chắc chắn là một con người mong muốn sự hợp tác và san sẻ với tình bạn như tôi không mong muốn nhất. Collab xong rồi luộc. Yes, hay gì Giờ- luộc thì chúng ta bắt giờ- bỏ đi. Chơi Roblox đi. Yes, cô lắp đi. Mà Roblox Nó không bị giới hạn. Đúng rồi, nãy co-op là cô đây vẫn chơi được bình thường. Dạ có khoan, trừ trường hợp mà xa tạo lại không. Để xem đấy là vậy vụ collab này sao ấy, là mình sẽ chơi chơi cái khác hay là hủy? Hello anh K nha. Chứ hủy chơi cái khác. Collab Việt là show. Kiểu là đang đông. Ngon là cái hủy đó. Chơi cái khác. Đến tới lúc đầu collab Việt ngỗng mà cô ma không thấy vô, sợ không được nên là chuyển sang Roblox chơi á. Yes. Cũng được. Hey, Rồi tôi chuẩn bị sẵn là luộc để chúng ta có thể thịt luộc Korea với Kuma rất là nhiều, mà Kuma không vô khó chịu thế nha. Dạ, hôm nay đợi đi luộc cô bé đây. Yes. Ok, tôi kể ông Su nghe đó là chúng tôi từng chơi con game Fna co-op rồi. Và kết quả sau buổi live hơn tiếng rưỡi là cả đám không qua nổi đêm 2. Có luôn cô ma, có tạo vòng mời view vào, tạo vòng mời view vào cũng được á. Ủa sao mọi người im lặng hết rồi? Alo? Hello. Rồi im lặng cũng được luôn. Tại vì tôi đang bị vấn đề về thời gian, là đúng thời gian tôi sẽ bị mỏi miệng. Ok, Ista hãy tạo lên cái app và đưa tên cho tôi. Có luôn Natori. Vậy thì chúng ta quyết định chơi Roblox đi. Yes, Roblox đi. Kệ ông Kuma đi nữa, chúng ta sẽ thuật luật không sao. Hoặc mời các Vtuber vào. Tôi sẽ phải kêu ổng là bồi thường cho tôi ít nhất là 2 cái ảnh. Ảnh gì cơ? Hãy tự suy nghĩ. Có thể cô ma vào trễ. Phót ơi, hay là mình tạo phòng vịt ngỗng mà mời cho viewer vào đi, hay là mời các Vtuber khác vào cũng được á. Cũng là một ý hay đấy. Muộn rồi, giờ mới xóa. Đấy là cho viewer thì sợ nếu mà bị đá stream đồ các kiểu thôi. Thì nhất là Chủ viewer không có an toàn. Chung là chơi vui vẻ thôi. Vui vẻ thôi. Nó sẽ không vui đâu. Đấy là nếu mà đổi fan ready thì cho luôn đi. Còn nếu mà vẫn muốn chơi cũng được. Chơi cái gì là giờ chơi cái gì? Chơi chơi vịt ngỗng là thua, không đủ người. Bao nhiêu ông bỏ phiếu chơi vịt ngỗng mà mời viewer vô. Hãy nói tiếng một. Sao cũng được. Ok, tôi thì sao cũng được. Cứ vịt ngỗng đi, nếu mà có ai đá like thì kích ra ngoài thôi. Ok, đá like sao biết người đá like? Sao biết được người đá like nè? Thì nó mà đi theo mình hoặc là kiểu vote mà kiểu mình chưa làm gì hết mà nó cứ đổ lỗi mình là chứng tỏ đá like á. Đúng vậy. Hoặc là imposter, hoặc là nói là vịt mà tàn đi giết mình là chính thì chứng tỏ là đá like á. Thế là mình chơi ngỗng dịch mình đã mệt não rồi, mình còn phải canh ai đá like nữa, nó hơi bị căng, không tốt á. Đâu, nó không căng lắm đâu, nó còn đỡ hơn cái đó mình ông chơi một ớt nhưng mà ông có cho 2 thằng imposter là sub sister đấy. Này tận 16 người lận á, mà không canh mình không kiểm soát hết đâu. Không, đây mình có 5 người. 16 người đâu mấy ông, 10 người thôi. Có cây vào nè. Cho cây vào đi. Chơi. Đợi tí đèn. Mở game. Vậy chốt lại là mấy người nào? 10 người. Vậy chốt lại là 10 người đi. Anh sợ đá like dễ hiểu, dễ chơi. Cho tôi xin cái code. Anh sợ đá like thì bỏ role sát thủ đi nha, tại role sát thủ nó kêu không dấu vết.
Nhớ bỏ ra sát thủ nha. Ok, để vô chỉnh. Đúng là chơi cái này sẽ đỡ hơn là ông chơi Among Us mà tận 3 đứa imposter đều là subsister. Xin code thì này là vừa viewer rồi vừa là kia đúng không? Ok. bây giờ Cho mà xin cái bị lỗi nữa thì vui phết. Chắc hại lắm. Đem hot không ta? Em hot đấy. Ok. Classic à? Thôi vô của Ford đi. Tại vì ở đây có ông mới chơi lần đầu là ông tu rem. Rồi. Để xem vai trò. Bỏ cái ron sát thủ nha. Ok, đang kiếm ron. Hello Hocho. Đa xăm chuột, có quả đen diệu hâu binh lính cảnh biển, cảnh sát trưởng, điều tra viên, kẻ bắt chước, kẻ điều khiển giấc mơ, kẻ điều bán, kẻ điều mò, người báo thù, người Canada. Người Canada. Tôi không biết mấy ông chép ông cho người Canada như sao. Nếu mà với người Canada là nó báo á. Có code không? Đây có đi anh ơi. Giờ là khi mà chết là em vô được không? Vô đi em. Code là gì vậy Sùng? Trong chat vô đi anh. Phòng của Ford đấy. Ok. Một, hai, ba, bốn. Hikure nè. Đây Hikure vô rồi đủ rồi. Làm mà còn đợi 5 người kia. Với mọi người là chúng ta sẽ muốn có những cái vai trò nào nhỉ? Kiểu là hiện đang là tôi đang cho là sát thủ và vệ sĩ. Bỏ là sát thủ đi. Rồi sát chào. Vậy là chúng ta sẽ lấy cái ron ám sát. Yes. Mấy quài vậy? Chả biết. Mic trong game à? Phải tắm mic trong game, phải tắm Discord đi. Hello. Hello sir. Hello anh Cây. Cái ron bên tụ dịch là ron nào nhỉ? Ron giờ thì như là cái chữ màu đỏ hay sao á? Mấy cái màu đỏ. Hello Miho. Cái Hello Miho nha. Ok. Hello Ita. Chào cậu. Kẻ ăn sát với tiệc tùng nha, còn là tại hay sao? Hello Ita chào cậu nha. Tàng hình còn 2. Alo. Ba tàng hình. Hello Thắng nha. Ok, vậy giờ chúng ta sẽ lấy chú Hà.
Axit à? Không, cái chú hề nó Thề như kiểu như kiểu thằng ngố ở trong ma sói ấy. không, kiểu chú hề nó mạnh một cách khá là vô lý á, là kiểu mọi người gần như là nói chuyện cực nhỏ luôn. Mà mọi người nói chuyện nhỏ gì quá mọi người chứ. Chú này à, để xem cái nào trong đây có cái vai trò nào đấy. Cái này là phòng của Ford đó, không phải phòng của em. Kiểu chúng ta sẽ chơi những cái trò cơ bản thôi để có ông mới Ok. Cảm giác này nó giống kiểu kết hợp giữa Mong ú và ma sói. Ma sói à? Ta đã chơi là nhiều ra chơi ma sói rồi, yên tâm. Đúng rồi, cài đặt là bao nhiêu dịch đây là. Còn 3 người nè. Thời gian thảo luận là 30 giây, thời gian một phiếu rồi. Đó là thời gian thảo luận nên dài xíu. Thời gian thảo luận nên dài xíu. Tầm cấp họ 20 giây. Gần gặp cái nói hai con tập trong này có ai đang live không? Ngoài chữ đen muốn là cái tụi vịt nó có thể gặp nhau và biết nhau là ai hay là Vắt cây nghĩ ra thì chúng ta sẽ tắt đi cái bot đấy và tắt đi cái bot màu để cho mấy con vịt không biết được ai đấy, cũng như cũng như ngỗng luôn. Bất kỳ ai bot thì mọi người sẽ biết nhau đấy. Thôi thì kiểu cái này từ mới nên là thôi cứ để cho. Ok, vậy có Tada, chân phòng, phù hữu, đáng thật, chim tùng. Chim Dada này là thằng chết đời rồi. Chim Dada với chim Dada 6 là kiểu như là phải quét tất nhất chim Dada đấy thì mới win được. Phải đúng? Chúng ta sẽ bỏ Dada đỏ. Tại một con Dada nó phá game. Vắt cái nghĩa là chúng sẽ bỏ đi cái quả đêm nhé. Bỏ quả đêm. Quả đen tôi không có chịu. Thật sự vắt quả đen cực kỳ khó chịu. Quả đen tôi không có chọn. Nếu được thì bỏ đi cái chim bồ câu nhé. Bắt nước ai quan với ta. Đợi xong collab rồi thì tôi vật long Ford. Vậy. Gì tên nào? Có ông viewer đồ vật long ông kìa. Tôi sẽ đi núp xuống dưới giường vật mới chạy. Ok, hello, xong chưa? Xong cái này xong chưa? Ngỗng 3 gan à? Ok, chúng ta sẽ cho thêm người Canada. Canada cũng được. 7 người chắc nên cho một vịt và một kiểu một cái role mà kiểu mình nói win đấy. Bắt nha. Cái quên rồi, có ý đây con đất 3. Chưa ai chưa sẵn sàng, ai chưa sẵn sàng. Ý ta sẵn sàng. Bạn ơi, sẵn sàng nào. Rồi ok, let's go. Tôi mới đề map gì nhờ. Hello anh Kay. Hello sir. Hello. Hello, đi chung ngồi đi chung. Ở tiếng gì? Ở tiếng bom à? Bom gì? Anh biết cái tiếng bom chưa?
Hello. Hello. Cái gì vậy? Sao đấy? Ai chết từ cái nhà Có người chết à? Ủa mình có nghe tiếng gì không vậy? Bắt tiếng quách. Shit ơi. Tiếng gì như kiểu phóng laser vậy? Có phóng laser à? Đây có bao nhiêu? Đấy là có bao nhiêu hang vịt mà đúng không? Như hình như có con vịt đấy. Có hai con ngỗng. Ông này đang làm nhiệm vụ thì phải Masubaru có vẻ là Đây là mà xếp đồ chơi vậy này, cái này không hiểu lắm. Hello. Chưa hiểu. Xếp cái đồ chơi gì ở đây nè, này không hiểu lắm. À. Ok. Ok, cái gì vậy? Put on fire. Ủa cái gì cháy vậy? Đường này à? Mình chung nhau nha, ở đây chúng ta có một con ngỗng ba sẽ không chết thì mình chung. Cháy. Cái này mình cần hứa gì đó ấy. Hứa đó dập lửa. Phải đỡ pháp gì? Ủa xong rồi à? Ủa là cách nào vậy? Sao mấy ông không biết dập lửa à? Không biết dập lửa. Ok nhá, đi chung nhà. Ủa cái gì vụ gì trong xe vậy? À lau kính. Alo. Ông mới vô đây làm gì đây? Có gì đâu, tiện trong đây có cái gì nữa. Hello. Mà cái tiếng gào hét này từ đâu ra vậy? Đấy là giờ tôi sẽ đi chung với ông Phóc San, nếu mà tôi mất thì ông bỏ cá không nha. Mọi người hiện tại cái set đã bến tàu rồi, có cái set bên bến tàu. Bến tàu à? Đúng rồi. Cái gì đây? Cái set bên bến tàu. Bến tàu hai con vịt đúng không? Đúng rồi, hai con. Một quy chết rồi. Tại chỉ có một con vịt thôi. Nãy giờ hồi nãy tôi nhìn thấy con rìa ổng đi từ cái đang ở cái kia là không, tôi thì đang đi cùng bên đó đi qua tôi đi cùng cái nào ai chơi. Tôi đi chung cùng với Masubaru nè. Masubaru à? Mà trong suốt đường đi thì có Ista vô cái khu cà phê nè. Còn gì nữa?
Thế thôi. Hết gì nữa sao? Oh yeah. Đấy là nãy giờ tôi không thấy X-Star ấy. Tôi thấy Yeah, cây cũng thấy Star luôn, vất cây cũng thấy Star. Hãy suy nghĩ cho kỹ trước khi làm một cái gì đấy. Xin bán game. Cứ làm. Ok, đà. Đà. Ôi giời ơi, cái gì vậy? Trời ơi, tìm muốn trước rồi tôi không có bằng chứng. nhưng mà trên đường đi nó mới đi cùng Kure hay X-Star hiện ra mà, có đi cùng X-Star mà. Không bao giờ đánh giá người khác qua vẻ bên ngoài. Không, đó là không thấy. Tôi biết ok là việc rồi nhưng tôi không có bằng chứng. Không chứ tôi bắt tôi cho bạn chứng đâu. Thay vì lúc cháy nhà ông chạy qua bên sửa đúng không, thì ông chạy theo tôi biết ông nên tôi mới né ra để tôi xem là phản ứng ông thế nào và ông đi theo tôi thật. Là tôi biết biết. Tại vì nếu là mà ông sẽ chạy ông sửa đúng không? Nhưng mà anh đi bắt ra đợt này bắt nhưng anh đi làm cây ngờ quá, anh đi cà phê đất luôn. Xong rồi cái hai nữa là ông đi rất nhanh. Tôi đi vòng từ dưới lên và ông đã xuất hiện ở trên đó từ đầu rồi. Là tôi biết thừa ông đi thì rất cái nhanh. đường tắt mà. Bắt cái đường tắt mà. Mà đường tắt có việc mới đi được thôi, đường tắt ngỗng không đi được. Đó, đường tắt bắt trên đường anh có đi được luôn. Không, đường tắt là ven á, ven chỉ có việc đi được thôi. Không, làm gì có AMOS đấy. Ok, mọi người có bắt đầu chưa thì chúng ta sẽ có những cái vai trò dạng để cất kèo với Kim La Đà. Đó là bắt chưa? Hậu vệ à. Ok, sẵn sàng hết đi. Ok, sẵn sàng nè. Nhớ hình như có cái chế độ gì mà gacha rồi roll đấy. Không có đấy hả? Nó chọn quay, nó tới là chọn quay. Random đi. Chọn chọn. Nó chọn quay đi. Draft đúng không? Ok, vai. Có phải draft không? Nghĩ 2-3 người nữa. Ok rồi, bắt đầu thôi. Bắt đầu thôi. Ui giời ơi. Cái số may mắn đây rồi. Ôi, mọi người làm gì hay thế? Cải trang điều khiển giấc mơ. Tôi phải mấy con đỉnh cao rồi. Kẹt. Ôi chim ưng mà nha, chim ưng. Cảnh sát chữa. Nhiều hao. Khá là thú. Chế. Hai random mà. Hello Korea. Hello. Ông làm gì vậy? Đi tìm xung quanh xem có tá nào không.
Lát lần sau. Alo. Ồ, hello Nista. Ồ mà anh thấy Kure đâu không vậy? À Kure này. Tí tôi vô phòng kia thì ông đi đâu mất tiêu vậy? Thế là tôi làm nhiệm vụ mà. À ok. Bắt nãy. Bắt hồi nãy đi. Ok. Ở đâu? Lát lần sau kêu Foster đổi sang cái map bình thường đi, map tàu á, tàu vũ trụ ấy. Vãi trưởng. Có cái xác ở nằm trong respawn center nè. Mới vô đã thấy rồi. Bác hiện tại có một cái set ở ở quán sushi. Có một cái set ở quán sushi. Ủa phải nói sao Kure lên bán rồi? Vãi. Lần cuối thấy Kure còn sống mà ta. Lần cuối thấy Kure đi cùng ai giờ? Xác của Ford thì được tìm thấy ở trong respawn center. Respawn à? Cái mẻ mà. À biết đâu bấm cái phần map ấy, tab ấy. Ok vậy là về cái trang này. Hiện tại tôi thấy ông vách nha, ông Ren cơ nhưng mà ông Ren chết rồi. Thì tôi cái này cái trang. Hiện tại tôi đang ngờ là Ita với Hamin Soga. Ita với muốn thua thêm một game giống nãy nè. Mẹ chắc lần cuối Kure đi cùng với ai? Mà đâu trời ơi, cái chạy vòng vòng thì chả cần làm gì. Lần cuối Kure đi cùng với ai thế? Khó nhờ. Phải nói ai vote su hết. Đây không biết. Chịu, hình như tôi ai vote không su à? Không, su skip mà. Có gì đó bình thường. Xem coi. Ista nè. Tát gì đi? Ồ. Cái này như bản đồ à? Ta đừng sửa cái đấy ta. Cái biết. Này thấy giữa Istan dưới hai cây. Xem coi kia lên bạn không biết phải do Istan không nhờ. Ok, anh Su nha. Rồi ok nha. Quay qua quay lại thấy cây bay đầu. lần cuối không phải anh nha, lần cuối thấy cây là bị Isla giết. Thấy rồi. Thấy gì? Em thấy rồi. Không phải anh. Không phải anh. Mày lên ta giết cây sao ta bỏ tao đi ngang mà mày đi xuống. Lần cuối thấy một cái bóng đất màu hồng. Cái bóng đất màu hồng. Không phải anh, lần cuối anh thấy cây là bị Isla giết heo đấy.
Chắc không vậy lát nữa tập trung ở cái chỗ mà chương tập hợp đi. Tôi có cách chứng minh. Chứng minh à? Ừ, ok. Subaru đúng không? Ừ. Cái gì? Không phải tôi. Sora nha, phải em đúng không? Anh chưa làm gì hết mà em. Không, em vừa vòng lên, em thấy có 3 người bên trái đúng không? Em đi từ cầu qua, em đi từ cây cầu bên phải qua, vừa quay lại thấy cây bay mất đầu và anh Su ở đó. Làm gì có, anh đang đi tìm cây với Insta đấy. Lần cuối thấy Insta chỉ theo cây. Để xem coi không biết có phải Insta không. Mắc gì cũng tao vậy. Làm gì của tôi? Em thấy anh với em thấy anh với heo cây mà làm sao biết được. Đấy, sao nghĩ có thể là sao xong vì Insta hết giờ. Nghĩ tới bên kia rồi. Center. Ở đây chưa có ai. Cái chỗ này lại bị phá nữa đây. Fish the line. Đây à? Ôi! Vãi nồi xếp shifter, trời ơi. Ủa mà cái tát gì trời? Insta. Mà như có tới 2 vịt hay sao ấy. Vậy tôi đổi là Insta giả dạng em mà. Đây biết ngay mà. Vai nồi. Người chứ mà mời chưa không phải cúng cây cả. Cái cảnh báo Insta rồi đây. Vai nồi. Tiện thấy Insta với heo cây mà đi cây lên bạn chứ toàn Insta rồi. Thế tự nhiên Sora đổ lỗi chả hiểu. Chưa tài ảo. Mà Sora nha. Em hạn chứ tình gì ơi, em hạn chứ tình gì. Đoạn đó là em quay mặt lại. Ủa mà cái đó Insta chợ vừa rồi nó có khả năng giả dạng à? Đúng rồi. Có khả năng giả dạng. Vãi trưởng. Cướp hình thái con Vãi trưởng. Vết cây bảo vết cây Insta với lại Soja này. Sao vừa nãy em có thể bấm cắt để giết luôn đấy, nhưng mà giết sai sẽ chết. Trời ơi trời. Thì cái giết đại đi. Trời ơi trời. Quá là tuyệt vời. Tại kỹ đừng đánh giá một cuốn sách ra phải bình ngoại. Ông quá nguy hiểm. Insta quá nguy hiểm rồi. Thật sự. Chúng ta đi giết sao tiên rồi. Giết nhầm hơn bỏ sót. Chả giết được hả? Chả thể nào có chủ giết mà ổng là chim radar. Dạ, có sát thủ là mệt à. Tao sát thủ thì bộ phải chọn phải chơi một ngẫu nhiên hết đây. Là ngẫu nhiên không vậy? Thì hết ngẫu nhiên. Tại vì sát thủ nó bắn được không vai trò. Đó là nó bắn được rồi. Sát thủ. Bắt chim bồ câu. Ôi chim bồ câu ăn thịt đấy. Đâu anh nhầm rồi, chim bồ câu là lây nhiễm. À lây nhiễm, nó mà lây nhiễm hết là coi như nó thắng ấy. Đúng rồi. Thấy bá cực kỳ luôn. Đây là cái thấy ăn. Vai nồi. Insta quá tệ.
Ồ, hello Ford. Ủa mà lý do bị sao bị giết rồi ở đâu, ở cái ván trước? Ista xử luôn. Ista đây. Ford ơi, lần sau đổi map khác nha, đổi map tàu vũ trụ đồ á. Oh wow. Ngon, nó giết 3 người luôn, biết. Má ơi, cái khu vực này sắp bị nổ mà. Đây là đâm mà. Không ai nhận ra. Mà cái khu vực này bị nổ, trời đất ơi, chịu. Má tính nói Ford là đổi xem mắt khác, cái mắt tàu vũ trụ, trời đất ơi. Nói xong, chưa nói xong cái chỉ bị cái pháo tung xuống mà. Nghiệp quật. Má, nghiệp quật là có thật mà. Cây ơi, cây à, cây đâu rồi? Anh cây ơi, anh cây đâu thế? Quậy chơi biết. Cây sát thủ đấy ông ơi. Để xem coi. Để xem cây làm gì coi. Ok, cúp điện. Theo cũng sẽ giết mọi người. Ồ, giả vụ xử điện. Ở càng nãy tôi Canada và mọi người phát hiện cái sao. Sau nghi Sora win nhờ. Nghi Sora win quá. Chỉ bộ con win rồi. Rồi xong. Bộ câu win. Bộ câu đá qua. Đừng nói là mọi người bị bắn chết hết nhé. À không đâu, bắt như mọi người bị một con giết ngốc đây. Là thú vị, cả đám bị một carry đập lắp. Má Soul, Ford rồi đến Ista bị cái tia laser rơi xuống luôn. Anh bấm tab là anh thấy được cái tia laser sẽ bắn ở đâu. Đổi map đi Ford ơi. Map Ủa cái gì vậy? À. Lót lâu quá. Không hiểu sao nhờ.
À, code mới nè. Đúng không? Ồ, nút nào để xì hơi vậy? Ép á, núp ép luôn. Phải lát, sẽ phải lát. Ép đâu thấy đâu. Rõ là khó rồi. Để mình tính. Đã có 6 rồi. Ủa khoan, thiếu ai không nhờ? Ủa? Ủa, nãy 7 người mà, 7 người mới đúng mà. Tại vì lâu quá ha. Hiếu cây này không vào được. Ôi trời. Trời ơi. Cây không nghe, cây không nghe. Không nghe. Thế thì ao ra làm lại không? Đó. Ao ra làm lại không mọi người? Không ao. Đừng có ai chọn row thứ 3 được, xong rồi vote thẳng vịt ra xong. Có một vịt thôi, đừng ai chọn row thứ 3 nhé. Ok. Gán chọn chim đa nhé, chứ không là... Ok mọi người. Mà Cái xác không tu ngay cái chỗ không điểm chữ. Má đợt. Còn Miho là ổng là roll tại nè, giết ổng mà tôi không bị chết tức là roll tại nè. Ừ đúng rồi. Tại vì cái Vigilant là giết một người, nếu mà roll đó là roll 6 đối với ngỗng thì nó sẽ không bị chết, còn nếu mà đó là đúng roll người dịch thì người ta sẽ chết. Có đâu. Dân phòng là cho phép tiêu diệt một người và chỉ sử dụng một lần. Bất kể là đó được dùng nhiều lần, nếu mà giết đúng người là giết đúng phe thứ 3 với lại kẻ sát nhân thì không chết, còn nếu mà giết một người là phải chết chung. Cái đó là của Strip mới có dòng đó, còn dân phòng á, Vigilant á là giết ai cũng được mà không có ảnh hưởng gì đến mình hết, nhưng mà chỉ dùng được một. Thế. Ok hiểu rồi, lại lát là giết thêm mấy người. Mà dùng được có một lần à. Đâu nó hồi rồi nè, nó hồi kêu thêm lần nữa nè. Dùng được có một lần thôi. Dùng được một lần á, vậy thế là mình vừa phí đi quân bài của mình rồi. Ở tay rồi. Thì giờ sao? Đấy là mình cũng chơi thiếu người mà. Đấy, chơi thiếu người thì nhanh mà, có 6. Ok. Có ai bắt tôi thế.
đây. Trời ơi, má dập lửa thôi mà trời. Alo alo, có ai đây không? Có. Ở đâu thế? Ai nè. Má tôi đang dập lửa, má Ford giết tôi. Tôi đang xuất hồn ra thì Ista giết. Vãi cái trưởng. Đây nè, hủ phạm đi Trời, đang nè. xuất hồn tôi không im. Hủ phạm đi Đang nè. xuất hồn ra tôi nghe cái phòng mà có bể sen á. Xuất hồn ở đó ra rồi mà đi khám thính xung quanh. Phòng này nữa, ở ngay tại đây nữa. Đang xuất hồn ra được cái Ista trong phát. Vậy chữa Su đang đi dập lửa, thấy Phốt ngay cạnh tưởng Phốt ra giúp ai ngờ đâu không phải, Phốt giết Su luôn. Tưởng là Ista là chưa. Rồi. Ista với vô tình đi ngang ở đây thôi. Rồi bắt đầu, ok, để xem coi. Mọi người đi sửa mấy cái task của mình đi để lấy thêm những battle pass. Hay là Su ra. nãy mà kia giết thêm người khác để là em thắng rồi đấy. Em có một xác rồi, nhưng mà nãy xác anh Su là không kịp. Ôi, giết Kure nè. Xong rồi, win rồi. Rồi. Má Phốt nha. Cái vô đây 10, cái vô đây. Cái tự mò vô. Ista đang mạnh cái sao? Giờ mới thu hồn cái vụ. Ok, cây nè. Đi mời đi hả? Tôi vừa mới thu hồn cái vụ với Ista trong một phát. Đi hơi. Sora ơi, sẵn sàng em ơi. Ủa em ready rồi mà. Từ. Bắt cảnh sát. Cảnh sát mình. Thám tử. Ủa strip. Hello Kure.
Hello, đang làm gì đây? Đang coi cái gửi tín hiệu gì đây nè. Thế là xong rồi đi thôi chứ. Á chà. Thì ra là mùa đông mà. Ok, hiện tại câu đà bắt ca hết cái set kế bên Neko mọi người. Ca hết cái set cái này là cái này có 2 người nằm thì khả năng cao là cảnh sát chịu bất nhập. Không đâu, cái set có một mình à, mất một cái set à. Không, như nếu mà cảnh sát trưởng giết nhầm imposter thì như là cảnh sát trưởng cũng lên bảng luôn mà đúng không? Đâu có. Đúng, giết nhầm thì hai lên bảng luôn, Tất cảnh sát trưởng lên bảng luôn. Nhầm dân giết không, Neko, cái set đứng bên cậu Neko, mà chỉ có một xác thôi. Neko, chỉ có một cái xác thôi, mà cái xác đang đứng bên cậu. Lúc đó là hiện tại cái máy mà sửa cái máy mà nâng rác lên đó. Không, cái xác đứng cái bên, chị coi chị hay tại sao cái xác đứng cái bên không? Không biết. Đó là đang là nhiệm vụ là có để ý gì đâu. Hiện tại là Soga đứng cái bên cây. Hiện tại là Soga nói sao ta? Cái xác ở hiện tại đã ở cửa kênh team mà Soga hiện tại đứng phòng bảo vệ, còn kế bên là Neko. Bắt Neko vô phòng, Neko không thấy xác à? Chị Neko đi đâu? Neko, đó là lúc đó là Neko vô trước, xong rồi là lúc đó mình vô trước, xong rồi là mình làm nhiệm vụ, xong rồi cái xác từ lúc nào không biết. Vô trước mình làm nhiệm vụ. Vô trước làm nhiệm vụ à? Dạ. Cái xác đứng cái bên Neko luôn mà Neko không biết. Đó, các bạn nhiệm vụ nó kiếm cái tầm nhìn rồi mới được. Chắc hỏi số. Ai võ số thế? Ngại với cái xác to, phát cái xác to đụng hết kia mà phát nha Neko không thấy. Liệu có phải Neko không? Ok, hello. Đi sẽ đi rồi, làm tiếp thôi. Khoan, ở đâu rồi? Ok. Tránh xa ta ra. Tránh xa ta ra. Cái gì đâu trời. Ok, gì đây? Cái này khó nhờ. Turn răng đi. Ok, nó như thế này à. Ok. Thì dưới đây vẫn còn. Ồ, chỗ này không đi qua được. Hello.
Hello không? Cái này ok, như thế này. Ơi trời. Mẹ ơi, mẹ em quýnh rồi. Thời gian mất thời gian nói chuyện quá ít quá, chưa thời gian đâu chút đi. Quá thời gian nói chuyện đi. Mẹ ơi. Tôi đang nghi ngờ Neko với Soga nhưng mà tôi không kịp kịp nói luôn. Có chuyện giờ chưa gian đâu chút đi. Quá thời gian hoàn hảo đấy. Tăng còn hai người sống hay là em chém một. Kịp thời gian hoàn hảo đâu chút đi. Tăng thời gian trò chuyện lên đúng không? Đúng rồi, thời gian hoàn hảo đây. Thật sự luôn. Bắt net ít cực kỳ. Em không cấp được nhiều thông tin. Tăng thời gian info thôi. Tính hỏi lý do tại sao đem bắt ra cái set cái Neko và hỏi Neko bắt từ đâu ra. Thật sự. Cái set cái Neko và hỏi Neko từ đâu ra. Nhưng mà tiếc quá, hay không kịp. Là chức năng của dân phòng. Mẹ Sora nha. Dân phòng trực tiếp với một người. Bắt trực tiếp với một người. Dân phòng đấy. Trận cuối nha mọi người. Hay đi hay nguy hiểm quá là thử thôi chứ sao vậy? Trận cuối nào Suchi xuống. Đủ. Bắt chạy đặt được. Bom. Rồi xong hỏi trà đây. Oh shit, bom. Có ai đây theo diffuser không? Bom kìa. Tôi chơi ba mình thôi. Tay cho cứng kìa. Người bác hồ. Dân phòng. Vả đêm hồi sầm hóa trai rồi. Yo, Kure. Alo, Kure nghe rõ không? Nghe. Ok, tưởng mình bị lỗi nữa. Hello Kay. Hello cậu. Ôi. Nào đang rửa bát này. Thì nhấn hai bên kìa. Ok.
Hello Cây. Cậu. Ủa tự heo? Vất có một người chết nè. Ủa tự heo cái gì này? Hút nổ à? Vất bơm đấy, bơm đấy. Bom tự sát à? Sợ đi. Không đâu cậu, bên kia bơm đấy. Vất có kiểm tra được, vất có kiểm tra chưa? Ui, né ra. Sao vậy? What the hell? Sao vậy? Má ơi bom. Trời ơi trời. Má bom rơi trên người vậy? Tiện đâu ra? Ai cầm bom ấy? Bơm rồi đạn đâu ra vậy? Phót đưa bom trên cây rồi bắt cây bom đẹp cho Phót. Bom là plan. bom đang mà. Tiên là bơm, bạn dính bơm là sao? Tự nhiên tôi bị dính cái bom, tự nhiên tôi dính bom hẹn giờ rồi sao tôi chuyện cho ai đấy trong bóng tối thì. Đây còn không sợ. Tự nhiên tôi bị dính bom. Ai cầm bom nhờ? Mọi người nhìn thấy cái xác của Ita cái bên phòng như giống. Cái phòng cái xác của Ita đấy, bên trong phòng như bom giống. Cái phòng Hatchery đó hả? Cái phòng dưới phòng động cơ đấy. Nãy tôi vừa vô thấy cây report rồi. Cái phòng đó vách hiện tại coi là Ông mà khoan. chưa tìm được vách cái con cú đêm rồi thật sự. Tôi phát. Mọi người nghe ai người Korea. Ok vậy bắt chị bot Neko ơi. Đúng không? Bắt chị bot Neko ơi. Neko à? Gì vậy? Đúng rồi, bắt Korea ký bạn nhưng Korea chết rồi. Bắt Korea chết rồi. Mà bạn còn sống thì bạn cho tôi đết được không? Korea với bạn sống. Korea với tôi mà. Không. Tôi nghe tôi nói là tôi đang đi thì Korea tự nhiên là dí tôi vô phòng đâu, Korea dí tôi giật tôi dẫn. Bắt Korea chỉ cho bạn đây. Bắt nhưng mà bạn chạy bắt nhưng mà tại sao Korea chết? Bạn giết lại Korea à? Neko. Không, đó là tôi đang trong tầm mắt của mình. Cái đó kiểu là cái phạm vi góc nhìn nó vẫn rõ. Trong thời gian không hợp lý. Nên là vẫn có thể thấy được là cảnh là Korea mà nổ. Vẫn thấy được. Đó trong phạm vi nổ. Lộn, trong phạm vi mà nó là kia. Ba cậu nhé. Đúng thiệt mà. Dạ bậy rồi. Đừng nói bạn bậy quá bạn ơi. Quả rồi, Ista cái báo thù. Không đổi lại đại nhân nữa. Ta là nhờ tôi giết. Bạn là bạn đồ nhiều thông tin quá. Anh phát thông tin đó này bạn phải im được đó, phát đẹp bạn phải im hút đó đây thật sự. Đó này bạn im hút đó nhưng không bạn không im rồi. Cái lúc đầu bạn im bạn có thông tin cực kỳ tốt kiểu Ista là có gì đó đặc biệt trong đây. Đã phát thông tin đông người tôi quyết định một con cả hai ngã về không, thế là tôi giết Ista. Đúng không chưa đi. Ai ngờ quả đi đặt bơm giết người không ngờ để coi không đổ lỗi đại nhân. Tại sao bạn lại phát tại sao bạn nói với mặt tôi ấy? Tại sao bạn lại nói với mặt tôi? Nhỏ quá. Tại sao bạn chưa bắt ra cua với bạn như cua chết rồi. Ôi ơi. Nhưng bạn cuộc sống thì bạn biết giao chứ. Giờ đó chính xác là bắt ra cua cầm bom ngược bạn. Chứ là bạn chạy. Được hay đó. Quá tuyệt vời luôn. Tôi ra đi, còn dạng này. Quá chậm mày vang vậy. Ai đó được nhiều hơn ba cực kì. Quá là bắt vang gì à? Mất ai mới bị bên ai đây? Bên là đây.
Rồi này nhận mèo á. Ok, trận cuối nha mọi người. Hả? Trận cuối nha. Hả? Ok, rau cuối. Tôi muốn chúng ta phải chơi fair là nhất có thể. Bắn tỉa. Wow, trời quá nhé. Bắn tỉa với xô chơi là cùng một phe đúng không? Không đâu, bắn tỉa chỉ có chính trị gia. Chính trị gia hình như là phe ngỗng, chỉ có bắn tỉa mới là phe vịt thôi à. Bình lính bắn tỉa. Tụi lính bắn tỉa với thứ không chạy lại bắn tỉa đâu, bắn tỉa nó nhắm nhanh lắm. Nè không biết có bắn được như kiểu kia không ta? Bật ngắm bắn liền. Giờ mấy FPS. Không, bắn tỉa là bật lên là mình sẽ thoát xác ra và nhắm. Hello. Hello Khôi nha. Để đâu chà mà muốn. Dạ mà muốn nó coi trò. Không ghiền mấy cái hashtag trên này dữ lắm. Thông báo vị trí đi bạn. Ok, thông báo vị trí. Cái xác ở đâu? Where is the body? Ok, so bắt tay cái xác đâu Sua? Phòng chính à? Mọi người đưa vị trí trước, mọi người vị trí trước đã. Ở đâu bắt Sua xác đâu Sua? Vừa nãy là anh thấy là cây đang đứng ở khu vực dưới, ở gần community cây, cái đường link với weapon. Sua phòng cái xác đâu Sua? Sua cái xác ở đâu? Weapon. Mà xác cái xác. Xác phòng vũ khí à?
phòng y tế à? Kể mà nghe nè. Hồi nãy trước khi Ista chết thì tôi và Ista đã chơi trò nhân tướng không biết là phòng truyền thông. Hiện tại mọi người hiện tại là mọi người sẽ đi vào phòng giải trí. Mọi người hiện tại là hiện tại cây đa thấy cái đồng phát đồng chấm rồi, hiện tại cây đa thấy đồng chấm vết từ bên dưới bên đi lên, và hiện tại cái này có mỗi Neko mà có mỗi Neko vết từ những trong đây à. Hiện tại là cây với Ista nè, vết hiện tại có từ ngắm và hai liên chỉ cũng như QE luôn. Vết QE có chỉ nè, hiện tại có mỗi Neko à. Hiện tại cây để xuống bình nước không nghe có tác cái bình nước có lắm. Cây hiện tại như kia mỗi Neko thôi. Bạn vắt ra bảo trường hợp luôn. Đấy là mình có chim radar đó nha mọi người. Mình có chim radar. Hiện tại cái có hàng định xuống người tốt rồi, cái hàng định xuống người tốt. Giờ cái hình vắt ra xuống vắt cua đại người tốt rồi. Tại có bỏ đây con đánh nhí nhớ à. Ê mọi người. Là mình có chim radar. Sao mọi người chứ sao người làm thế có mỗi đi. Sợ chim radar vậy trưởng. Ok hello cái đồng cắm thấy không? Ok có chuyện ngay mọi người. Tại tôi đang tôi nghi Neko hay chúng ta cùng nhau giá xích Neko. Có một gia ta bấm sự kiện thôi, bắt ra về chỗ để bỏ Neko ra. Làm gì chỗ đây? Làm chỗ đây? Còn làm gì chỗ đây? Giờ nó cây làm gì? Làm gì đấy có? Đây, được chưa? Sao rồi?
Đúng Neko thiệt à, vãi. Neko làm sao để mọi người nghi ngờ Su mà. Và hết là mọi người không nghi ngờ Su luôn mà, chịu luôn. Không đâu Neko ơi, Neko. Tôi nghi ngờ Neko mày bắt nghe tôi cử người giám sát này. Khó nhờ, cái Dodo này khó nhờ. Bắt Su nó giờ có bắt có làm gì đâu. Mọi người hiểu đi, không làm cái gì hết. Quá, tôi tính làm mọi người nghi ngờ đấy trời, khó thế nhờ. Neko ơi là Neko, tôi tại sao bạn làm thế Neko? Tôi nghi Trời ơi, mọi người không biết có làm cái gì đâu. Giết một ai là tôi luôn. Tận 2 người hay cỡ bạn đấy Neko. Tận 2 người. Giờ giết bừa một người cũng chết, giết sao cũng chết hết. Tự sát luôn, Neko tự sát luôn người. Bắt chị với tôi thôi à. Nhiều khi Neko giết được hai cùng lúc hay à, nhưng mà giết được thì tất cả mọi người sẽ ghi ngờ Neko luôn. Bởi vì hai cùng lúc là hai người giám sát Neko. Đó là mọi người sẽ ghi ngờ Neko. Với đại Subaru yên quá, Subaru yên cực kỳ luôn, thật sự. Nếu Subaru có thông tin trên vết giả với cây đó thì vết phải ngờ Subaru hơn. Nhưng mà cái Subaru im đặng. Thế nên là cây không ngờ Subaru. Ôi. Với lại cây mọi người cũng biết là cây ai diễn luôn rồi. Cây chính xác là thám tử khi về hơn cây cung cây chết và Subaru rồi. Thế nên là vết Subaru tài. Cây chết cầm người sau bắn tỉa này. Rồi luôn. Ok, thế là dừng lại đây đúng không? Nó chơi tiếp đi. Còn sớm mà đúng không nè? Hồi nãy nói gián cuối mà. Thế là Phóc cũng nghĩ mà. Anh chắc cũng sắp sửa rồi. Hả? Mày giờ này có gì thông tin? hai lần làm thảm hại cả 2 lần. Đó là cũng khuya. Thảm hại cả 2 lần. Hai đứa con đổ quá đi coi. Hai đứa con đổ cực kỳ luôn. Cái lúc lộ bắn tỉa cũng vậy nữa. Xui. Để cô lộ quá. Rồi cô độ này bắt ra hết nên cái có hiện ra được. Mấy công như chút cái đợt nãy luôn bắt ra biết cô bắt ra không độ biết cô EVM đấy thì cây bắt ra cây có thông tin. Nhưng không ngờ bắt để cô là nói luôn. Thôi không sao. Làm lại, làm lại. Cái lần đấm bên như là xui thôi, còn cái lần bắn tỉa không làm được cái gì hết. Vào đâu chứ để tan đây. Sau này lặp lại thôi được rồi, bye bye mọi người. Bắt do thấy giờ cái đinh bắn tỉa như chỉ lúc đó có tận 3 người đâu, có Esta bắt Kuro Kui với cây nè, mà hình như bắt ra bắn độ quá. Cái này cái là được 3 người. Trời, bắn tỉa làm lính gì mà phải làm lính bắn tỉa gì mà phải làm một chút là quay lại đi vòng một chút đi lại đi vòng, không làm được cái quỷ gì. Đó thế nên coi nó cực kỳ bắt đó là lý do cây không phi nó không bên trọng bắn tỉa cơ, thì bắn tỉa cực kỳ chế độ luôn. Bắt chị đi bắt chạy chị bắt Google đó nghe cô. Chịu. Nói chung thì sủi thôi. Ok sủi. Ok sủi thôi. Ôi trời ơi, làm chinh đa nhưng mà sao ta, khó làm mọi người nghi ngờ thế nhờ.
Hóa chất giờ Su nên off đi nhờ. Cũng trễ rồi nên là mai Su sẽ live tiếp nha. Ok, Su có mời ghé qua nha. Thank you. Này có tôi sẽ master. Đây là bộ collab hôm nay sao ta, kiểu thiếu một người á, kiểu thiếu đúng người, tại có khi người kia ngủ quên hay quên rồi, thành ra là phải thêm viewer với cả thêm anh cây vô nữa, nên là sorry mọi người nha, mong mọi người thông cảm cho Su nhé. Rồi ok, stop stream nha, bye mọi người, hẹn gặp mọi người vào mai nha.